Hắn xuất thân từ phương Trượng Sơn, chú trọng tu tâm, làm theo bản tâm. Tuy Từ Phương biết, sau khi Thái thượng lão quân bắt Tôn Ngộ Không đi, cũng không lấy mạng Tôn Ngộ Không, nhưng giờ có cơ hội tốt giúp đỡ Tôn Ngộ Không, Từ Phương tự nhiên phải nắm bắt. Hắn cũng biết đại thế khó chống lại, nhưng hắn, Từ Phương, chính là cứng đầu, muốn thử xem sao. Từ Phương, hy vọng ngươi sẽ không làm trẫm thất vọng, nhưng trẫm tự nhiên cũng sẽ không đặt hết hy vọng vào ngươi. Nhìn bóng lưng Từ Phương rời đi, Ngọc Đế lẩm bẩm. Sự việc đến nước này, hắn đã không còn đường lui. Tôn Ngộ Không dù thế nào cũng không thể chớt. Tại Linh Sơn phương Tây, Đại Lôi Âm tự, trong thiền phòng, Như Lai đang ngồi thiền đột nhiên mở mắt, thản nhiên nói: "Bệ hạ giá lâm, bần tăng có lỗi không ra đón tiếp, xin thứ tội." Một bóng người áo xanh lặng lẽ xuất hiện, chính là Ngọc Đế. Con khỉ đó đã bị ném vào bát quái lô rồi. Nếu không muốn kế hoạch thất bại, hãy nghĩ cách cứu nó ra. Ngọc Đế nhíu mày nói. Nhưng Như Lai lại mỉm cười: "Bệ hạ yên tâm, lão quân sẽ không lấy mạng con khỉ đó." Vì sao? Lần này đến lượt Ngọc Đế không hiểu. Chẳng lẽ Phật môn và Thái thượng lão quân ngầm có kết? Nghi vấn này khiến Ngọc Đế cảnh giác. Phật đạo đấu đá, hắn còn có thể làm ngư ông đắc lợi. Nhưng nếu Phật đạo liên thủ, vậy thì hắn, Ngọc Đế, e là cũng đến lúc kết thúc rồi. Cảm giác nguy cơ nồng đậm tràn ngập trong lòng Ngọc Đế, khiến sắc mặt hắn nhìn Như Lai cũng trở nên âm trầm hơn. Chẳng lẽ trong kế hoạch cũng có phần của đạo môn? Bệ hạ đa rồi. Như Lai lắc đầu, cười nói, nguyên nhân hắn không bem Tôn Ngộ Không, kỳ thực là vì một người. Ai? Ngọc Đế đột nhiên mở to mắt. Chẳng lẽ giữa Phật môn và đạo môn còn có quan hệ gì sao? Phật nói, không thể nói, không thể nói. Như Lai mỉm cười, nói, chuyện này chỉ có thánh nhân mới biết. Chúng ta chỉ cần làm theo kế hoạch của thánh nhân là được. Bệ hạ cứ yên tâm, Thái thượng sẽ không bem con khỉ đó. Ngọc Đế gật đầu. Dù chọn tin Như Lai, nhưng trong lòng vẫn còn cảnh giác và chấn động. Chuyện này khiến ông bất an. Phật đạo chẳng lẽ có gian díu gì? Nếu vậy, ông ở tam giới là gì? Ngọc Đế đến Linh Sơn định nhờ Như Lai cứu Tôn Ngộ Không, nào ngờ lại phát hiện ra âm mưu của Phật đạo. Tam giới này còn gì mà ông không biết? Mang danh tam giới chi chủ mà lại thê thảm thế này, khiến Ngọc Đế nản lòng. Mưu tính bấy lâu, hóa ra trò hề lại là chính mình. Sau khi rời khỏi Diêu Trì, Từ Phương thấy một bóng hình xinh đẹp e lệ nhìn mình. Từ Phương vỗ đầu, mải lo chuyện Tôn Ngộ Không mà quên mất lời Dương Tiễn dặn. Cô gái trước mặt chính là Tam Thánh Mẫu Dương Thiền. Từ sư huynh, huynh không sao chứ? Rõ ràng Dương Thiền đã theo dõi Từ Phương hàng phục Tôn Ngộ Không. Trong tam giới, nàng là một trong số ít người biết rõ mối quan hệ thực sự giữa Từ Phương và Tôn Ngộ Không, nên hiểu được gánh nặng mà Từ Phương đang mang. Ta không sao. Nghe Dương Thiền gọi mình theo cách ở Phương Thốn Sơn, Từ Phương cảm thấy ấm lòng, cũng hiểu được hàm ý trong cách gọi đó. Dương sư muội, ta gặp nhị ca muội ở hạ giới. Huynh ấy nhắn muội rời khỏi thiên đình, trở về Hoa Sơn càng sớm càng tốt, đừng dính vào vũng nước đục này. Dương Thiền mở to mắt, do dự một hồi rồi nói, sư huynh, muội không muốn về. Vì sao? Từ Phương ngạc nhiên. Không, không phải vì nhị ca. Dương Thiền do dự, rồi như quyết tâm, nói, muội lo cho huynh, muội muốn ở bên huynh. Nếu có muội, nhị ca chắc chắn sẽ giúp huynh, việc cứu Ngộ Không cũng dễ dàng hơn. Từ Phương sững người. Chàng hiểu tình cảm của Dương Thiền, nhưng hiện tại không có tâm tư nghĩ đến chuyện nam nữ, nên đã hứa với Dương Tiễn sẽ khuyên nàng về Hoa Sơn. Vậy mà giờ Dương Thiền lại muốn ở bên cạnh chàng. Trong đó, ngoài tình cảm của Dương Thiền dành cho chàng, còn có sự quan tâm lo lắng mà Từ Phương nhìn thấy. Yên tâm, ta sẽ không sao. Từ Phương mỉm cười. Ta biết mình đang làm gì, sẽ không có nguy hiểm. Muội hãy nghe lời, về Hoa Sơn trước. Sau khi ta giải quyết xong việc ở thiên đình sẽ đến Hoa Sơn thăm muội. Trước khi ta đến, muội cứ ở Hoa Sơn, đừng đến thiên đình nữa. Dương Thiền còn muốn nói gì nữa, nhưng Từ Phương lắc đầu, nghe lời. Giọng nói dịu dàng khiến Dương Thiền vừa lo lắng vừa ngọt ngào. Huynh thật sự sẽ đến Hoa Sơn thăm muội sao? Dương Thiền không dám tin, tim đập thình thịch. Từ khi quen biết Từ Phương ở Phương Thốn Sơn, chàng luôn giữ khoảng cách, chưa từng bày tỏ gì, nói gì đến việc chủ động đến Hoa Sơn thăm nàng. Ta nói lời giữ lời. Từ Phương nhẹ nhàng nói. Dương Thiền ngây thơ, không hiểu sự đời, chàng không muốn nàng bị liên lụy. Dù có thể lợi dụng nàng để lôi kéo Dương Tiễn, nhưng Từ Phương không nỡ. Nhìn Dương Thiền vui vẻ rời khỏi thiên đình, Từ Phương thở phào nhẹ nhõm, rồi ánh mắt kiên định trở lại, bay về phía Đâu Xuất Cung ở tầng 33. Vì Đâu Xuất Cung đang giam giữ Tôn Ngộ Không nên ít người lui tới, nay lại có rất nhiều thiên binh canh gác. Từ thần tướng, sao ngài lại đến đây? Thiên binh canh gác tuy không thuộc quyền quản lý của Từ Phương, nhưng vẫn nhận ra chàng. Từ Phương đáp, ta và Tôn Ngộ Không dù sao cũng có kết nghĩa, nay đến gặp mặt lần cuối, mong các huynh đệ giúp đỡ. Thiên binh khó xử, Từ thần tướng, chúng tôi thì không sao, ngài muốn vào thì cứ vào, nhưng đây là địa bàn của lão quân, ngài muốn gặp Tôn Ngộ Không e là phải xin phép lão quân. Ta hiểu. Từ Phương gật đầu, mong các huynh đệ giúp đỡ, đi bẩm báo với lão quân một tiếng, Từ mỗ sẽ không làm khó các huynh đệ. Được,
Thần tướng chờ một lát. Thiên binh giao vũ khí cho đồng đội, rồi chạy vào Đâu Xuất cung bẩm báo. Không lâu sau, thiên binh chạy ra, phía sau còn có một đồng tử mặc áo vàng. Từ thần tướng, đại lão ra nhà ta mời ngài vào. Đồng tử vàng chắp tay nói. Từ Phương gật đầu, nhìn đồng tử vàng. Nếu không nhầm, đây chính là đồng tử trông coi lò đan của Thái thượng lão quân, sau này là Kim Giác đại vương trên đường Tây Du. Đa tạ huynh đệ. Từ Phương nói. Đồng tử vàng gật đầu, dẫn Từ Phương vào Đâu Xuất cung. Không lâu sau, hai người đã đi qua đại điện Đâu Xuất cung, đến bên ngoài phòng luyện đan đặt lò bát quái. Thái thượng lão quân mặc đạo bào đỏ vàng, đang ngồi tĩnh tọa, mỉm cười. Từ thần tướng, khách quý hiếm có. Nếu lão đạo đoán không nhầm, thần tướng đến đây là vì tên khỉ kia. Thái thượng lão quân nhìn lò bát quái đang cháy hừng hực. Từ Phương hít sâu một hơi, gật đầu, chắp tay, Từ Phương bái kiến Thái thượng đạo tổ. Tôn Ngộ Không dù sao cũng là huynh đệ của ta, xin đạo tổ cho ta gặp hắn lần cuối. Từ mỗ vô cùng cảm kích. Lần cuối? Thái thượng lão quân mỉm cười. Từ thần tướng sao biết đây là lần cuối? Đạo tổ có ý gì? Từ Phương nghiêm mặt. Đạo tổ đã nói ở Linh Tiêu Bảo Điện sẽ thiêu Tôn Ngộ Không thành cho bụi trong lò bát quái. Hừ hừ. Thái thượng lão quân lắc đầu cười. Quả nhiên là đồ đệ hắn chọn, tư chất phi phàm. Thôi được, Tôn Ngộ Không đang ở trong lò đan, có gì thì nói với hắn đi. Nói xong, Thái thượng lão quân chậm rãi đứng dậy. Đồng tử vàng lập tức tiến lên đỡ lấy tay trái của ông. Già rồi, không được nữa. Ngồi một lúc đã đau lưng mỏi gối. Thái thượng lão quân vừa nói vừa giả vờ xoa lưng, rồi rời khỏi phòng luyện đan. Lời này của lão quân, chẳng lẽ là quen biết sư tôn? Từ Phương nhìn bóng lưng Thái thượng lão quân rời đi, trầm ngâm. Lúc này, chàng chợt nhớ ra vài điều. Khi còn học nghệ ở Phương Thốn Sơn, đạo lý mà tổ sư Bồ Đề giảng dạy đều chứa đựng tư tưởng của cả Phật giáo và đạo giáo. Bình thường khi giảng đạo, tổ sư Bồ Đề thường nói một lúc về đạo, rồi lại giảng một lúc về thiền. Theo một nghĩa nào đó, tổ sư Bồ Đề dường như đang so sánh hai tư tưởng khác nhau của đạo giáo và Phật giáo. Nói cách khác, tổ sư Bồ Đề vừa hiểu đạo pháp, vừa hiểu Phật pháp, là một cao thủ Phật đạo song tu. Chẳng lẽ sư tôn và lão quân có quan hệ gì sao? Từ Phương suy nghĩ, nhưng vẫn không hiểu được mối liên hệ giữa hai người. Chàng lắc đầu, nhìn về phía lò bát quái. Ngộ Không, ngươi thế nào rồi? Từ Phương đến gần lò đan, vận pháp lực gọi. Trong lò, lửa cháy hừng hực, lục đinh thần hỏa không ngừng rèn luyện thân thể Tôn Ngộ Không. Tôn Ngộ Không bị thiêu đốt kêu la thảm thiết. Bỗng nghe tiếng Từ Phương, Tôn Ngộ Không cố chịu đau, cười nói, đại ca, sao huynh lại đến đây? Lão Tôn ở đây rất tốt. Nghe giọng Tôn Ngộ Không, Từ Phương an tâm hơn. Chàng chợt nhớ ra, dù không có chàng đến, Tôn Ngộ Không hình như cũng sẽ không chết. Vì trong nguyên tắc, Thái thượng lão quân không thực sự muốn bem Tôn Ngộ Không. Xem ra là chàng quan tâm quá nên loạn trí. Ngộ Không, hiện tại ngươi bị nhốt trong lò, xương bả vai bị khóa, không thể vận pháp lực. Đại ca sẽ giúp ngươi. Dù biết có thể để Tôn Ngộ Không trốn vào Tôn Phong vị tránh bị lục đinh thần hỏa thiêu đốt, nhưng Từ Phương không định làm vậy. Vì theo vị trí lò bát quái, hướng Tôn Phong có rất nhiều khói. Dù không thiêu chết Tôn Ngộ Không, nhưng sẽ làm hỏng đôi mắt thần của hắn. Trong nguyên tắc, Tôn Ngộ Không vì vậy mà bị bệnh về mắt, thường xuyên chảy nước mắt, mắt đỏ hoe. Chỉ vì sĩ diện nên mới tự xưng là Hỏa Nhãn Kim Tinh. Thực tế, đôi mắt thần của Tôn Ngộ Không còn mạnh hơn Hỏa Nhãn Kim Tinh rất nhiều. Từ Phương vận pháp lực vào lò bát quái, tìm đúng vị trí bảo vệ Tôn Ngộ Không. Tôn Ngộ Không thoát khỏi lửa thiêu đốt, thở phào nhẹ nhõm. Đa tạ đại ca. Ngộ Không, thời gian gấp rút, ta không nói nhiều. Ta sẽ để lại pháp lực cho ngươi, đủ để bảo vệ ngươi 7749 ngày. Sau 49 ngày, Thái thượng lão quân sẽ thả ngươi ra. Lúc đó, ngươi tuyệt đối không được náo loạn thiên cung nữa, hãy rời khỏi nơi thị phi này càng xa càng tốt. Từ Phương nghiêm túc nói, sức mạnh của thiên đình mạnh hơn ngươi tưởng tượng rất nhiều. Với sức mạnh của ngươi, không thể nào địch lại thiên đình. Nghe vậy, Tôn Ngộ Không im lặng. Đại ca, nói thật cho ta biết, huynh có thể biết trước tương lai phải không? Lời của Tôn Ngộ Không khiến Từ Phương chột dạ, không biết trả lời thế nào. Tôn Ngộ Không cũng không để ý sự im lặng của Từ Phương, mà tự nói tiếp, từ khi ta học nghệ, đại ca đã nhiều lần chăm sóc ta, thậm chí nhiều chuyện ta chưa nghĩ đến, đại ca đều nghĩ trước ta một bước. Nhiều chuyện đại ca nói đều thành sự thật. Từ Phương im lặng hồi lâu, rồi thở dài, khó khăn nói, ta không phải biết trước tương lai, mà là tình cờ nhìn thấy một đoạn biến hóa của dòng sông thời gian. Tôn Ngộ Không sững người, rồi cười nói, huynh nhìn thấy tương lai của lão Tôn trong dòng sông thời gian sao? Tương lai của lão Tôn là gì? Thật lòng mà nói, Từ Phương do dự. Nhưng đã nói đến nước này, chàng chỉ còn cách hít sâu một hơi, nói, sau này, ngươi sẽ đại náo thiên cung, bị Phật môn trấn áp, mất tự do 500 năm. 500 năm sau, ngươi bị ép gia nhập Phật môn. Đó là tương lai của lão Tôn mà đại ca nhìn thấy sao? Tôn Ngộ Không dường như không quan tâm. Chẳng trách đại ca vừa xuống núi đã gây thù chuốc oán với Phật môn. Lúc đó, lão Tôn biết tin tức của đại ca còn cảm thấy kỳ lạ, tại sao đại ca lại đối đầu với Phật môn. Vì vậy, Ngộ Không, nghe ta khuyên một câu,
Sau khi thoát khỏi lao ngục, hãy chạy càng xa càng tốt, đừng quay lại thiên đình nữa. Giọng Từ Phương mang theo nỗi đau khó giấu. Chàng không muốn nhìn thấy Tôn Ngộ Không rơi vào cái bẫy đã được giăng sẵn. Ha ha ha. Tuy nhiên, sau khi nghe lời Từ Phương, Tôn Ngộ Không lại cười lớn, trong tiếng cười xen lẫn sự bất lực. Ý đại ca là muốn lão Tôn rút lui, làm kẻ đào ngũ sao? Không. Từ Phương lắc đầu. Ngươi không biết sức mạnh của thiên đình lớn đến nhường nào, cũng không biết thực lực của Phật môn đáng sợ ra sao. Vậy sao? Đại ca, huynh sợ rồi sao? Tôn Ngộ Không ngừng cười, giọng nói có chút thất vọng. Đại ca mà ta quen biết năm xưa, hào hoa phong nhã, chi khí ngút trời, chỉ với cảnh giới huyền tiên đã dám đối đầu với Như Lai Phật Tổ. Vậy mà bây giờ, đại ca lại bảo ta làm kẻ đào ngũ. Nghe giọng nói thất vọng của Tôn Ngộ Không, Từ Phương ảm đạm. Bấy lâu nay, chàng luôn hành động theo lương tâm, nhưng giờ chàng đang làm gì? Bị thiên đình áp bức mà không dám phản kháng, trơ mắt nhìn huynh đệ bị xử tử mà bất lực. Chẳng lẽ thật sự như Tôn Ngộ Không nói, chàng sợ rồi sao? Không, chàng không phải sợ, mà là bị tam giới mài mòn đi. Từ Phương tự an ủi mình, nói, kẻ ngu dốt mới không biết sợ. Ngộ Không, ta không phải sợ, mà là khi ngươi thực sự hiểu được sức mạnh của bọn họ, có lẽ ngươi cũng sẽ lựa chọn giống như ta. Không, ta Tôn Ngộ Không thà chết chứ không sợ hãi, càng không khuất phục. Tôn Ngộ Không lạnh lùng cắt ngang lời Từ Phương. Từ Phương lại lắc đầu, không, ngươi sẽ khuất phục. Vì ta đã nhìn thấy ngươi của sau này, Tề Thiên Đại Thánh kiêu ngạo bất khuất, cuối cùng cũng sẽ cúi đầu trước Phật môn. Ha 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 ha, ta không tin. Tôn Ngộ Không cười lớn. Trong lò bát quái, hắn đột nhiên đưa tay nắm lấy hai thanh đao găm trên xương bả vai. Hai thanh đao này khóa chặt xương bả vai của hắn, khiến hắn không thể vận dụng pháp lực, trước đó chỉ có thể dựa vào thân thể né tránh lục đinh thần hỏa. Giờ đây, ngọn lửa trong lò bát quái bị Từ Phương che chắn, Tôn Ngộ Không cuối cùng cũng có cơ hội rút đao. Mệnh ta do ta, không do trời. Lão Tôn dù tan xương nát thịt cũng không khuất phục bất kỳ ai. Vừa nói, Tôn Ngộ Không vừa chịu đựng đau đớn, từ từ rút hai thanh đao ra. Điều này là nhờ thân thể hắn cường tráng, nếu là người khác, xương bả vai bị khóa thì không thể nào dùng sức được. Tiếng xương kêu răng rắc ghê giận vang vọng trong lò đan. Máu tươi lẫn với thịt vụn rơi vào lục đinh thần hỏa đang cháy hừng hực, lập tức hóa thành tro bụi. A! Tôn Ngộ Không ngửa mặt gào thét, rút phăng hai thanh đao ra khỏi xương bả vai. Hắn như mất đi nửa cái mạng, hơi thở suy yếu hẳn. Hai thanh đao găm trên xương bả vai hắn có thể phong ấn tu vi, giam cầm mọi năng lực của hắn, cho nên vô cùng bất phàm, là bảo vật trời đất, uy lực tự nhiên không phải binh khí bình thường nào có thể sánh được. Trong đó còn ẩn chứa hơi thở tịch diệt, lúc này theo hai thanh đao được rút ra, không ngừng ăn mòn toàn thân Tôn Ngộ Không, muốn hủy diệt hắn từ bên trong. Nhổ ra một ngụm máu tươi, Tôn Ngộ Không ném hai thanh đao vào lục đinh thần hỏa trong lò đan. Đứng ở cửa thông gió của lò đan, tuy hơi thở suy yếu, nhưng trên mặt Tôn Ngộ Không vẫn là vẻ kiêu ngạo bất kham. Hắn nhìn Từ Phương qua lò đan, ánh mắt vô cùng kiên định, giọng nói tràn đầy tự tin, "Đại ca, lão Tôn sẽ chứng minh cho huynh thấy, ta Tôn Ngộ Không không bao giờ khuất phục bất kỳ ai. Hy vọng đại ca hào hoa phong nhã, uy chấn thiên hạ năm xưa sẽ sớm trở lại. Huynh đi đi, đại ca, huynh đến thăm ta đã mãn nguyện rồi." Về nói với sư tôn, lão Tôn bất tài, làm nhục bản lĩnh mà người truyền dạy. Nếu ta có thể ra khỏi cái mai rùa này, lão Tôn nhất định sẽ khiến chư thiên vạn giới phải run sợ, đảo lộn trời đất. Như Lai thì sao? Ngọc Đế thì sao? Cứ xem lão Tôn ta lật đổ bọn chúng như thế nào. Nghe những lời hào hùng của Tôn Ngộ Không, Từ Phương cảm động. Dù không muốn Tôn Ngộ Không sau này gia nhập Phật môn, nhưng dường như chàng không thể ngăn cản được Tề Thiên Đại Thánh kiêu ngạo này. Có lẽ chính vì sự kiêu ngạo này mà hắn mới có thể vang danh thiên hạ. Nếu Tề Thiên Đại Thánh không còn sự kiêu ngạo và bất khuất, có lẽ hắn sẽ không còn xứng đáng với danh hiệu Tề Thiên Đại Thánh nữa. Xem ra, dù chàng đã đến thế giới Tây Du này, một số chuyện và sự kiện trong nguyên tắc vẫn khó có thể thay đổi. Nhưng chàng sẽ không trơ mắt nhìn Tôn Ngộ Không cúi đầu trước Phật môn, quy y cửa Phật, trở thành nô lệ, trở thành một quân cờ vô dụng trên bàn cờ này. Theo diễn biến cốt truyện, Tôn Ngộ Không chắc chắn sẽ đi Tây Thiên thỉnh kinh, nhưng dù có phải chống lại trời, mất mạng, chàng cũng sẽ liều mình cứu Tôn Ngộ Không, để hắn vẫn là Tề Thiên Đại Thánh uy chấn tứ phương, kiêu ngạo ngút trời. Nếu không phải tiên thiên chi khí của lão Tôn bị cướp, cũng sẽ không đến nông nỗi này. Tôn Ngộ Không cười lớn, "Đại ca, thực lực lão Tôn bị giảm, không thể lật trời, huynh nói sao?" Tiên thiên chi khí bị cướp? Từ Phương sửng sốt. Tôn Ngộ Không nghiến răng nghiến lợi, đúng vậy. Sau đó, hắn kể lại chuyện tiên thiên chi khí trong cơ thể bị mất cho Từ Phương nghe. Từ Phương nghe xong, lửa giận bừng bừng trong lòng. Ngưu Ma Vương, tốt lắm, Ngưu Ma Vương. Ngộ Không, chuyện này ta nhớ kỹ rồi, ngươi cứ ở đây chờ ta. Từ Phương nói, rồi an ủi Tôn Ngộ Không vài câu, sau đó rời khỏi phòng luyện đan. Trong lòng chàng đã có dự tính riêng. Vì Tôn Ngộ Không muốn tạo phản thiên đình, chàng là sư huynh của hắn, tự nhiên phải ủng hộ hắn vô điều kiện. Chàng muốn cho Tôn Ngộ Không thấy, Từ Phương năm xưa, hào hoa phong nhã, uy chấn thiên hạ, chưa bao giờ thay đổi.
Tôn Ngộ Không bị giam trong lò đan ít nhất 7749 ngày. Khoảng thời gian này đủ để Từ Phương lên kế hoạch. Vì thực lực của chàng và Tôn Ngộ Không không đủ để lật đổ thiên đình, đánh bại Phật môn, nên chàng phải cẩn thận mưu tính. Thái thượng lão quân dường như có liên quan đến sư tôn, hơn nữa lời nói vừa rồi của ông cũng chứng minh ông không thực sự muốn bem Tôn Ngộ Không, mà có ý muốn giúp đỡ hắn. Nhưng hiện tại, Từ Phương tạm thời không thể phán đoán được. Ngoại trừ bản thân, chàng không thể tin tưởng bất kỳ ai. Dù sao thì tam giới hiện tại quá hỗn loạn, giống như đầm lầy, một khi sa vào thì rất khó thoát ra. Ngay cả Ngọc Đế, ở thiên đình rồng rắn lẫn lộn này cũng chẳng là gì, nhiều nhất chỉ là một quân cờ có tác dụng hơi lớn một chút mà thôi. Xét cho cùng, kẻ đứng sau cũng chẳng coi Ngọc Đế ra gì. Nói đến Ngọc Đế, chàng cũng là một người khá bi thảm. Muốn thoát khỏi bàn cờ, nắm giữ cục diện, nhưng thực chất chỉ là một con ruồi nhỏ, không thể làm nên sóng gió gì. Kẻ nắm quyền phía sau chỉ cần một ngón tay là có thể hủy hoại mọi nỗ lực của chàng. Còn chàng, Từ Phương, hiện tại chẳng phải cũng trong tình cảnh này sao? Khi chưa bước vào vũng nước đục này, sa vào đầm lầy này, có lẽ chàng đã không tiến thoái lưỡng nan, khó khăn như bây giờ. Ngay cả huynh đệ sắp bị xử tử, chàng cũng bất lực, thậm chí còn tự mình dẫn quân đi bắt. Bởi vì chàng đã bị khống chế. Giờ muốn thoát khỏi tình cảnh khó khăn này, chàng phải hành động. Chỉ cần có sức mạnh chống trả, chàng mới có quyền lên tiếng. Rời khỏi lò đan, Thái thượng lão quân đã quay lại, nhưng chỉ có một mình ông, những đồng tử và lính canh khác đều đã lui ra khỏi Đâu Xuất Cung. Thái thượng lão quân phe phẩy phất trần, nhìn Từ Phương với vẻ mặt hiền từ, mỉm cười. Từ thần tướng, thế nào rồi? Từ Phương chắp tay đáp. Đa tạ đạo tổ, Từ Phương nhất định ghi nhớ ân tình này của đạo tổ. Nhớ kỹ cũng tốt, dù sao sớm muộn gì ngươi cũng phải trả. Đến lúc đó trả hết cho ta là được. Thái thượng lão quân mỉm cười nói, trong lời nói dường như có hàm ý khác, khiến Từ Phương nhíu mày, không hiểu ý của Thái thượng lão quân. Chủ yếu là câu nói trả hết cho ta khiến chàng ngẩn người. Những thánh nhân đỉnh cao trong đạo giáo đều có thể suy diễn một số chuyện. Chẳng lẽ họ đã suy diễn ra những chuyện sẽ xảy ra trong tương lai? Nếu vậy, kế hoạch Phật pháp đông độ của Ngọc Đế và Như Lai chẳng phải đã bị đạo giáo biết rồi sao? Tại sao đã biết rồi mà lão quân vẫn giữ mạng cho Tôn Ngộ Không, không bem hắn? Trong chốc lát, đầu óc Từ Phương rối bời, nhíu mày. Mối quan hệ và liên hệ giữa những chuyện này thật sự quá phức tạp, khiến chàng không thể nào hiểu nổi vũng nước đục này đã bị khuấy đảo thành ra sao. Lời này của lão quân khiến ta khó hiểu. Từ Phương trực tiếp hỏi Thái thượng lão quân. Đã không nghĩ ra thì sao không trực tiếp hỏi? Ha ha, thần tướng nếu bây giờ chưa hiểu, chưa thấy rõ, thì cứ đợi đến khi nhân quả đến, thần tướng tự nhiên sẽ hiểu hết mọi chuyện. Thái thượng lão quân ôn hòa mỉm cười nói. Lời này của lão quân càng khiến Từ Phương rối trí. Dù là người xuyên không, nhưng hiện tại chàng dường như không nhìn thấy rõ bất cứ điều gì. Từ một người ngoài cuộc, chàng đã bị kéo vào ván cờ này, trở thành một phần của nó. Mà người kéo chàng vào ván cờ này, có lẽ chính là sư tôn Bồ Đề Tổ sư. Mọi chuyện xảy ra hôm nay, có lẽ từ khi chàng và Ngộ Không vào Phương Thốn Sơn, Bồ Đề Tổ sư đã dự liệu trước. Chàng không biết sư tôn Bồ Đề Tổ sư ẩn cư ở Phương Thốn Sơn có phải cũng là một trong những người điều khiển ván cờ này hay không. Dù sao thì trong nguyên tắc, Bồ Đề Tổ sư vốn là một nhân vật vô cùng bí ẩn. Ông sống ẩn giật ở Phương Thốn Sơn, tu hành tĩnh tâm, nhưng dường như bóng dáng của ông lại xuất hiện khắp chư thiên vạn giới. Dường như ai cũng có liên quan đến ông, ngay cả thiên đình dường như cũng có quan hệ mật thiết với ông. Cộng thêm chuyện của Thái thượng lão quân vừa rồi, chàng càng khẳng định sư tôn Bồ Đề Tổ sư chắc chắn cũng là một trong những người nắm quyền trong thời loạn lạc này. Chàng và Tôn Ngộ Không, thậm chí còn có những người mà chàng không biết, có lẽ chính là những quân cờ mà ông dùng để tham gia vào ván cờ lớn này. Nghĩ đến đây, Từ Phương chấn động, bỗng trở nên thận trọng. Chàng đột nhiên cảm thấy sợ hãi. Dù chàng là người đã biết trước kết cục của Tây Du Ký và mọi chuyện, nhưng khi tham gia vào ván cờ này, chàng vẫn vô cùng bất lực, bị động bị những người trong ván cờ này đẩy đi. Mọi chuyện dường như đều diễn ra theo kế hoạch, tất cả đều như đã được sắp đặt sẵn. Bây giờ không thể tin ai cả. Từ Phương thầm nghĩ. Nhìn ánh mắt có vẻ hiền lành của Thái thượng lão quân, chàng cũng cảnh giác. Đạo tổ, chắc hẳn ngài cũng biết mục đích chuyến đi này của ta. Ngộ Không là huynh đệ kết nghĩa của ta, vẫn mong lão quân tha cho hắn một mạng. Ân tình này, từ mỗi ngày sau nhất định sẽ báo đáp. Từ Phương chắp tay nói với Thái thượng lão quân. Dù Thái thượng lão quân không thực sự muốn bem Tôn Ngộ Không, nhưng diễn kịch thì phải diễn cho trọn vẹn. Hơn nữa, kế hoạch sau này của chàng cũng có liên quan đến Ngọc Đế, nên phải khiến Ngọc Đế coi chàng là tâm phúc. Ngọc Đế chẳng phải rất thưởng thức chàng sao? Tốt lắm, vậy thì cứ thuận theo ý ông ta, nước chảy bèo trôi. Dù sao thì trên bàn cờ này, Ngọc Đế vẫn có trọng lượng hơn chàng rất nhiều. Nghe Từ Phương nói vậy, Thái thượng lão quân lắc đầu cười, xem ra thần tướng vẫn chưa hiểu rõ lời ta nói. Thôi được, vậy ta nói thẳng cho ngươi biết, cũng để cho ngươi và người đứng sau ngươi hiểu rõ. Ta nhốt yêu hầu này trong lò đan thiêu đốt, nhưng chưa từng nói sẽ bem hắn. Thái thượng lão quân mỉm cười nói, nhưng ý tứ trong lời nói lại khiến Từ Phương giật mình. Phật đạo như nước với lửa, không ai chịu chọc thủng lớp giấy cửa sổ đó. Nhưng bây giờ,
Thái thượng lão quân lại nói thẳng chuyện này trước mặt chàng. Điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là ông không phải nói cho chàng nghe, mà là nói cho người đứng sau chàng, chính là Ngọc Đế, biết rằng kế hoạch của họ đã bị ông biết rồi, còn chiêu trò gì cứ việc tung ra. Thấy Từ Phương có vẻ đã hiểu, Thái thượng lão quân gật đầu, phe phẩy phất trần, nói: "Thần tướng, hãy về đi. Hai món nợ ân tình này ngươi cứ ghi nhớ, ngày sau khi nhân quả đến, hãy trả hết cho ta." Nói xong, Thái thượng lão quân biến mất. Hai đồng tử đứng ở cửa cũng cung kính bước vào. "Thần tướng, mời về." Từ Phương gật đầu, nhưng trong lòng vẫn còn hoang mang. Chàng đến đâu xuất cung một chuyến dường như chẳng làm được gì, nhưng dường như lại đã làm tất cả. Vai trò của chàng chỉ là một cái loa truyền tin, kết nối giữa Phật đạo, thậm chí là với Ngọc Đế. Rầm. Hai đồng tử, một mặc áo vàng, một mặc áo bạc, tiễn Từ Phương ra khỏi đâu xuất cung, rồi đóng sầm cửa lại, khiến Từ Phương giật mình tỉnh giấc khỏi dòng suy nghĩ. Hai tiểu tử này, các ngươi cũng thật là không khách khí. Từ Phương lắc đầu. Những thiên binh canh gác ở cửa đâu xuất cung thấy Từ Phương gần như bị hai đồng tử đuổi ra, cũng không nhịn được nói: "Từ thần tướng, xin hãy nghĩ thoáng một chút." Từ Phương là Trảm Ma thần tướng, danh tiếng lừng lẫy ở thiên đình. Những thiên binh này tuy không thuộc quyền quản lý của chàng, nhưng cũng đã từng nghe nói đến chàng. Họ càng nghe nói thần sách doanh dưới trướng Từ Phương ngày càng hùng mạnh, nên đối với Từ Phương cũng rất tôn trọng. Từ Phương gật đầu, Từ mỗ đa tạ các huynh đệ. Sau khi chào hỏi các thiên binh, Từ Phương thở dài, rời khỏi tầng 33. Có lẽ hiện tại chàng không biết Phật pháp Đông Độ ẩn chứa âm mưu to lớn như thế nào, có lẽ chàng không thể nhìn thấu những màn sương mù này, nhưng ngày sau, khi chàng có đủ sức mạnh và quyền lên tiếng, nhất định sẽ vén màn bí ẩn của ván cờ lớn này. Từ tầng 33 trở xuống, Từ Phương bay thẳng đến Diêu Trì. Tôn Ngộ Không đã bị giam trong lò bát quái, còn vài chục ngày nữa hắn sẽ đại náo thiên cung. Khoảng thời gian này, Từ Phương cũng phải chuẩn bị đầy đủ. Đối với chàng, đây không chỉ là giúp Tôn Ngộ Không chống lại thiên đình, mà còn là một cơ hội. Đã ngươi muốn khuấy đảo trời đất, vậy ta sẽ để ngươi đại náo một trận cho đã. Dù cuối cùng vẫn không thể thay đổi được gì, cũng phải để danh hiệu Tế Thiên Đại Thánh của ngươi vang danh khắp nơi. Âm thầm quyết tâm, Từ Phương bắt đầu sắp xếp những việc tiếp theo trong lòng. Ban đầu, chàng tưởng rằng mình có thể thay đổi một số điều, nhưng vẫn bị cốt truyện đã được sắp đặt sẵn đẩy đi, không thể làm gì được. Cảm giác này thật sự khiến chàng khó chịu. Đàn khỉ ở Hoa Quả Sơn tuy đã được Từ Phương cứu phần lớn, nhưng vẫn còn một bộ phận bị Lý Tĩnh mang về thiên đình giam giữ. Hiện tại, Từ Phương đến Diêu Trì, ngoài việc báo cáo với Ngọc Đế, còn nhân cơ hội giải cứu những con khỉ này, để Tôn Ngộ Không không còn vướng bận gì, có thể toàn tâm toàn ý đại náo thiên cung. Đã không thể thay đổi, vậy thì cố gắng hết sức. Chẳng mấy chốc, Từ Phương đã bay về Diêu Trì. Lúc này, Ngọc Đế và Vương Mẫu đang tay trong tay dạo chơi, mặt mày hớn hở. Một đám đông thiên nô và nữ tiên đi theo sau, kéo lê tà áo dài của hai người. Đối với họ, Tôn Ngộ Không đã bị bắt, tiếp theo là chuẩn bị ăn mừng chiến thắng theo kịch bản cũ, để chuẩn bị cho kế hoạch tiếp theo. Bệ hạ, Vương Mẫu, Trảm Ma thần tướng cầu kiến. Đúng lúc này, một thiên nô đến trước mặt Ngọc Đế, cung kính nói: "Ồ, Từ Phương đã về nhanh vậy sao?" Ngọc Đế một tiếng, quay đầu nói với Vương Mẫu: "Ái khanh cứ ở đây chờ trẫm, trẫm xử lý xong việc sẽ quay lại dạo chơi cùng nàng." Nói xong, Ngọc Đế buông tay Vương Mẫu, đi về phía trước Diêu Trì. Lúc này, Từ Phương đang yên lặng chờ đợi ở trước Diêu Trì. Nhìn tiên cảnh này, chàng thở dài, bình tĩnh lại tâm trạng. Hiện tại, muốn cứu Tôn Ngộ Không và những con khỉ kia, chàng phải khiến Ngọc Đế nghĩ rằng chàng đã quy thuận ông ta, nguyện ý trở thành thuộc hạ của ông ta. Khi đó, Ngọc Đế mới nể mặt chàng. Chàng có rất nhiều việc phải làm, phải từng bước một, không được bỏ sót bất cứ việc gì, nếu không sẽ hỏng cả đại cục. Chờ một lúc, Ngọc Đế mới được vây quanh bởi đám đông thiên nô và nữ tiên đến trước Diêu Trì. Nhìn thấy Từ Phương bình tĩnh, Ngọc Đế thản nhiên hỏi: "Từ Phương, việc làm thế nào rồi?" Như Lai đã hứa với ông ta rằng Thái thượng lão quân sẽ không bem Tôn Ngộ Không, nên việc hỏi Từ Phương cũng chỉ là để trấn an chàng mà thôi. Muốn thu phục nhân tài này, ông ta không ngại dùng chính sách mềm mỏng. Nhìn Ngọc Đế giả vờ, Từ Phương mỉm cười. Nếu nói về tài diễn xuất, e rằng Ngọc Đế là vô địch ở thiên đình, không ai sánh bằng. Đã sếp muốn diễn, chàng tự nhiên cũng phải phối hợp. Bẩm bệ hạ, việc đã xong, xin bệ hạ yên tâm. Từ Phương cung kính chắp tay nói. Ngọc Đế gật đầu, tốt lắm. Quả nhiên Như Lai nói không sai, Thái thượng lão quân sẽ không bem Tôn Ngộ Không. Nhưng nghĩ đến việc này, trong lòng Ngọc Đế cũng dâng lên một tia cảnh giác. Lúc đó Như Lai nói chỉ vì một người mà Thái thượng lão quân sẽ không bem Tôn Ngộ Không. Bây giờ xem ra, có lẽ là vì Bồ Đề tổ sư. Tôn Ngộ Không dù sao cũng là quân cờ mà Phật môn đã định sẵn, là nhân vật quan trọng trong Phật pháp Đông Độ. Từ khi bắt đầu bố trí Phật pháp Đông Độ, tuy Bồ Đề tổ sư ít tham gia, chủ yếu là những chi tiết nhỏ nhặt, nhưng vị trí của ông ta lại không thể thiếu. Cũng vì Ngọc Đế biết một số chuyện, đối với Bồ Đề tổ sư cũng có chút hiểu biết, nên trong lòng càng thêm cảnh giác. Phật đạo có lẽ không căng thẳng như ông ta tưởng. Điều này khiến ông ta cảm thấy rất nguy hiểm. Bệ hạ, thần có một việc muốn cầu xin, mong bệ hạ đồng ý.
Đang lúc Ngọc Đế trầm tư, Từ Phương chắp tay nói. Ngọc Đế giật mình tỉnh giấc, có chút tò mò, khanh nói việc gì? Trẫm nhất định đồng ý. Từ Phương từ khi lên trời làm thần chưa từng chủ động cầu xin ông ta điều gì. Điều này khiến Ngọc Đế tò mò, rốt cuộc là chuyện gì mà khiến Từ Phương phải mở lời cầu xin. Nếu chuyện không liên quan đến đại cục, ông ta có thể đồng ý. Dù sao muốn người ta làm tâm phúc thì ít nhất cũng phải có chút thành ý. Nghe vậy, Từ Phương lập tức nói, thật ra, không giấu gì bệ hạ, thần muốn cầu xin bệ hạ thả những con khỉ thuộc hạ của Tôn Ngộ Không. Tội lỗi đều do Tôn Ngộ Không gây ra. Hiện tại, tên khỉ đó đã bị bắt, sau này cũng sẽ tham gia Phật pháp đông độ theo kế hoạch. Những con khỉ đó đều vô tội. Thần và Tôn Ngộ Không có kết nghĩa, vì tình nghĩa, thần muốn làm chút việc cuối cùng cho hắn. Giọng Từ Phương bỗng trở nên buồn bã, nghẹn ngào, trông vô cùng đáng thương, như mất hồn. Ngọc Đế nhìn thấy cũng không khỏi động lòng, trong lòng thầm khinh bỉ Từ Phương, tên này diễn còn giỏi hơn cả trẫm, suýt chút nữa là trẫm tin rồi. Lời khanh nói thật cảm động, đúng là người trọng tình trọng nghĩa. Yêu cầu này trẫm chấp thuận. Màn diễn xuất xứng đáng đạt giải ảnh đế kim mã khiến Ngọc Đế lúc này trông cũng rất khoan dung. Đa tạ bệ hạ hồng ân, thần bối rối. Cầm thánh chỉ của Ngọc Đế, Từ Phương đi thẳng đến Thiên Lao, đồng thời triệu tập Ngũ Khúc Tinh Quân, bảo ông ta dẫn một số thiên binh xuống Hoa Quả Sơn để bảo vệ những con khỉ đó. Dù sao thì lời nói của con người cũng không thể tin tưởng hoàn toàn, huống chi là Ngọc Đế, người có thể giành được vô số giải ảnh đế kim mã với tài diễn xuất của mình. Chàng càng không dám tin tưởng. Hiện tại, ngoài bản thân, chàng gần như không dám tin tưởng bất kỳ ai, ngay cả sư tôn Bồ Đề Tổ sư, chàng cũng có chút không dám tin. Kết cục hiện tại của Tôn Ngộ Không dường như là do Bồ Đề Tổ sư sắp đặt, phối hợp với Ngọc Đế và những người khác diễn một vở kịch. Còn chàng cũng vô tình bị đẩy vào vở kịch này, trở thành mắt xích quan trọng đưa Tôn Ngộ Không vào ván cờ. Giải cứu xong đàn khỉ của Tôn Ngộ Không, dặn dò Ngũ Khúc Tinh Quân dẫn thiên binh bảo vệ chúng, Từ Phương chuẩn bị thực hiện mục tiêu tiếp theo, đó là tìm những yêu quái đã đánh cắp tiên thiên chi khí của Tôn Ngộ Không, chính là Đại Lực Ngưu Ma Vương và đồng bọn. Chuyện này là do Tôn Ngộ Không vừa kể cho chàng nghe. Không có tiên thiên chi khí, thực lực của Tôn Ngộ Không sau này sẽ bị giảm sút nghiêm trọng, hiện tại thực lực cũng đang giảm mạnh. Tuy lão quân không có ý định bem hắn, nhưng nếu Tôn Ngộ Không không chịu nổi thì sẽ rất phiền phức. Lũ khốn kiếp này còn dám xưng huynh gọi đệ với Tôn Ngộ Không, lại dám đánh cắp tiên thiên chi khí của hắn. Cũng chỉ có tên khỉ ngốc Tôn Ngộ Không mới tin lời bọn chúng. Nếu không, với tính cách của hắn, lũ này đã sớm chớt dưới đao của hắn rồi. Ngưu Ma Vương, Giao Ma Vương, Ngọc Long Vương, các ngươi cứ trở xuống dưới đó bồi Ngộ Không đi. Có khôn bằng che chở thì sao? Hôm nay ta không tin tà. Sát khí hiện rõ trên mặt Từ Phương, thân hình hóa thành một luồng sáng đỏ rực, rời khỏi thiên đình, bay thẳng về phía Bắc Câu Lô Châu. Hiện tại, chàng muốn trút hết nỗi uất ức trong lòng lên những tên này, nếu không khó mà nguôi giận. Cảm giác bất lực đó khiến chàng rất khó chịu. Nhìn Tôn Ngộ Không bị hành hạ, chàng đau như cắt ruột. Rõ ràng biết hết mọi chuyện, nhưng lại không thể làm gì. Trong một hang động bí mật ở Bắc Câu Lô Châu, Ngưu Ma Vương, Giao Ma Vương và 3 yêu quái khác đang chuẩn bị hấp thụ tiên thiên chi khí lấy từ Tôn Ngộ Không. Chỉ cần bọn chúng hấp thụ hoàn toàn tiên thiên chi khí này, thực lực và thiên phú của chúng sẽ được nâng cao nhanh chóng. Đến lúc đó, bên Từ Phương và Dương Tiễn, mối thù của bọn chúng cũng sẽ được báo. Đến đây, tiên thiên chi khí này chia làm 5 phần, chúng ta mỗi người hấp thụ một phần. Đợi thực lực tăng lên, chúng ta sẽ đánh lên thiên đình, bên Từ Phương và Dương Tiễn, báo thù cho huynh đệ của chúng ta. Ngưu Ma Vương nhìn chằm chằm vào đám hào quang trước mặt, nước miếng chảy ròng ròng. Hắn đã nóng lòng muốn nuốt trọn tiên thiên khí vào bụng. Kỳ thực, báo thù cho huynh đệ chỉ là giả, thứ hắn thật sự thèm muốn chính là tiên thiên khí trong người Tôn Ngộ Không. Báo thù chỉ là cái cớ để các yêu vương khác yên tâm mà thôi. Nếu thực lực của mấy tên yêu vương này không ngang ngửa hắn đã độc chiếm tiên thiên khí rồi. Giờ thì phải chia 5 xẻ 7. Tốt, sau này chúng ta sẽ nghe theo đại ca, sớm ngày hoàn thành đại nghiệp báo thù cho tam đệ. Giao Ma Vương phụ họa, vẻ mặt phấn khích, ánh mắt dán chặt vào tiên thiên khí không rời. Sức cám dỗ của thứ này quá lớn. Nhớ đến chiến lược kinh khủng và thiên phú kinh người của Tôn Ngộ Không đều do tiên thiên khí này mà ra, hắn không khỏi kích động. Ngay cả Dương Tiễn khi đối đầu với Tôn Ngộ Không sở hữu tiên thiên khí, e rằng cũng khó phân thắng bại. Nếu bọn hắn hấp thụ được, chắc chắn sẽ đạt đến một cảnh giới cực kỳ đáng sợ. Đại ca đừng chần chừ nữa, chúng ta mau hấp thu tiên thiên khí thôi, kẻo sinh biến. Ta cũng nóng lòng lắm rồi. Ngưu Long Vương mặt đầy mong đợi, nuốt trọn tiên thiên khí vào bụng. Nào, chúng ta 5 huynh đệ, sau này nhất định có thể ngạo thị thương khung, đánh ra một mảnh thiên hạ. Ngưu Ma Vương thần tình phấn chấn, lập tức chia tiên thiên khí thành 5 phần. Trước mặt 5 yêu vương, mỗi người đều có một phần tiên thiên khí lơ lửng. Họ ngồi xếp bằng, nhắm mắt, thu khí tức toàn thân, tĩnh tâm, chuẩn bị hấp thu tiên thiên khí. Bỗng nhiên, động phủ nơi họ đang ở rung chuyển, đá vụn rơi xuống ào ào. Tiếp theo đó là một tiếng gầm giận dữ vang lên, 5 tên cặn bã, ra đây chịu chết. Từ chỗ đỉnh động bị phá vỡ, Từ Phương tay cầm quỷ sướng, toàn thân sát khí ngùn ngụt, hung tợn nhìn Ngưu Ma Vương,
Giao Ma Vương, Sư Đà Vương, Ngư Long Vương và Mị Hầu Vương đang kinh hãi trong động. Thiên đình tem mắt khắp nơi, muốn tìm tung tích của mấy tên này dễ như trở bàn tay. Từ Phương toàn thân tỏa ra hào quang chói lọi, sắc bén vô cùng, khiến mọi người không thể mở mắt, chỉ có thể nheo mắt nhìn lên. Quỷ sướng đao tà khí tứ phía, oan hồn, yêu quái, tiên quái, tất cả những vong hồn đã chớt dưới lưỡi đao này đều phát ra tiếng kêu thảm thiết. Nó thèm khát máu thịt của Ngưu Ma Vương. Từ Phương. Ngưu Ma Vương nheo mắt, dùng bàn tay to lớn che mắt, trong mắt như chuông đồng nhìn chằm chằm Từ Phương đang lơ lửng trên không, giọng nói run rẩy kinh ngạc. Lưỡi hắn như bị thắt lại, làm sao Từ Phương tìm được bọn hắn? Làm sao lại đột ngột xuất hiện trước mặt bọn hắn như vậy? Giao Ma Vương cũng nhận ra Từ Phương đầy sát khí, hận không thể lột da rút gân, uống máu ăn thịt bọn hắn. Sắc mặt hắn lập tức trở nên sợ hãi. Vị trí hiện tại của bọn hắn là trung tâm Bắc Câu Lô Châu, địa bàn của yêu tộc Đại Thánh. Nhưng hắn không ngờ Từ Phương lại không sợ yêu tộc Đại Thánh, dám đuổi tới tận đây. Từ Phương, hắn dám đuổi tới địa bàn của yêu tộc ta. Thật là không biết sống chết. Hôm nay ta, Giao Ma Vương, nhất định phải báo thù. Giao Ma Vương nhìn Từ Phương, ánh mắt như muốn phun lửa. Từ Phương đã khiến hắn mất mặt, còn cướp sạch bảo vật của hắn. Dù Từ Phương chiến lực mạnh thì sao? Hôm nay hắn phải cho Từ Phương nếm mùi đau khổ mới hả giận. Giao Ma Vương hừng hực khí thế, cầm binh khí, chuẩn bị bay lên đánh nhau với Từ Phương. Những yêu vương còn lại thì kinh hãi nhìn Từ Phương, mặt mày tái mét. Chiến lực khủng khiếp của Từ Phương đã khiến bọn hắn khiếp sợ. Hôm đó ở Bắc Hải, bọn hắn bị Từ Phương đánh cho chạy tán loạn. Nếu không có Côn Bằng lão tổ ra tay ngăn cản, e rằng bọn hắn đã chớt dưới đao của Từ Phương, trở thành vong hồn phiêu dạt. Chạy mau, tên này là sát thần, với thực lực của chúng ta, không thể nào địch lại hắn. Mị Hầu Vương vội vàng nói. Hắn vốn đã không đồng ý với việc Ngưu Ma Vương cướp tiên thiên khí của Tôn Ngộ Không, lại càng sợ hãi Từ Phương. Bây giờ chạy trốn có lẽ còn một tia hy vọng. Nếu không chạy, sẽ không còn cơ hội nào nữa. Từ Phương, ngươi giỏi. Ngưu Ma Vương buông một câu hăm dọa, rồi cuộn lấy tiên thiên khí của Tôn Ngộ Không, điên cuồng bỏ chạy. Hắn lập tức biến mất, tốc độ nhanh đến mức kéo thành một vệt cầu vồng đỏ trên không trung. Hắn rất rõ ràng về chiến lực và thực lực của Từ Phương. Một trong hai sừng của hắn đã bị Từ Phương đánh gãy. Bài học đau đớn này khắc sâu trong lòng hắn. Dù hắn cũng muốn báo thù Từ Phương, nhưng thực lực hiện tại không đủ, huống chi là Từ Phương đang nổi giận. Lưu Đắc Thanh Sơn tại, bất phạ một hữu xài thiêu. Cái đệt. Mấy yêu vương khác thấy Ngưu Ma Vương vừa dứt lời đã chuồn mất, đều chửi thề, đứng hình tại chỗ. Tên Ngưu Ma Vương này thật sự không ra gì, cứ thế bỏ chạy, đúng là đồ khốn nạn. Chạy trốn mà cũng không gọi bọn hắn, quả nhiên không phải người. Không chút do dự, trừ Giao Ma Vương đang phẫn nộ, những yêu vương khác đều tản ra, chạy theo những hướng khác nhau, không dám ngoảnh lại. Trong động phủ, Giao Ma Vương tay cầm binh khí run lên. Lũ khốn, đều là lũ khốn, bỏ chạy hết rồi. Hắn đang phân vân không biết nên đánh hay chạy. Rõ ràng hắn đang rất tức giận, nhưng thực lực của Từ Phương hắn rất rõ. Chỉ một đao, hắn e rằng cũng không đỡ nổi. Hừ, xem ra ngươi còn chút cốt khí. Được, ta sẽ cho ngươi một cái chết nhanh gọn. Từ Phương đứng giữa không trung, khinh miệt nhìn Giao Ma Vương không chịu rút lui. Quỷ sướng đao gào thét, Từ Phương lập tức biến mất. Chưa kịp để Giao Ma Vương trong động kịp phản ứng, Từ Phương đã áp sát đến trước mặt hắn, lưỡi đao chém thẳng vào đầu Giao Ma Vương. Đao mang sắc bén cùng tiếng kêu gào thảm thiết của những oan hồn quấn quanh quỷ sướng đao không chút lưu tình chém xuống. Không khí bị xé toạc, phát ra tiếng nổ ầm ầm. Giao Ma Vương không kịp phản ứng, vội vàng giơ binh khí lên đỡ, hét lớn một tiếng. Chưa kịp va chạm, hắn đã cảm nhận được sức mạnh cuồng bạo từ quỷ sướng đao của Từ Phương. Rắc, hai bên va chạm, chỉ nghe thấy một tiếng gãy giòn. Binh khí trong tay Giao Ma Vương gãy làm đôi dưới lưỡi đao của Từ Phương, rơi xuống đất. Dưới ánh mắt kinh hãi của Giao Ma Vương, quỷ sướng đao của Từ Phương chém thẳng vào đầu hắn. Cảm giác lạnh lẽo truyền đến, Giao Ma Vương đứng tại chỗ bị chém làm đôi. Máu tươi phun ra từ cơ thể bị chém đứt, nhuộm đỏ mặt đất. Dưới toàn lực của Từ Phương, Giao Ma Vương không đỡ nổi một đao. Đây mới là tên đầu tiên, những tên khác không ai chạy thoát. Sau khi giải quyết Giao Ma Vương, mắt Từ Phương hơi đỏ lên. Quỷ sướng đao sau khi được tắm máu, lúc này tỏa ra ánh sáng đỏ tươi, sát khí trên thân đao như sống dậy. Hắn nhìn về hướng Ngưu Ma Vương bỏ chạy, thi triển Lưu Vân Hóa Hồng thuật, hóa thành một tia sáng đỏ đuổi theo. Toàn bộ tiên thiên khí của Tôn Ngộ Không đều nằm trong tay Ngưu Ma Vương. Bắt không được những yêu vương khác cũng không sao, nhưng tuyệt đối không thể để Ngưu Ma Vương cướp đi tiên thiên khí của Tôn Ngộ Không. Trong nguyên tắc, Ngưu Ma Vương trông có vẻ chất phác thật thà, nhưng so với nguyên tắc, Ngưu Ma Vương này hoàn toàn khác biệt. Bộ não của hắn không hề thua kém bất kỳ đại lão nào. Nếu hắn thật sự chất phác thật thà, e rằng cả thiên hạ đều là người thật thà. Kẻ trông có vẻ ngu ngốc nhất mới là kẻ thông minh nhất. Tăng tốc, Từ Phương đã nhìn thấy bóng dáng Ngưu Ma Vương đang bỏ chạy. Dù thực lực của Ngưu Ma Vương không tệ, nhưng tốc độ lại là điểm yếu của hắn.
Cân đầu vân của hắn căn bản không thể so sánh với hắn và Tôn Ngộ Không. Có lẽ, người duy nhất có thể so sánh tốc độ với hắn và Tôn Ngộ Không chỉ có Thất Bộ Thành Vân của Dương Thiền. Ngưu Ma Vương, hôm nay chính là ngày chớt của ngươi. Từ Phương tay cầm quỷ sướng, nhìn Ngưu Ma Vương đang ôm tiên thiên khí chạy trốn. Trước đó, Từ Phương đã đánh gãy một chân của Ngưu Ma Vương, nên hiện tại hắn chỉ còn một chân. Cộng thêm dáng vẻ chạy trốn, trông hắn vô cùng thảm hại, như một con chó nhà có tang. Cái gì? Nhanh vậy đã đuổi kịp rồi. Nghe thấy tiếng Từ Phương phía sau, Ngưu Ma Vương giật mình. Mới một lúc mà đã đuổi kịp rồi. Tốc độ này đáng sợ vậy sao? Hắn đã dùng toàn lực để chạy trốn, vậy mà chưa được bao lâu, Từ Phương đã đuổi kịp. Thực lực này thật sự khiến người ta tuyệt vọng. Nhưng hắn không dám dừng lại, bởi vì một khi dừng lại, hắn chỉ có một kết cục, đó là bị Từ Phương đánh cho như tử. So với việc liều mạng với Từ Phương, chi bằng liều mạng chạy trốn, biết đâu còn có một tia sinh cơ. Hơn nữa, đây là Bắc Câu Lô Châu, địa bàn của yêu tộc Đại Thánh. Nếu có thể gây ra chút động tĩnh, thu hút sự chú ý của yêu tộc Đại Thánh, hắn sẽ được cứu. Ngưu Ma Vương, lần trước ngươi may mắn, lần này ta nhất định phải chôn sống ngươi ở Bắc Câu Lô Châu này. Giọng nói lạnh lùng của Từ Phương như lời phán xét từ địa ngục, sát khí nồng đậm, từng tiếng vang lên bên tai Ngưu Ma Vương, muốn đánh sập ý chí của hắn. Lần trước giao chiến với Ngưu Ma Vương là do Ngưu Ma Vương may mắn, nếu không, hắn đã chết dưới đao của hắn rồi. Trên đường Tây Du Thỉnh Kinh, Ngưu Ma Vương cũng là một kiếp nạn. Nếu hắn bem chết Ngưu Ma Vương, Từ Phương không biết liệu có ai đến ngăn cản hay không. Nhưng bây giờ hắn không còn quan tâm nhiều như vậy nữa. Hôm nay, dù thế nào Ngưu Ma Vương cũng phải chết. Dù Như Lai Phật Tổ có đến bảo vệ hắn cũng phải dốc toàn lực bem chết Ngưu Ma Vương, nếu không khó mà nguôi giận trong lòng. Vì chuyện của Tôn Ngộ Không, lửa giận trong lòng hắn đã bùng cháy. Hắn không dám đắc tội trực tiếp với Như Lai Phật Tổ, chẳng lẽ không thể gây sự với những kẻ hắn đánh bại được sao? Phá hoại kế hoạch của bọn họ, dường như còn tốt hơn là trực tiếp đánh lên Linh Sơn. Ngưu Ma Vương bị Từ Phương ép sát, hắn đã cảm nhận được đao mang của Từ Phương đã áp sát vào lưng mình. Giây tiếp theo dường như sẽ chém xuống lưng hắn. Cứu mạng! Ai cứu ta với? Cứu mạng! Thiên đình bem người rồi. Đột nhiên, Ngưu Ma Vương nghĩ ra một kế, vừa chạy vừa hét lớn. Sau khi được pháp lực của hắn gia trì, tiếng kêu vang vọng khắp nơi. Một số yêu vương đang tu luyện ở Bắc Câu Lô Châu bị tiếng kêu của Ngưu Ma Vương đánh thức. Vốn định ra xem chuyện gì xảy ra, vừa ló đầu ra đã thấy Từ Phương tay cầm quỷ sướng đao đang đuổi theo Ngưu Ma Vương. Còn Ngưu Ma Vương ở phía trước, chạy trốn như một đứa cháu, trông vô cùng thảm hại. Cái gì? Người của Thiên Đình, sao lại chạy đến Bắc Câu Lô Châu của ta rồi? Các yêu vương kinh ngạc, tò mò. Đây là Bắc Câu Lô Châu đấy. Người của Thiên Đình bây giờ ngông cuồng vậy sao? Dám một mình xông vào thánh địa của yêu tộc, truy sát một yêu vương. Đây rõ ràng là tát vào mặt bọn hắn. Cứu mạng! Các huynh đệ, cứu mạng! Người của Thiên Đình quá đáng lắm rồi. Cứu lão Ngưu với. Ngưu Ma Vương nhìn xung quanh, thấy các yêu vương đứng xem mà không dám tiến lên giúp đỡ, liền cầu xin thảm thiết. Nước mắt tuôn rơi, trông vô cùng đáng thương, thảm hại đến mức khó tả. Nhưng dù vậy, các yêu vương vẫn do dự. Dù sao đây cũng là người của Thiên Đình, hơn nữa còn là Trảm Ma thần tướng có chức vị trên Thiên Đình. Uy danh của Từ Phương, bây giờ chỉ cần là nhân vật có chút danh tiếng đều đã nghe qua. Đây là sát tinh mới nổi của tam giới. Dù hiện tại danh tiếng tạm thời bị Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không lấn át, nhưng ai cũng biết, yêu quái nào mà chẳng bị hắn đánh cho chạy tán loạn. Hơn nữa, năm đó Từ Phương dẫn thần sách doanh đóng quân ở Bắc Câu Lô Châu trăm năm, danh tiếng đã vang xa. Vì vậy, dù thấy Ngưu Ma Vương bị truy sát trước mặt, bọn hắn cũng không dám ra tay. Dù sao cũng không ai muốn chết sớm, tự nhiên rước lấy sát tinh này, chẳng phải là tự tìm phiền phức sao? Hơn nữa, người bị bem là Ngưu Ma Vương, chứ đâu phải bọn hắn, không cần phải ra mặt. Mẹ kiếp, lũ khốn này mù hết rồi sao? Nhìn cái gì? Qua đây giúp đỡ đi. Không đến, lão Ngưu ta thật sự sẽ bị Từ Phương chém chết mất. Ngưu Ma Vương sốt ruột, nhìn các yêu vương đang đứng xem, lòng như lửa đốt. Hắn đã hạ mình cầu xin rồi, sao đám người này vẫn không chịu giúp đỡ? Từ Phương tuy mạnh, nhưng bọn hắn có nhiều yêu vương như vậy, dù Từ Phương có mạnh đến đâu cũng không đỡ nổi chứ. Các huynh đệ, chẳng lẽ các ngươi nhẫn tâm nhìn lão Ngưu ta bị người của Thiên Đình bem chết sao? Lão Ngưu ta chết không sao, nhưng chẳng phải là để Thiên Đình dẫm đạp lên mặt mũi của các yêu vương Bắc Câu Lô Châu chúng ta sao? Nếu vậy mà các ngươi vẫn thờ ơ, thấy không sao cả, thì lão Ngưu ta chết cũng cam lòng. Ngưu Ma Vương đột nhiên quay người lại, không chạy nữa, cất tiên thiên khí, lấy binh khí ra, liều mạng với Từ Phương đang đuổi theo phía sau. Một làn sóng năng lượng khổng lồ dâng lên trước mặt Từ Phương và Ngưu Ma Vương. Ngưu Ma Vương bị chấn động lùi lại, suýt nữa không cầm nổi binh khí, ngực tức nghẹn, phun ra một ngụm máu tươi. Phun ra một ngụm máu, khí thế của Ngưu Ma Vương lập tức suy yếu, hắn nhìn chằm chằm vào Từ Phương đang lơ lửng giữa không trung, sát khí quấn quanh, bình tĩnh tự nhiên. Vừa rồi nếu không phải hắn dốc toàn lực, có lẽ đã bị Từ Phương chém ngất rồi. Nhưng dù vậy,
một đao này của Từ Phương cũng khiến hắn bị thương nặng. Ngưu Ma Vương, hôm nay dù ngươi gọi bao nhiêu viện binh, đến một ta bem một, đến hai ta bem cả đôi. Dù ngươi có gọi cả yêu vương Bắc Câu Lô Châu đến, dù máu chảy thành sông, xương chất thành núi, ta cũng nhất định phải lấy đầu ngươi. Từ Phương tay cầm quỷ sướng chỉ vào Ngưu Ma Vương, giọng nói như sấm rền vang vọng khắp nơi. Những yêu vương đang đứng xem, nghe thấy giọng điệu ngông cuồng của Từ Phương, lập tức nổi cơn thịnh nộ, bao trùm toàn thân. Chẳng phải là nói yêu vương Bắc Câu Lô Châu bọn hắn đều là phế vật sao? Đến một bem một, đến hai bem cả đôi. Thật là ngông cuồng. Thiên đình tiểu nhi, đây là Bắc Câu Lô Châu, không phải thiên đình của ngươi. Khẩu khí thật lớn. Dám nói muốn bem sạch yêu vương Bắc Câu Lô Châu chúng ta. Ai cho ngươi lá gan đó? Lúc này, một lão già tóc bạc bước ra, lạnh lùng nói với Từ Phương. Hắn là Quy Yêu Vương ở Bắc Câu Lô Châu, từ khi tu luyện đến nay, chưa từng nghe thấy lời nói ngông cuồng như vậy. Hôm nay Từ Phương là người đầu tiên, chính là hôm nay, lão phu muốn lĩnh giáo uy danh của ngươi. Đã nghe danh Trảm Ma thần tướng mới của thiên đình, thực lực vô song, danh tiếng lẫy lừng. Hôm nay ta lại không tin. Lúc này, lại có một yêu vương bước ra. Đây là Mãng Xà yêu vương, thực lực cũng cực kỳ khủng khiếp. Vừa dứt lời, không gian xung quanh đã xuất hiện dấu hiệu méo mó, đủ thấy thực lực của hắn đáng sợ đến mức nào. Theo hai yêu vương này bước ra, tiếp theo đó là càng ngày càng nhiều yêu vương bước ra, nói lời cay nghiệt với Từ Phương, muốn băm Từ Phương thành trăm mảnh. Dù sao năm đó Từ Phương đóng quân ở Bắc Câu Lô Châu trăm năm, đa số bọn hắn chỉ nghe danh chứ chưa từng thấy mặt. Phía sau đám yêu vương, Ngưu Ma Vương thấy tất cả yêu vương đều đứng về phía hắn vì lời nói của Từ Phương, lập tức đắc ý, nhìn Từ Phương với ánh mắt ngông cuồng, tràn đầy sát khí. Từ Phương, hôm nay ngươi chắc chắn phải chết. Khẩu khinh u vậy, dám khiêu chiến toàn bộ yêu vương Bắc Câu Lô Châu chúng ta. Ngươi đúng là tự tìm đường chết. Ngưu Ma Vương cười lạnh nói, tay cầm binh khí nhìn Từ Phương. Từ Phương hôm nay chết chắc rồi. Nếu vừa rồi Từ Phương không nói những lời đó, có lẽ còn không chết. Đáng tiếc, Từ Phương quá ngông cuồng rồi, ha ha ha. Một lũ ô hợp. Được voi đòi tiên, thật sự coi mình là nhân vật rồi sao? Muốn ngăn cản ta bem Ngưu Ma Vương, vậy các ngươi cùng xuống chôn cùng hắn đi. Như vậy các ngươi cũng có người bầu bạn. Giọng nói của Từ Phương đột nhiên trở nên lạnh lẽo vô cùng. Nhiệt độ xung quanh dường như giảm xuống sau câu nói này. Một số yêu quái thậm chí còn cảm thấy hơi lạnh. Mà xung quanh hắn, những sát khí đáng sợ lúc này gào thét, hò reo, điên cuồng bay múa xung quanh Từ Phương. Lúc này, Từ Phương như một tu la chiến thần từ huyết hải bò ra, một tên đồ tể vô tình, sát khí ngút trời, khiến cả bầu trời hơi đổi màu, trở nên u ám. Khí tức thật đáng sợ. Những yêu vương bên dưới cảm nhận được khí tức tỏa ra từ Từ Phương, không khỏi kinh hãi. Khí tức này thật sự quá đáng sợ. Các ngươi đều phải chết. Từ Phương khàn giọng gầm lên, cả đất trời lúc này dường như rung chuyển. Không chút do dự, hắn lao thẳng về phía đám yêu vương bên dưới. Hôm nay, hắn sẽ mượn trận chiến này để đột phá. Hắn đang rất cần thực lực. Chỉ khi đạt đến thực lực có tiếng nói, hắn mới có thể nắm giữ bàn cờ này, trở thành người chơi cờ, chứ không phải một con cờ bị người khác điều khiển. Bem, đám yêu vương bên dưới cũng gầm lên giận dữ, mỗi người cầm binh khí, lao về phía Từ Phương. Hôm nay, dù sống hay chết, bọn hắn cũng phải liều mạng với Từ Phương. Đây là trận chiến vì danh dự. Xoẹt, xoẹt. Theo những tiếng va chạm dữ dội vang lên, từng tia lửa bắn ra giữa Từ Phương và đám yêu vương. Từ Phương một mình chống lại đám yêu vương. Ngưu Ma Vương cũng không chạy nữa, cầm binh khí gia nhập vào vòng vây Từ Phương. Đến nước này, với thực lực và cảnh giới của Từ Phương, đây tuyệt đối là tử cục. Hắn cũng không cần phải chạy nữa, đương nhiên phải gia nhập vào trận chiến, cùng nhau bem chết Từ Phương. Từ Phương tay cầm quỷ sướng, vừa né tránh sự tấn công của đám yêu vương, vừa chém về phía một yêu vương. Sức mạnh quá lớn, yêu vương kia thực lực không đủ, bị Từ Phương chém đứt một cánh tay. Máu tươi phun ra từ cánh tay bị đứt, bắn lên người những yêu vương xung quanh, nhuộm đỏ một mảng. Chết đi cho ta. Ngưu Ma Vương cầm thần binh, hung hăng đập về phía Từ Phương đang giao chiến với những yêu vương khác. Đúng lúc này, Từ Phương đột nhiên quay đầu lại, hai mắt đỏ ngầu nhìn Ngưu Ma Vương đang tấn công mình. Hừ, đến đúng lúc lắm. Giọng nói khàn đặc của Từ Phương, một tay cầm quỷ sướng, một tay lấy ra hồ lô đỏ. Trảm Tiên Phi đao bay ra, con mắt trên thân đao lập tức khóa chặt vào đồng tử của Ngưu Ma Vương đang tấn công. Ngưu Ma Vương đột nhiên thấy hoa mắt, thân sắc ngẩn ngơ, đứng im giữa không trung. Thỉnh bảo bối quay về. Từ Phương cười lạnh một tiếng, một đao đẩy lùi một yêu vương, Trảm Tiên Phi đao bay ra khỏi tay hắn, thẳng hướng Ngưu Ma Vương đã bị định thân. Phụt, Trảm Tiên Phi đao xuyên qua cơ thể Ngưu Ma Vương, máu tươi bắn tung tóe. Ngưu Ma Vương đang ngây người bỗng nhiên tỉnh lại, đưa tay che vết thương trên cổ. Ngưu Ma Vương phun ra một ngụm máu, tạo thành màn xương máu trước mặt, thân thể giữa không trung như diều đứt dây, rơi xuống đất. Đồng thời, Trảm Tiên Phi đao cũng mang tiên thiên khí vốn thuộc về Tôn Ngộ Không trở lại trước mặt Từ Phương. Đây là tiên thiên khí. Những yêu vương đang giao chiến với Từ Phương, thấy Trảm Tiên Phi đao mang theo một đoàn ánh sáng trắng mờ ảo,
đều lộ vẻ kinh hãi và chấn động. Không ngờ, trên người Ngưu Ma Vương lại có tiên thiên khí. Việc Từ Phương có Trảm Tiên Phi Đao bọn hắn đều biết, nên không quá kinh ngạc. Ngược lại, tiên thiên khí này như đổ thêm dầu vào lửa, khiến cả đám sôi sục. Ai cũng biết, hiện tại hầu hết sinh linh đều là hậu thiên sinh linh. Trong tam giới, những kẻ vừa sinh ra đã là tiên thiên sinh linh chỉ đếm trên đầu ngón tay. Đó đều là những đại lão có thực lực cực kỳ khủng khiếp. Một khi hậu thiên sinh linh có được tiên thiên khí, cũng có thể nhờ đó chuyển hóa thành tiên thiên sinh linh. Tiên thiên sinh linh vừa sinh ra đã được trời đất chiếu cố, như Tôn Ngộ Không, được thiên địa linh khí tưới tắm và nuôi dưỡng, vừa sinh ra đã là tiên thiên sinh linh, vừa sinh ra đã đứng trên đỉnh cao. Máu chảy lênh láng trên mặt đất, cả bầu trời nhuộm đỏ, mùi máu tanh nồng nặc đến nghẹt thở. Từng yêu vương ngã xuống dưới đao của Từ Phương. Từ Phương toàn thân đẫm máu, đã bem được một phần yêu vương, nhưng hắn cũng bị thương nặng, khắp người đều là vết thương lớn nhỏ, máu không ngừng chảy ra. Dưới chân hắn là thi thể của từng yêu vương, còn hắn thì thở hổn hển, gần như kiệt sức. Những yêu vương bị đánh cho tan tác, thấy Từ Phương tàn bạo như vậy, không dám tiến lên nữa, ánh mắt nhìn Từ Phương đều mang theo vẻ sợ hãi. Quá tàn bạo. Trong lòng bọn hắn chỉ có một suy nghĩ này, tên này còn là người sao? Đáng sợ và tàn bạo như vậy, như một con hung thú thời thượng cổ. Dù Từ Phương lúc này đã bị thương nặng, nhưng bọn hắn đã mất không biết bao nhiêu yêu vương, trên người cũng đầy vết thương lớn nhỏ. Nếu không phải vừa đánh vừa lui, e rằng đã chết dưới đao của Từ Phương, trở thành vong hồn dưới chân hắn. Trận chiến này đã khiến bọn hắn sợ hãi. Đến đây, tiên thiên khí đang trong tay ta, chỉ cần bem ta là có thể có được tiên thiên khí. Từ Phương gầm lên với đám yêu vương đang sững sờ, khí thế lại bùng nổ. Cường độ hiện tại vẫn chưa đủ để hắn đột phá lên Đại La Kim Tiên. Chỉ có đường đặt vào chỗ chết mới có thể tìm được đường sống, mới có thể đột phá trong tuyệt cảnh. Đã ngươi muốn chết, chúng ta sẽ thành toàn cho ngươi. Bem, cướp tiên thiên khí. Trong đám yêu vương, một tên gầm lên giận dữ. Một đám yêu vương cảnh giới Thái Ất Kim Tiên lại bị một tên loài người dọa sợ, đây tuyệt đối là sỉ nhục không thể tả. Theo tiếng gầm này, những yêu vương phía sau cũng lao về phía Từ Phương. Tốt lắm, ha ha ha. Từ Phương cười lớn, vung đao chém về phía đám yêu vương đang lao tới. Máu như mưa rơi xuống đất, nhuộm đỏ vạn vật, chảy thành sông máu. Nửa bầu trời Bắc Câu Lô Châu đã bị mây máu dày đặc bao phủ, thỉnh thoảng có những tia sáng xuyên qua mây máu, chiếu vào bầu trời. Các đại lão đều bị trận chiến dữ dội này thu hút, trên bầu trời liên tục có những ánh mắt hướng về chiến trường Bắc Câu Lô Châu, quan sát xem chuyện gì đang xảy ra, tại sao lại nhuộm đỏ cả nửa bầu trời. Vạn vật chúng sinh trên trời đều đang kêu gào và run rẩy, mà mấy vị yêu tộc đại thánh là chủ nhà càng kinh hãi hơn. Trên địa bàn của mình lại có vô số yêu vương bị một tên loài người chỉ có cảnh giới Thái Ất Kim Tiên đỉnh phong tàn sát. Hiện tại, yêu vương ở khu vực đó gần như đã bị tàn sát. Điều này rõ ràng là dẫm đạp lên mặt mũi của mấy vị yêu tộc đại thánh bọn hắn. Vốn dĩ bọn hắn đang bế quan tu luyện, không chú ý đến Từ Phương đến Bắc Câu Lô Châu. Nhưng khí tức mạnh mẽ đột nhiên xuất hiện trên bầu trời đã khiến bọn hắn cảnh giác. Khi thần niệm quét qua toàn bộ Bắc Câu Lô Châu, mới phát hiện ra Từ Phương như sát thần đang điên cuồng tàn sát yêu vương. Mà những yêu vương này trong tay hắn, hoàn toàn không chịu nổi một đao, trực tiếp bị chém chết. Một tên loài người cấp Thái Ất Kim Tiên lại có chiến lực đáng sợ như vậy. Ngay cả Đại La Kim Tiên cũng khó mà giao chiến đến mức này. Tên tiểu tử này lại là ngươi. Trong một thung lũng bí mật ở sâu trong Bắc Câu Lô Châu, Côn Bằng đang ngủ say phát ra tiếng gầm giận dữ, âm thanh vang vọng khắp nơi. Đá xung quanh lăn xuống ầm ầm, những yêu tộc gần đó bị tiếng gầm giận dữ của Côn Bằng dọa cho chạy tán loạn, sợ hãi tột độ. Côn Bằng lão tổ đã mấy nghìn năm rồi không nổi giận như vậy, đây là lần đầu tiên. Trên bầu trời, Như Lai, Ngọc Đế và một vài đại lão khác trong tam giới đang dùng thần niệm giao tiếp với nhau. Ngọc Đế thấy Từ Phương đại sát tứ phương trên địa bàn của yêu tộc, trong lòng không khỏi vui mừng. Có thể làm suy yếu thực lực của yêu tộc, đối với hắn mà nói là chuyện tốt. Đến lúc đó, biết đâu còn có thể gián tiếp khống chế yêu tộc. Như Lai cũng không đổi sắc, niệm Phật hiệu, miệng lẩm bẩm A Di Đà Phật. Yêu tộc suy yếu, đối với bọn hắn cũng có lợi ích rất lớn. Ngọc Đế lão nhi, người của Thiên Đình ngươi đến địa bàn yêu tộc ta bem chóc, chẳng lẽ muốn khiêu khích chiến tranh giữa Thiên Đình và yêu tộc sao? Đừng tưởng yêu tộc chúng ta im lặng là có thể mặc người ta nhào nặn. Côn Bằng truyền thần niệm lên bầu trời, nói chuyện với Ngọc Đế. Đạo huynh, ngươi hiểu lầm rồi. Từ Phương xuống địa bàn yêu tộc không phải do Thiên Đình chỉ thị, mà là do người của yêu tộc các ngươi có lỗi trước. Tự ý cướp đoạt tiên thiên khí của Tôn Ngộ Không. Mà Từ Phương là huynh đệ kết nghĩa của Tôn Ngộ Không, đương nhiên phải đòi lại tiên thiên khí. Hơn nữa, Tôn Ngộ Không trước đây là người của Thiên Đình ta. Người của yêu tộc các ngươi làm hại người của Thiên Đình ta, đạo huynh, trẫm thấy ngươi mới là người nên cho trẫm một lời giải thích. Ngọc Đế thần sắc bình tĩnh, giọng nói ôn hòa, ung dung nói, trực tiếp đổ hết lỗi lên đầu yêu tộc. Ngụ ý trong lời nói như thể tất cả đều là lỗi của yêu tộc, Thiên Đình ngược lại còn là nạn nhân. Cái gì? Muốn ta cho ngươi một lời giải thích? Hạo Thiên, ngươi cũng dám nói ra những lời này sao? Côn Bằng phẫn nộ nói, giọng nói run lên vì tức giận.
Tên này lại còn đổ lỗi cho hắn. Côn Bằng đạo huynh, ngươi đừng vội tức giận. Chuyện này, cả hai bên đều có lỗi. Ta thấy cục diện này cũng không thể tránh khỏi. Nếu Từ Phương có thể sống sót dưới sự tấn công của đám yêu vương, chuyện này coi như bỏ qua. Nếu hắn không thể, vậy thì đành nghe theo số phận. Được chứ? Như Lai mặt mày từ bi, ra vẻ thương xót chúng sinh. Nếu người thường nhìn thấy, còn thật sự tưởng Như Lai là Phật tổ cứu khổ cứu nạn. Ngọc Đế định nói gì đó, nhưng thấy Côn Bằng không lên tiếng, liền im lặng. Kỳ thực hắn không cần phải quan tâm đến những thứ này, chỉ là sợ Từ Phương gặp nguy hiểm, muốn ra tay cứu Từ Phương vào thời khắc mấu chốt. Bây giờ Từ Phương đã trở thành người của hắn, nếu để tâm phúc đầu tiên của mình chết như vậy, sau này chắc chắn sẽ không có ai trung thành với hắn nữa. Nhưng hắn không ngờ đám yêu vương này lại dám cướp đoạt tiên thiên khí của Tôn Ngộ Không. Từ Phương lại không sợ yêu tộc, một mình xông vào địa bàn của yêu tộc, còn đánh cho đám yêu vương tan tác, thật sự khiến hắn kinh ngạc. Phải biết rằng thực lực của đám yêu vương này đều không tệ, hầu hết đều là cảnh giới Thái Ất Kim Tiên. Mà chiến lực và thiên phú đáng sợ của Từ Phương, có thể một mình đại chiến với nhiều yêu vương như vậy, quả thật khó tin. Hy vọng ngươi có thể cho trẫm một bất ngờ. Ngọc Đế nhìn Từ Phương đang chiến, thầm nghĩ. Bây giờ Từ Phương đã ở đỉnh cao Thái Ất Kim Tiên, chỉ cần đột phá lên Đại La Kim Tiên mới có khả năng sống sót. Đám yêu vương này tuy bị hắn đánh cho tan tác, nhưng tình hình hiện tại của Từ Phương cũng rất nguy cấp. Bên dưới, Từ Phương hai tay cầm đao, thở hổn hển, hai mắt đỏ ngầu, khí thế suy yếu, dường như sắp đứt hơi. Giao chiến lâu như vậy, hắn gần như đã cạn kiệt tu vi. Hiện tại vẫn có thể đứng vững, hoàn toàn là nhờ ý chí kiên cường. Đám yêu vương cũng bị hắn bem đến đỏ mắt, liều mạng lao về phía Từ Phương. Từng yêu vương ngã xuống dưới đao của Từ Phương. Lúc đầu, Từ Phương còn có thể ngang tài ngang sức với đám yêu vương, nhưng bây giờ chỉ có thể lùi dần, không còn sức lực chiến đấu với đám yêu vương đang tấn công dữ dội. Bị đánh lùi vài bước mới miễn cưỡng đứng vững. Từ Phương đột nhiên phun ra một ngụm máu, sắc mặt trắng bệch, khí thế suy yếu đến cực điểm, thân hình lảo đảo. Trên bầu trời, thấy Từ Phương bị đánh lùi, ánh mắt Ngọc Đế đột nhiên co lại, vẻ mặt lo lắng. Hiện tại Từ Phương đã rơi vào thế yếu, cơ thể kiệt quệ, pháp lực đã cạn kiệt. Nếu đám yêu vương này tiếp tục tấn công, Từ Phương chắc chắn không địch lại, sẽ chết trong tay đám yêu vương này. Ngọc Đế định ra tay giúp đỡ Từ Phương, nhưng Như Lai và Côn Bằng lại không đồng ý. Hạo Thiên đã có ước định trước, kết quả cuối cùng của Từ Phương ra sao, đều phải xem tạo hóa của hắn. Sống chết không phải chuyện chúng ta nhúng tay vào. Giọng nói du dương của Như Lai vang lên, nhắc nhở Ngọc Đế. Xem ra hắn ta không chống đỡ nổi nữa rồi. Ngọc Đế lão nhi, nếu ngươi muốn cứu hắn, trước tiên phải hỏi xem ta có đồng ý hay không. Giọng nói trầm nặng của Côn Bằng cũng vang lên, nhắc nhở Ngọc Đế. Trước đó đã có giao ước, Từ Phương đã bem nhiều yêu vương của hắn như vậy, lúc này hắn chỉ mong Từ Phương chết sớm. Nếu Ngọc Đế muốn nhúng tay vào, hắn sẽ liều mạng khiến Ngọc Đế phải trả giá đắt. Thấy thái độ của Như Lai và Côn Bằng, Ngọc Đế hừ lạnh một tiếng, không nói gì nữa, mà tiếp tục nhìn xuống chiến trường, quan sát động tĩnh của Từ Phương. Dù có Như Lai và Côn Bằng ngăn cản, liều mạng hắn cũng phải cứu Từ Phương một mạng. Nhân tài tiền đồ vô lượng như vậy, hắn không thể bỏ mặc. Vốn đã không có thế lực và thuộc hạ, nếu Từ Phương lại chết, hắn thật sự sẽ trở thành kẻ chỉ huy cô độc. Đến lúc đó, hắn, Ngọc Đế, chẳng phải sẽ trở thành trò cười lớn nhất tam giới sao? Mặc dù hiện tại hắn cũng là một trò cười. Dưới chiến trường, Từ Phương phun ra một ngụm máu lớn, cố gắng giữ tỉnh táo, ánh mắt vẫn sắc bén nhìn những yêu vương đang lao về phía mình. Nâng quỷ sướng lên, ngửa mặt lên trời gầm lên một tiếng, rồi lại xông vào đám yêu vương. Đao quang như tên, khí lãng cuồn cuộn, xung quanh bán kính trăm dặm đã bị dư ba của trận chiến san bằng. Mặt đất đã bị máu tươi nhuộm đỏ, nửa tấc đất đều thấm ra máu đỏ tươi. Cảnh tượng kinh hoàng này đã không thể dùng lời nào để hình dung. Nếu phải nói một câu, e rằng chỉ có thể là kinh hãi tột độ. Phập, phập. Sau một loạt đao quang lóe lên, trên người Từ Phương lại thêm vài vết thương, cánh tay bị chém mất vài miếng thịt. Trong chốc lát, máu tươi không ngừng trào ra từ khóe miệng Từ Phương, sắc mặt trông vô cùng kỳ dị, trắng bệch đến cực điểm. Đến lúc này, hắn đã hoàn toàn tiêu hao hết toàn bộ pháp lực trên người, ngay cả sức mạnh của nhục thân cũng gần như bị vắt kiệt. Tay cầm quỷ sướng cũng không nhịn được run lên. Hiện tại, hắn ngay cả sức mạnh vung đao bem địch cũng dường như không còn, ý thức dường như sắp chìm vào hỗn độn. Hắn thực sự sắp không chịu nổi nữa. Thế nhưng, khoảng cách để hắn đột phá đến cảnh giới Đại La Kim Tiên vẫn còn khá xa. Đột phá Đại La Kim Tiên cần tam hoa tụ đỉnh, nhưng hiện tại hắn còn chưa ngưng tụ được một đóa hoa nào, khoảng cách đến tam hoa còn xa vời vợi. Phá rồi lập, cần có cơ hội. Hắn dường như chỉ thiếu một cơ hội như vậy. Vừa lững thững một chút, những yêu vương bên dưới liền hung hãn lao về phía Từ Phương. Trên chiến trường còn lại khoảng chưa đến 10 yêu vương, đều là tu vi Thái Ất Kim Tiên. Tuy bị Từ Phương đánh trọng thương, nhưng trong cơ thể vẫn còn sót lại không ít pháp lực và sức mạnh. Sức mạnh của 10 vị Thái Ất Kim Tiên, với trạng thái hiện tại của Từ Phương, đối phó với chúng gần như chỉ có con đường chết, căn bản không có đường sống.
Huynh đệ, dốc toàn lực một kích, giải quyết tên thiên đình này, đoạt lấy tiên thiên chi khí, chúng ta cùng chia nhau. Cuối cùng, biết đâu chúng ta đều có thể bước lên đại đạo chí cao vô thượng. Một yêu vương hô lớn. Bỗng nhiên, sức mạnh trên người hắn bắt đầu hội tụ, linh khí xung quanh bắt đầu điên cuồng hội tụ về đây, vô hình chung lại hình thành một cơn lốc lớn. Mấy yêu vương này tắm mình trong cơn lốc linh khí, khí tức cuồng bạo dâng trào, năng lượng cuồn cuộn, toàn thân đều được linh khí bao quanh. Xung quanh đều có thần quang tắm rửa, hà quang bay lượn, ánh sáng không ngừng, thiên địa đều ầm ầm vang vọng. Những yêu vương này ngưng tụ ra khí tức và sức mạnh kinh khủng như vậy, đây là chuẩn bị cho trận chiến cuối cùng sao? Từ Phương phun ra một ngụm máu, giọng nói có chút mệt mỏi. Một cỗ lực lượng mạnh mẽ như vậy, công kích và năng lượng hình thành do sự hội tụ sẽ rất lớn. Xem ra những yêu vương này định liều chết với hắn, muốn triệt để tiêu diệt và giải quyết hắn. Đã như vậy, thì tới đi. Ha ha ha. Từ Phương nắm chặt quỷ sướng cười lớn, mái tóc dài rối bù tung bay phía sau. Cơ thể hiện tại trông có vẻ yếu ớt, đang lay lắt trong làn sóng năng lượng kinh hoàng này, dường như khoảnh khắc tiếp theo sẽ bị nuốt chửng, tiêu vong. Bộ dạng trông vô cùng đáng thương, tình cảnh nguy ngập. Tuy nhiên, hắn lại không hề tỏ ra chút sợ hãi nào. Quỷ sướng trong tay hắn cũng tỏa ra ánh sáng cực kỳ chói lọi, sát khí ngưng tụ thành thực chất, nham hiểm bao quanh thân đao. Thân đao đen nhánh sáng lấp lánh. Ở phía bên kia, đám yêu vương cũng đã hội tụ xong lực lượng. Huyết vụ nồng nặc tràn ngập giữa thiên địa, vì bị cơn lốc linh khí này cuốn trôi, lúc này đã loãng đi không ít. Sử dụng chiêu thức và sức mạnh mạnh nhất của mình, đám yêu vương không chút do dự liền tấn công về phía Từ Phương. Lực lượng giữa thiên địa vào khoảnh khắc này đều bị dẫn động, không gian dường như có dấu hiệu rạn nứt, phát ra tiếng rắc rắc. Ầm ầm ầm, chịu đựng công kích khủng bố, ầm ầm bay vút lên, rơi xuống phía trên Từ Phương. Ánh sáng năng lượng chói mắt chiếu rọi thiên địa. Từ Phương cầm quỷ sướng, trong nháy mắt liền bị ánh sáng năng lượng bao phủ hoàn toàn, gần như không có chút sức phản kháng nào để chống đỡ. Giữa thiên địa, chỉ còn lại tiếng công kích của mấy yêu vương này vang vọng, không thấy bóng dáng Từ Phương đâu nữa, dường như đã hoàn toàn biến thành tro bụi trong vụ nổ và cuồng phong năng lượng này. Trên cửu thiên, sắc mặt Ngọc Đế căng thẳng, thần niệm điên cuồng quét qua chiến trường tìm kiếm khí tức của Từ Phương. Dựa theo thân thể yếu ớt của Từ Phương, một kích toàn lực của nhiều thái ất kim tiên như vậy, Từ Phương tuyệt đối không thể đỡ được. Nhưng khi hắn quét qua một vòng, lại không tìm thấy bất kỳ khí tức nào của Từ Phương trong làn sóng năng lượng này. Sắc mặt hắn lập tức đại biến, trong lòng chợt lạnh. Hắn là cảnh giới chuẩn thánh, vậy mà lại không dò ra được khí tức của Từ Phương. Chẳng lẽ Từ Phương thật sự đã chết trong trận chiến này sao? Hắn vốn tưởng rằng Từ Phương có thể phá rồi lập trong trận chiến này, đúc thành cảnh giới Đại La Kim Tiên, nhưng không ngờ Từ Phương lại trực tiếp bỏ mạng trong trận chiến này. Thậm chí hắn còn chưa kịp ra tay cứu giúp. Điều này thật sự khiến hắn có chút không thể tin được. Ha ha. Giữa thiên địa này đã không còn khí tức của tên tiểu tử đó nữa, chứng tỏ hắn đã chết dưới sự vây công của yêu tộc ta rồi. Giọng nói của Côn Bằng vang lên, lời nói mang theo sự hưng phấn đã không hề che giấu mà bộc lộ ra ngoài. Từ Phương đã bem nhiều yêu vương của hắn như vậy, có thể chết dưới công kích của những yêu vương này cũng coi như là một chuyện đại khoái nhân tâm. Việc ở đây đã xong, chư vị, chúng ta đều trở về thôi. Giọng nói của Như Lai cũng vang lên ngay sau giọng nói của Côn Bằng. Từ Phương chết, đối với hắn mà nói cũng khá hả giận. Bất kể là lần trước Từ Phương chém chết phân thân của hắn, hay là Từ Phương nhiều lần phá hoại kế hoạch của hắn đều đã không thể nhẫn nhịn Từ Phương được nữa. Nếu không phải nể mặt Từ Bồ Đề, hắn đã sớm tự mình ra tay bóp nát Từ Phương rồi. Lần này mượn tay yêu tộc bem chết Từ Phương, đối với hắn mà nói cũng là một chuyện tốt. Sắc mặt Ngọc Đế trầm trọng, nghe lời của Như Lai và những người khác, im lặng hồi lâu cũng không nói nên lời. Hắn không ngờ Từ Phương lại chết như vậy. Nếu như trước khi đám yêu vương công kích, hắn đã cứu Từ Phương đi, thì có lẽ Từ Phương sẽ không chết. Một cỗ hối hận và tự trách sâu sắc dâng lên từ đáy lòng hắn. Nói như vậy, hắn chính là hung thủ hại chết Từ Phương. Đây chính là tâm phúc và trợ thủ đắc lực mà hắn vừa mới thu nhận à. Vậy mà lại chết ngay trước mắt hắn như vậy. Bên dưới, đám yêu vương thấy một kích toàn lực của chúng đã đánh Từ Phương thành tro bụi, lập tức kinh ngạc không thôi. Trên mặt đều lộ ra vẻ mừng như điên, vội vàng chạy đến chỗ Từ Phương vừa đứng để tìm kiếm tiên thiên chi khí kia. Chỗ Từ Phương vừa đứng lúc này đã bị công kích của đám yêu vương đánh thành một hố sâu khổng lồ. Đá vụn và đất đá lăn xuống đáy hố sâu, mà Từ Phương lại không thấy bóng dáng đâu, dường như đã hoàn toàn biến mất khỏi mảnh trời này. Ngay cả tiên thiên chi khí kia, lúc này cũng đã biến mất không thấy tăm hơi. Tiên thiên chi khí đâu rồi? Không lẽ cũng bị đánh tan rồi sao? Mãng xà yêu vương trừng lớn mắt rắn, tìm kiếm tiên thiên chi khí, nhưng lại không phát hiện ra tung tích của nó, liền nghi hoặc hỏi. Theo lý mà nói thì không nên như vậy à? Tiên thiên chi khí này là khí của trời đất, công kích bình thường căn bản không thể tiêu diệt nó. Cho dù là nhân vật cấp chuẩn thánh, muốn tiêu diệt tiên thiên chi khí cũng gần như không thể. Sư tử yêu vương không dám tin nói, tìm kiếm tiên thiên chi khí khắp nơi. Hắn không tin, chỉ bằng công kích của mấy thái ất kim tiên bọn họ, lại có thể triệt để tiêu diệt tiên thiên chi khí kia. Nghĩ thế nào cũng thấy không thể nào.
Nếu tiên thiên chi khí không bị tiêu diệt, vậy thì nó đã đi đâu? Một yêu vương chất vấn. Bọn họ tốn nhiều công sức như vậy, chính là vì tiên thiên chi khí này. Nếu nó biến mất, chẳng phải là uổng công vô ích sao? Trận chiến này với Từ Phương, bọn họ không chỉ mất pháp lực và tu vi, mà còn mất rất nhiều pháp bảo và sinh mạng của đồng bọn. Tìm kỹ đi, biết đâu bị đất đá chôn vùi rồi. Những yêu vương khác nói, bắt đầu tìm kiếm từng tấc đất trên chiến trường này. Ta nói, các ngươi đang tìm cái này sao? Đúng lúc này, một giọng nói chậm rãi vang lên giữa thiên địa, truyền vào tai đám yêu vương. Đám yêu vương đang cúi đầu tìm kiếm tiên thiên chi khí trên chiến trường, sau khi nghe thấy giọng nói này, đột nhiên quay người lại, nhìn về phía bóng người lơ lửng giữa không trung. Lập tức, tất cả mọi người đều không khỏi nhìn lên bóng người lơ lửng trên bầu trời, sắc mặt vô cùng kinh hãi và sợ hãi. Từ Phương, ngươi chưa chết. Mãng Xà yêu vương vừa quay người lại, nhìn thấy liền vô cùng kinh ngạc nói, giọng nói cũng không nhịn được run rẩy. Từ Phương vậy mà chưa chết. Trên bầu trời, Từ Phương quần áo tả tơi, tóc dài tung bay, trên đỉnh đầu có 3 đóa hoa rực rỡ nở rộ. Những vết thương trên người cũng đã hoàn toàn lành lặn, toàn thân tỏa ra khí thế hùng hồn, mạnh hơn trước không biết bao nhiêu lần. Tam hoa tụ đỉnh, Đại La Kim Tiên. Sư tử yêu vương há hốc mồm nhìn Từ Phương, nhìn 3 đóa kim hoa trên đỉnh đầu hắn, tim đập thình thịch. Đại La Kim Tiên, Từ Phương vậy mà phá rồi lập, đạt đến cảnh giới Đại La Kim Tiên. Sao có thể? Phá rồi lập nào có dễ dàng như vậy? Cứ như vậy mà đã đạt đến Đại La Kim Tiên, có phải hơi quá khoa trương rồi không? Những yêu vương khác cũng kinh hãi nhìn 3 đóa hoa cực kỳ bắt mắt trên đỉnh đầu Từ Phương. Tam hoa tụ đỉnh, là thật. Từ Phương thật sự đã đạt đến cảnh giới Đại La Kim Tiên, đột phá thành công. Kinh ngạc không chỉ là những yêu vương này, mà còn kinh ngạc hơn chính là những đại lão trên Cửu Thiên đang chuẩn bị rời đi. Khi nhìn thấy 3 đóa hoa trên đỉnh đầu Từ Phương, sắc mặt cũng trở nên vô cùng kỳ dị, vẻ mặt ngỡ ngàng, ngay cả lời nói cũng không nói nên lời, cảm xúc trong lòng như sóng cuộn biển gầm. Đạt đến cảnh giới của bọn họ, tâm cảnh đã đạt đến cảnh giới cực cao, chuyện bình thường căn bản không thể khiến nội tâm bọn họ dao động. Nhưng lúc này, bọn họ lại bị màn phá rồi lập của Từ Phương làm cho chấn động. Ngọc Đế vốn đã thất vọng, lúc này trên mặt cũng lộ ra vẻ vui mừng. Nếu không phải uy nghi của Ngọc Đế, e rằng hắn đã cười to rồi. Tuy nhiên, sắc mặt của Côn Bằng và Như Lai lại không được tốt lắm. Không ngờ Từ Phương vẫn chưa chết, mạng ngươi thật lớn. Trong mắt Như Lai mang theo một tia sắc khí không dễ phát hiện. Tốc độ trưởng thành của Từ Phương quá nhanh, nhanh như vậy đã đạt đến cảnh giới Đại La Kim Tiên. Ban đầu, chỉ coi hắn là một con kiến hôi không đáng kể, không ngờ hiện tại con kiến hôi này không chỉ phá hoại chuyện của hắn, mà còn trưởng thành nhanh như vậy. Vốn tưởng rằng Từ Phương sẽ chết dưới sự vây công của đám yêu vương, nhưng không ngờ Từ Phương lại phá rồi lập, thành công tiến vào cảnh giới Đại La Kim Tiên. Tên tiểu tử khốn kiếp. Côn Bằng nghiến răng nghiến lợi nhìn Từ Phương. Tên này thật sự quá đáng ghét. Nếu không có nhiều cao thủ ở đây như vậy, hắn đã sớm xông qua, một chưởng đập chết Từ Phương rồi. Lần này coi như là yêu tộc hắn gặp nạn, nhiều yêu vương như vậy mà lại không bem được một người. Ta rất muốn biết, hắn vừa rồi làm thế nào để tránh được đòn tấn công đó, đồng thời tránh được sự dò xét của chúng ta. Trên Cửu Thiên, một bóng người ẩn nấp đột nhiên lên tiếng. Phải biết rằng thực lực và cảnh giới của bọn họ vượt xa đám yêu vương và Từ Phương. Nhưng khi bọn họ dò xét, đều không dò ra được khí tức của Từ Phương. Nhưng sau đó Từ Phương lại đột nhiên xuất hiện, điều này khiến bọn họ có chút khó hiểu. Dưới chiến trường, Từ Phương cầm quỷ sướng, hồ lô đỏ cũng thả ra Trảm Tiên Phi Đao. Lập tức không dám trì hoãn thời gian nữa, trực tiếp đổ sát đám yêu vương bên dưới. Vừa rồi hắn suýt chút nữa thật sự đã chết dưới công kích của đám yêu vương đó. Nếu không phải nhục thân hắn cường đại, còn sót lại một tia sinh cơ, vừa lúc lại tìm được cơ hội phá rồi lập, thuận lợi ngưng tụ tam hoa tụ đỉnh, nếu không, hắn đã thật sự chết rồi. Trước đó dây dưa với đám yêu vương này, chính là vì muốn đột phá đến cảnh giới Đại La Kim Tiên trong trận chiến này. Hiện tại, đã đột phá đến cảnh giới Đại La Kim Tiên, hắn cũng không muốn ở lại đây lâu hơn nữa. Hắn phải lấy tiên thiên chi khí, nhanh chóng trở về Thiên Đình trả lại cho Tôn Ngộ Không, nếu không, đến lúc đó con khỉ này thật sự bị Thái Thượng lão quân thiêu thành cho bụi thì phiền phức rồi. Tôn Ngộ Không có tiên thiên chi khí mới là Tôn Ngộ Không hoàn chỉnh, sức mạnh trên người mới có thể phát huy ra được. Mời bảo bối quay về. Từ Phương quát lớn một tiếng, Trảm Tiên Phi Đao lơ lửng phía sau liền hóa thành một luồng ánh sáng, nhanh chóng chém về phía đám yêu vương vẫn còn đang ngỡ ngàng. Trảm Tiên Phi Đao, cộng thêm thực lực Đại La Kim Tiên hiện tại của hắn, những yêu vương này lúc này trong tay hắn, không khác gì gà đất chó sành, căn bản không thể ngăn cản tiết tấu bem chóc của hắn. Một chiêu, một yêu vương liền bị Từ Phương chém làm đôi. Đồng thời, Trảm Tiên Phi Đao cũng xuyên thủng ngực một yêu vương, thịt nát xương vụn bắn tung tóe. Đám yêu vương sợ hãi vội vàng bỏ chạy, căn bản không dám dừng lại dù chỉ một chút. Vừa rồi, nếu Từ Phương chưa đột phá đến cảnh giới Đại La Kim Tiên, bọn họ vẫn còn có sức mạnh để chiến đấu với Từ Phương. Nhưng hiện tại Từ Phương đã đột phá đến cảnh giới Đại La Kim Tiên, mấy tên Thái Ất Kim Tiên đã cạn kiệt pháp lực như bọn họ, căn bản không phải là đối thủ của Từ Phương.
Hiện tại, chỉ có chạy trốn mới là con đường sống duy nhất của bọn họ, mới có khả năng sống sót. Nếu không, tuyệt đối sẽ tiêu đời. Chạy mau, tản ra, chạy mau. Mãng xà yêu vương hét lớn một tiếng, lập tức hóa thành hình tròn, chạy như điên về một hướng. Không chạy nữa, Từ Phương sẽ bem sạch bọn họ. Chạy, chạy được sao? Các ngươi giúp ta đột phá đến cảnh giới Đại La Kim Tiên, ta còn chưa cảm ơn các ngươi đàng hoàng, sao lại đi sớm như vậy? Đều ở lại cho ta. Từ Phương cười lạnh một tiếng, quỷ sướng trong tay rung lên. Ngay sau đó, thân hình Từ Phương lập tức hóa thành một luồng ánh sáng, đuổi theo đám yêu vương đang bỏ chạy. Muốn chạy trốn trước mặt hắn, căn bản là không thể. Vẫn là ở lại cho ta đi, nếu không, huynh đệ của các ngươi sẽ cô đơn đấy. Giọng nói lạnh lùng của Từ Phương vang vọng bên tai đám yêu vương. Khoảnh khắc tiếp theo, hắn liền giơ tay chém một đao về phía đám yêu vương đang bỏ chạy. Một yêu vương không kịp đỡ, trực tiếp bị Từ Phương chém làm đôi từ phía sau, bộ dạng vô cùng thê thảm, máu tươi ào ạt chảy ra từ cơ thể hắn, lập tức mất mạng. Sau khi giải quyết xong yêu vương này, Từ Phương lại quay đầu đuổi bem những yêu vương khác. Mỗi yêu vương gần như đều không chịu nổi một đao trong tay hắn. Một đao qua đi liền có thể giải quyết mọi vấn đề. Một đao rồi lại một đao, Từ Phương dường như đã chìm vào một loại khoái cảm, tất cả yêu vương bỏ chạy đều chớt dưới đao quỷ sướng của hắn. Mặt đất vốn đã nhuộm đỏ máu, vì thi thể của những yêu vương này mà lại càng thêm đậm màu, khiến khu vực này trở nên quỷ dị và đáng sợ hơn. Nhìn đám yêu vương bị Từ Phương đổ sát toàn bộ, Côn Bằng đã không nhịn được nữa mà nổi giận, mắt đỏ ngầu, sát khí trên người như nước vỡ đê, tuôn trào ra. Bản thể đang tu luyện trong động phủ cũng tức giận đến run người. Từ Phương này là muốn tuyệt tử tuyệt tôn hắn a? Chẳng lẽ tên tiểu tử này muốn đổ sát toàn bộ yêu tộc hắn sao? Mặc dù những yêu vương này không tính là gì ở Bắc Câu Lô Châu, nhưng cũng là một thế lực không yếu. Tiểu tử cuồng vọng, dám ở Bắc Câu Lô Châu ta làm càn, tìm chết. Phân thân của Côn Bằng đột nhiên giang cánh, không quan tôi mặt mũi của Ngọc Đế và những người khác nữa, trực tiếp lao nhanh về phía Từ Phương bên dưới, khí tức trên người cực kỳ cuồng bạo, mơ hồ có cảnh giới thực lực Đại La Kim Tiên đỉnh phong. Nghe thấy tiếng động, Từ Phương đột nhiên quay đầu lại, chỉ thấy Côn Bằng với tốc độ cực nhanh đã đến trước mặt mình, tay cầm vũ khí liền hung hăng chém về phía mặt hắn, trực tiếp muốn đánh trúng chỗ hiểm của hắn. Keng! Từ Phương phản ứng lại, dùng quỷ sướng đỡ trước mặt, cứng rắn đỡ được công kích cực nhanh này của Côn Bằng. Tuy nhiên, hắn lập tức cảm thấy hổ khẩu hơi tê dại, vì lực đạo của Côn Bằng cực kỳ mạnh, lại thêm tốc độ cực nhanh, nhất thời hắn có chút không đỡ được. Xoẹt! Một tia lửa bắn ra, thân ảnh của Từ Phương và Côn Bằng tách ra, lùi lại mấy chục trượng. Côn Bằng với đôi mắt đầy sát khí cũng có chút kinh ngạc. Vừa rồi một kích đó của hắn gần như đã đạt đến toàn lực của phân thân, vậy mà trong tình huống bị tập kích, Từ Phương vẫn có thể dễ dàng đỡ được. Điều này thật sự khiến hắn cảm thấy chấn động. Tiểu tử, thực lực cũng không tệ. Nhưng hôm nay dù thế nào, ngươi đã bem nhiều yêu vương của yêu tộc ta như vậy, ngươi cũng khó thoát khỏi cái chết. Côn Bằng lắc lắc tay, nhìn Từ Phương với ánh mắt hung dữ, hận không thể lột ra rút gân Từ Phương. Bem yêu vương của ngươi thì sao? Hôm nay nếu ngươi dám cản ta liền bem cả ngươi. Từ Phương lạnh lùng đáp trả, thu hồi Trảm Tiên Phi Đảo, cầm quỷ sướng chỉ vào Côn Bằng. Chỉ là một phân thân Đại La Kim Tiên mà thôi, tiểu tử cuồng vọng. Côn Bằng gầm lên một tiếng, thân hình lại hóa thành một cái bóng, nhanh chóng lao về phía Từ Phương. Côn Bằng nổi tiếng với tốc độ, vì vậy, cho dù là Lưu Vân Hóa Hồng thuật mà Từ Phương học được từ chỗ tổ sư Bồ Đề cũng hoàn toàn không thể so sánh được. Trong tam giới, nếu nói ai có tốc độ nhanh nhất, tuyệt đỉnh tam giới, thì chỉ có Côn Bằng. Bèo. Bên tai Từ Phương chỉ nghe thấy một tiếng gió rít qua, giây tiếp theo, đao trong tay Côn Bằng đã đến trước mặt hắn, đâm mạnh về phía ngực hắn, dường như khoảnh khắc tiếp theo, đầu của Từ Phương sẽ bị hắn chém rơi xuống đất. Khi cảm nhận được đao mang sắc bén đã đến cổ mình, Từ Phương mới đột nhiên phản ứng lại, vội vàng tạo thành một lớp linh khí chắn trước người, đồng thời thân thể cũng vội vàng lùi về phía sau, quỷ sướng trong tay nhanh chóng chắn trước người, muốn ngăn cản công kích của Côn Bằng. Tuy nhiên, công kích của Côn Bằng quá hung hãn, những phòng ngự mà Từ Phương làm đều bị Côn Bằng hóa giải từng cái một, căn bản không thể ngăn cản bước chân tấn công bem chóc của Côn Bằng. Phập, máu tươi bắn ra, đóa hoa máu đỏ tươi bay lượn trong không khí. Từ Phương không kịp đề phòng, trực tiếp bị Côn Bằng chém mất một miếng thịt lớn trên cánh tay, lộ ra xương trắng bên trong. Ặc! Từ Phương kêu lên đau đớn, vội vàng tế ra Trảm Tiên Phi Đao trong hồ lô đỏ, đồng thời cầm máu cho cánh tay, trong miệng đột nhiên hét lớn, mời bảo bối quay về. Trảm Tiên Phi Đao vút ra khỏi hồ lô đỏ, chém về phía Côn Bằng. Trảm Tiên Phi Đao, đáy bài của ngươi chỉ có vậy thôi sao? Ha ha. Đối với người khác, Trảm Tiên Phi Đao này là một lợi khí, nhưng trước mặt bổn tọa, chỉ là trò trẻ con. Côn Bằng cười lớn một tiếng, đối mặt với Trảm Tiên Phi Đao đang bay tới, khí tức trên người đột nhiên tăng vọt, giọt tinh huyết chuẩn thánh của Côn Bằng trong cơ thể hoàn toàn bộc phát ra. Chỉ cần giải quyết được Trảm Tiên Phi Đao của Lục Áp đạo nhân này, tính mạng của Từ Phương cũng nằm trong tay hắn. Trước đó bị Từ Phương làm bị thương, là do hắn quá chủ quan. Hiện tại hắn sẽ không như vậy nữa. Keng!
Keng, keng. Trảm Tiên Phi Đao va chạm với vũ khí trong tay Côn Bằng, tạo ra từng tia lửa. Đối với yêu vương có cảnh giới tương đối thấp, không có vấn đề và áp lực gì cả, có thể nói là đại sát khí đoạt mạng. Nhưng nếu đối đầu với một số tu sĩ có cảnh giới tương đối cao thì lại có vẻ hơi khó khăn, hiệu quả tự nhiên cũng không còn như khi đối phó với những người có cảnh giới tương đối thấp nữa. Đây cũng là lý do tại sao Từ Phương không trực tiếp tế ra Trảm Tiên Phi Đao. Dùng pháp lực khống chế Trảm Tiên Phi Đao, Từ Phương cầm quỷ sướng cũng gia nhập vào trận chiến, liên thủ với Trảm Tiên Phi Đao đối phó với Côn Bằng. Thực lực của Côn Bằng vốn đã cực kỳ khủng bố, hiện tại lại thêm giọt tinh huyết trong cơ thể hắn hoàn toàn bộc phát ra, Côn Bằng được tăng cường lúc này, thực lực càng thêm đáng sợ. Cho dù có sự trợ giúp của Trảm Tiên Phi Đao, khi đối phó với Côn Bằng, Từ Phương hiện tại cũng có vẻ hơi khó khăn. Dù sao hắn cũng mới bước vào cảnh giới Đại La Kim Tiên, căn cơ và thực lực chưa vững chắc. Đối đầu với Côn Bằng lão luyện này, nếu không phải vì có sự tăng cường thuộc tính của hệ thống, e rằng hắn đã sớm rơi vào thế hạ phong. Ngay từ khi Côn Bằng xuất hiện, hắn đã dự đoán được tình hình hiện tại. Mặc dù trước đây hắn từng vượt cấp đồ sát phân thân huyền tiên của Như Lai, nhưng phân thân của Côn Bằng hiện tại lại hoàn toàn khác biệt. Phân thân của Côn Bằng hiện tại là thực lực Đại La Kim Tiên đỉnh phong. Trên chiến trường, Từ Phương dần dần rơi vào thế hạ phong, cục diện cũng nghiêng về phía Côn Bằng. Thấy Từ Phương dường như sắp thua, tiếng cười đắc ý của Côn Bằng cũng vang lên. "Tiểu tử, hôm nay chính là ngày chớt của ngươi. Khi ngươi cuồng vọng, có từng nghĩ đến ngày hôm nay không? Đừng tưởng rằng có Trảm Tiên Phi Đao liền vô địch thiên hạ. Nếu không phải vì một số nguyên nhân, con châu chấu ngươi đã sớm bị bổn tọa bóp nát rồi, sao có thể sống đến bây giờ?" Giọng nói của Côn Bằng mang theo vẻ đắc ý. Bắc Câu Lô Châu là thánh địa của yêu tộc, trong đó có mấy tôn yêu thánh. Nếu không phai mốt số ảnh hưởng, Từ Phương đã sớm bị hắn băm thành thịt vụn rồi. Quả nhiên yêu tộc đều là đám man di chưa được giáo hóa, nói lý lẽ với các ngươi cũng vô dụng. Đã ngươi lợi hại như vậy, hôm nay ta, Từ Phương, muốn lãnh giáo một phen. Phân thân của Như Lai ta cũng đã bem, hôm nay cũng không thiếu phân thân của ngươi, Côn Bằng. Lời nói của Từ Phương kiêu ngạo, ngạo nghễ. Trảm Tiên Phi Đao quả thực là chỗ dựa lớn nhất của hắn hiện tại, nhưng thứ mạnh nhất của hắn không phải là sự trợ giúp của những ngoại vật này, mà là chính bản thân hắn. Mỗi lần đều là hắn tự mình thoát khỏi nguy hiểm, nếu cứ dựa dẫm vào ngoại vật, hắn cũng sẽ không sống đến bây giờ. Tiểu tử cuồng vọng, đến lúc chết rồi mà còn cuồng vọng như vậy, thật là tìn chớt. Côn Bằng nổi trận lôi đình, khí thế lại tăng vọt. Có sự gia trì của tinh huyết bản thể, lực lượng của hắn cực kỳ hùng hậu, một đao chém lên người Từ Phương, trực tiếp đánh Từ Phương lùi lại mấy chục trượng mới miễn cưỡng dừng lại. Trên Cửu Thiên, Ngọc Đế và những người khác nghe thấy lời nói vừa rồi của Từ Phương, đều không khỏi nhìn về phía Như Lai. Không ngờ Từ Phương lại từng bem cả phân thân của Như Lai. Đối với bọn họ, một khi phân thân bị bem, đó sẽ là sự sỉ nhục và bất kính lớn nhất đối với bọn họ. Bởi vì phân thân của bọn họ đại diện cho tôn nghiêm và địa vị của bọn họ. Phân thân bị bem, không khác gì đem tôn nghiêm và địa vị của bọn họ ra dẫm đạp. Điều này sao có thể chịu đựng được? Nhưng bọn họ không ngờ rằng Từ Phương lại dám đồ sát phân thân của Như Lai, gan thật là quá lớn. Sắc mặt Như Lai âm trầm bất định, nắm chặt chuỗi Phật châu trong tay, trong đôi mắt từ bi vốn có lại mang theo sát khí nồng đậm. Vốn chuyện này chỉ có một mình hắn biết, nhưng hiện tại Từ Phương nói ra như vậy, Ngọc Đế và những người khác đều biết, vậy thì mặt mũi hắn để đâu? Đây đều là những nhân vật có máu mặt trong tam giới, sau này tuy sẽ không chế giễu hắn trước mặt, nhưng sau lưng chắc chắn sẽ cười nhạo không thôi. Từ Phương, Như Lai nghiến răng nghiến lợi, hận không thể đánh Từ Phương xuống 18 tầng địa ngục, vĩnh viễn không được siêu sinh. Có thể khiến hắn mất mặt như vậy, từ xưa đến nay chỉ có một mình Từ Phương. Nếu không phải nể mặt Từ Bồ Đề, hắn đã sớm tự mình ra tay giải quyết Từ Phương rồi. Nhưng may mắn là hiện tại mượn đao của yêu tộc, cuối cùng cũng có thể giải quyết được Từ Phương, như vậy cũng có thể khiến hắn thoải mái hơn một chút. Thực lực của phân thân Côn Bằng, trong lòng bọn họ rõ ràng nhất. Hơn nữa trong phân thân này còn có một giọt tinh huyết bản thể của Côn Bằng, tinh huyết quý giá, trong đó gần như chứa đựng một phần lực lượng của bản thể. Vì vậy, Từ Phương mới bước vào cảnh giới Đại La Kim Tiên, căn bản không phải là đối thủ của Côn Bằng, cho dù thiên phú của hắn có nghịch thiên đến đâu, cũng không thể so sánh với Côn Bằng. Như Lai đạo huynh, không ngờ ngươi lại bị con ruồi nhặng này bẻ cánh, thật sự khiến chúng ta phải nhìn bằng con mắt khác à. Ha ha, trong quả cầu ánh sáng, một đại năng yêu tộc không hề che giấu mà chế nhạo. Đường đường là Như Lai Phật tổ, người nắm quyền của Tây Thiên Đại Lôi Âm tự, vậy mà lại bị một con kiến hôi nhỏ bé đồ sát phân thân, cho cười lớn như vậy, đủ để bọn họ cười cả trăm năm. Vốn dĩ yêu tộc và Tây Phương Cực Lạc vốn bất hòa, vì vậy thấy Như Lai bị bẽ mặt, trong lòng bọn họ không khỏi vui mừng. Như Lai đạo huynh pháp lực cao thâm như vậy, sao có thể bị ruồi nhặng bẻ cánh? Chẳng lẽ con ruồi nhặng bên dưới kia đang nói nhăng nói cuội? Đạo hữu ngàn vạn lần đừng tin a, đúng không, Như Lai đạo huynh? Một luồng thần niệm chậm rãi nói, nghe có vẻ như đang nói giúp Như Lai, nhưng ý chế giễu trong đó cũng cực kỳ nồng đậm, chỉ là không rõ ràng như ý đồ của yêu tộc. Chỉ là một phân thân mà thôi, mấy vị đạo huynh không cần phải kinh ngạc,
ngược lại có vẻ hơi không phù hợp với thân phận của mình. Như Lai hừ lạnh một tiếng, giọng nói mang theo chút khó chịu đáp trả. Mấy lão già này, tâm tư của bọn họ, hắn rõ như gương sáng. Ngọc Đế, ngươi đừng có im lặng không nói, tiểu tử này là người của Thiên Đình ngươi thấy thế nào? Hắn đối phó với Côn Bằng, có mấy phần thắng. Đại năng yêu tộc trong quả cầu ánh sáng nhìn về phía Ngọc Đế vẫn im lặng không nói, thản nhiên hỏi. Sắc mặt Ngọc Đế có chút khó coi, từ trong trận chiến kịch liệt của Từ Phương và Côn Bằng hoàn hồn lại, thản nhiên nói, mọi chuyện vẫn chưa ngã ngũ, trẫm làm sao biết được. Hơn nữa, Từ Phương tuy là người của Thiên Đình, nhưng những việc hắn làm không hoàn toàn đại diện cho ý tứ của Thiên Đình. Vì vậy, chư vị vẫn nên ít nói, xem nhiều hơn đi. Biết đâu lại là yêu tộc các ngươi thua đấy. Giọng nói của Ngọc Đế nhạt nhẽo, ám chỉ đám yêu tộc này. Trong lòng hắn rất rõ ràng, bọn họ rõ ràng là muốn mượn chuyện của Từ Phương để ly gián quan hệ giữa Thiên Đình và Tây Thiên. Hiện tại hắn chưa có thế lực tuyệt đối, vì vậy phải dựa vào Tây Thiên. Muốn hắn và Như Lai trở mặt, tuyệt đối không thể. Cho dù hắn muốn, e rằng Như Lai cũng không muốn. Dù sao thứ Như Lai muốn chính là Thiên Đình, mà muốn nắm giữ Thiên Đình, cách nhanh nhất và trực tiếp nhất chính là nắm giữ hắn. Hừ, đại năng yêu tộc hừ lạnh một tiếng, không nói gì nữa, nhìn về phía Từ Phương và Côn Bằng đang giao chiến kịch liệt. Trên chiến trường, chưa được bao lâu, trên người Từ Phương đã chi chít vết thương lớn nhỏ, trên cánh tay bị Côn Bằng chém mất 2 miếng thịt. Lực lượng thật mạnh, quả nhiên là phân thân có tinh huyết chuẩn thánh, thực lực quả nhiên không thể xem thường. Hoàn toàn khác với thực lực huyền tiên của Như Lai. Từ Phương hơi thở hổn hển, chịu đựng cơn đau truyền đến từ trên người. May mà thể chất của hắn cường đại, nếu không, chỉ 2 đao này của Côn Bằng cũng đủ để hắn mất mạng. Cơn đau này tuyệt đối không phải người thường có thể chịu đựng được. Tiểu tử, nếu bây giờ ngươi chủ động đầu hàng, quỳ xuống cầu xin tha thứ, ta có thể cân nhắc để lại cho ngươi một toàn thây. Nhưng nếu ngươi còn tiếp tục chống cự, chọc giận bổn tọa sẽ băm ngươi thành thịt nát, sau đó nghiền nát linh hồn của ngươi. Côn Bằng vác đại đao, giọng điệu ngạo mạn, vẻ mặt khinh thường nói: quỳ xuống cầu xin tha thứ, ngươi chỉ để lại cho ta một toàn thây. Ta nghĩ chỉ có kẻ ngốc mới quỳ xuống cầu xin tha thứ. Ngươi làm yêu sư của yêu tộc, sao khi đánh nhau lại nói nhiều như vậy? Chẳng lẽ kiếp trước ngươi là bà tám đầu thai chuyển thế? Muốn bem muốn chém tùy ngươi, nhưng trước tiên ngươi phải thật sự đánh bại ta đã. Còn chưa đánh bại ta mà đã nói lời cuồng ngôn, còn dám xưng mình là yêu sư của yêu tộc. Ta nghĩ Đế Tuấn nếu còn sống, thấy ngươi làm mất mặt yêu tộc như vậy, e rằng sẽ tức chết thêm lần nữa. Từ Phương chống quỳ sướng, lời nói sắc bén phản kích lại. Tuy đánh không lại, nhưng khí thế tuyệt đối không thể thua. Tiểu tử cuồng vọng, miệng lưỡi thật độc ác. Đợi ta nghiền nát linh hồn của ngươi từng chút một, ngươi sẽ biết thế nào là đau khổ. Phân thân Côn Bằng bị Từ Phương chọc tức đến mức lửa giận ngút trời, đại đao trong tay không chút do dự, trực tiếp chém về phía Từ Phương một cách hung ác. Tên tiểu tử lắm mồm này, phải nghiền xương thành cho mới có thể xả được hận trong lòng hắn. Đao phong trận trận, sắc bén không thể ngăn cản, khí tức nặng nề lập tức bao phủ lấy Từ Phương. Từ Phương muốn chạy trốn, lại phát hiện mình đã bị khí tức nặng nề đó khóa chặt, gần như không thể di chuyển. Lão già này cũng có chút thủ đoạn. Từ Phương thầm kêu không ổn, ngay sau đó triệu hồi Trảm Tiên Phi đao chắn trước người, Quỷ Sướng cũng đồng thời chắn ngang, muốn ngăn cản một đao này của Côn Bằng. Hắn giao chiến với Côn Bằng, gần như không sử dụng đạo pháp thần thông, mà chủ yếu dùng nhục thân để chiến đấu. Đây cũng là phong cách chiến đấu của yêu tộc, bởi vì nhục thân của bọn họ cường tráng, lực lượng mạnh mẽ, vũ khí mạnh nhất thường không phải là đạo pháp thần thông, mà là nhục thân của bọn họ. Hơn nữa, đạo pháp thần thông cũng không có lợi cho yêu tộc, vì vậy yêu tộc cơ bản đều chuyên tu nhục thân. Thêm vào đó, bọn họ có ưu thế trời ban về nhục thân, tu luyện cũng cực kỳ dễ dàng. Từ Phương có thể chống đỡ trực diện nhiều đòn tấn công của Côn Bằng như vậy đã là không dễ dàng rồi. Phập, Côn Bằng một đao chém lên người Từ Phương trực tiếp phun ra một ngụm máu, thân hình bị một đao này đánh bay ra mấy chục trượng, hai chân dẫm trên mặt đất kéo lê thành hai rãnh dài. Cứ tiếp tục như vậy không được. Từ Phương lau vết máu ở khóe miệng, ánh mắt nặng nề nhìn Côn Bằng đang từng bước đi về phía mình. Theo tình hình hiện tại, sớm muộn gì hắn cũng sẽ bị Côn Bằng chém chết. Lực lượng của Côn Bằng này thật sự quá khủng bố, hắn gần như không có sức phản kháng. Phải nghĩ cách thoát khỏi tình thế này, nếu không, sớm muộn gì cũng sẽ chịu thiệt. Từ Phương chậm rãi lùi về phía sau, Trảm Tiên Phi đao lơ lửng bên cạnh hắn, Quỷ Sướng được hắn cầm trong tay, luôn quan sát nhất động nhất tĩnh của Côn Bằng, sẵn sàng phòng thủ yếu điểm. Dù sao phân thân của Côn Bằng cũng là đỉnh phong Đại La Kim Tiên, cho dù thuộc tính của hắn vượt xa tu vi thực tế, nhưng trước mặt Đại La Kim Tiên đỉnh phong vẫn chưa đủ xem. Phân thân Côn Bằng thấy Từ Phương lại có vẻ sợ hãi, không dám đối mặt trực tiếp, hắn liền cười lớn, vác đao từng bước ép sát. Đây chính là cảm giác hắn muốn, săn bắt con mồi, khiến chúng chết trong sợ hãi, mới là thú vui săn bắn. Trước đó còn ngông cuồng, giờ lại sợ hãi rồi sao? Phân thân Côn Bằng khinh miệt nói. Người thường vẫn là người thường, dù nghịch thiên cũng không thể vượt qua áp chế đẳng cấp. Phải biết thực lực phân thân này của ta đã là đỉnh phong Đại La Kim Tiên. Từ Phương không đáp,
đầu óc nhanh chóng vận chuyển tìm cách thoát thân. Tuy có thể dùng chuẩn thắng nhất kích mà Bồ Đề tổ sư ban cho, nhưng dùng lên côn bằng thì quá lãng phí. Chuẩn thắng nhất kích là để bảo mệnh, côn bằng tuy mạnh nhưng chưa cần thiết. Hắn sẽ phải đối mặt với kẻ thù mạnh hơn, khi đó mới là lúc dùng nó. Vừa đi vừa lùi, Từ Phương đã lui gần 10 dặm. Côn bằng bám giết không rời, nhìn vẻ mặt thận trọng của Từ Phương, hắn cười đắc ý, "Từ Phương, hôm nay ta xem ngươi chạy đi đâu. Dù chạy thế nào, ngươi cũng chỉ có một con đường chết." Từ Phương vẫn không để ý đến lời khiêu khích, nhanh chóng lùi về phía sau, cuối cùng bỏ chạy. "Không rảnh chơi với ngươi nữa, chuẩn bị chết đi." Phân thân côn bằng lười biếng đuổi theo, nhìn Từ Phương bằng ánh mắt kiêu ngạo. Hắn đã chơi đủ rồi, muốn lấy mạng Từ Phương. "Để đám người trên trời kia xem, tiếp theo ta sẽ bắt đầu tàn sát." Từ Phương tăng tốc, thi triển Lưu Vân Hóa Hồng thuật đến cực hạn. Chạy được trăm dặm, hắn bỗng cảm thấy nguy hiểm cực độ sau lưng. Trảm Tiên Phi đao ra tay trước, Từ Phương quay đầu lại, tay cầm quỷ sướng, chống lại công kích của phân thân côn bằng. Đối phó với phân thân côn bằng, hắn gần như không có biện pháp nào khác ngoài cứng đối cứng. Đạo pháp thần thông của hắn hiện tại gần như vô dụng với phân thân côn bằng. Ở khoảng cách gần như vậy, chỉ có thể dùng công kích bằng thân thể. Keng, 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 tiếng va chạm binh khí vang lên, tia lửa bắn ra từ phía. Mặt đất xung quanh bị năng lượng dư chấn tạo thành vô số hố sâu. Từ Phương bị đánh lui 10 dặm, hổ khẩu tê dại, suýt nữa không cầm nổi quỷ sướng. Ánh mắt hắn nặng nề, theo thời gian, thực lực phân thân côn bằng càng lúc càng mạnh, gần như gấp đôi so với trước. Từ Phương vừa đánh vừa lui, điên cuồng tìm cách giải quyết, máu tươi không ngừng phun ra, kéo thành một đường dài. "Tên khốn, đừng chạy." Phân thân côn bằng càng thêm hưng phấn, dựa vào ưu thế tốc độ nhanh chóng đuổi kịp Từ Phương, vung đao chém xuống, muốn chẻ đôi hắn. Từ Phương chống đỡ rồi nhanh chóng chạy trốn, nhưng khi hắn chạy đến một khe núi, hệ thống im lặng bấy lâu bỗng vang lên, đinh. Kích hoạt nhiệm vụ chi nhánh, check in tại nơi ẩn cư của yêu tộc Đại Thánh Côn Bằng. Cái gì? Đây là nơi ẩn cư của Côn Bằng? Từ Phương ngạc nhiên. Hắn lại chạy đến tận sào huyệt của Côn Bằng rồi. Check in. Từ Phương không chút do dự, hy vọng phần thưởng của hệ thống có thể giúp hắn đối phó với phân thân Côn Bằng đang truy sát. Đinh. Check in thành công. Nhận được phần thưởng nhiệm vụ, Tôn yêu thánh thể, yêu tộc thân hỏa lực, một lần, pháp lực cộng 200. Tôn yêu thánh thể, yêu tộc thân hỏa lực. Đây là thứ gì? Từ Phương ngạc nhiên. Tôn yêu thánh thể nghe có vẻ rất lợi hại, còn yêu tộc thân hỏa lực lại ghi chú một lần là sao? Hắn đang bị phân thân côn bằng truy sát, chẳng lẽ có yêu tộc thân hỏa lực là có thể tránh được? Lúc này, phân thân côn bằng đang truy sát Từ Phương, ánh mắt hung ác bỗng dịu xuống, sát khí trên người cũng biến mất. Chuyện gì vậy? Sao ta lại có hảo cảm với tên khốn này? Phân thân côn bằng cảm thấy khó hiểu, hắn lại có hảo cảm với Từ Phương, cảm giác này khiến hắn hoang mang. Sao lại thế này? Tại sao ta lại có cảm giác này? Phân thân côn bằng trăm mối không rõ, vô thức cất đao, ánh mắt nhìn Từ Phương trở nên dịu dàng, như đang nhìn một hậu bối. Chuyện gì thế này? Tại sao ta lại có cảm giác kỳ lạ này? Từ Phương đang chạy trốn cũng thấy sự thay đổi của phân thân côn bằng do yêu tộc thân hỏa lực, liền dừng lại, kinh ngạc nhìn phân thân côn bằng đang tỏ vẻ thiện chí. Lần này, yêu tộc thân hỏa lực dường như còn biến thái hơn cả Atula tộc thân hỏa lực và tiên nữ thân hỏa lực, nó bóp méo cả tư tưởng. Quả nhiên là kim thủ chỉ, hiệu quả biến thái như hack game. Chỉ tiếc, loại thân hỏa lực này chỉ dùng được một lần. Dừng lại trước phân thân côn bằng, Từ Phương nhìn hắn như đang nhìn hậu bối yêu tộc, rồi vội vàng lùi lại. Hắn muốn làm gì? Ánh mắt này sao càng nhìn càng kỳ quái. Không chỉ phân thân côn bằng và Từ Phương kỳ quái, mà cả Ngọc Đế và những người khác đang quan chiến trên trời cũng cảm thấy kỳ lạ. Nhìn hai người dưới kia đột nhiên ngừng chiến, quan hệ trở nên quỷ dị, không khỏi hoang mang. Vừa rồi còn đánh nhau sống chết, giờ lại thân thiết hơn cả người nhà, thật sự khiến họ không hiểu nổi. Côn bằng đạo huynh, ngươi muốn làm gì? Trong khối cầu ánh sáng, một yêu tộc đại thánh khó hiểu nhìn ánh mắt trìu mến của côn bằng, không khỏi đau đầu. Không phải muốn bem tên đó sao? Sao bây giờ lại thế này? Trông giống như đang yêu thương hậu bối yêu tộc vậy. Kỳ lạ thật, không biết tại sao ta lại có chút thích tên tiểu tử này. Cái gì? Như Lai kinh ngạc nhìn hai đại năng yêu tộc bên cạnh. Vừa rồi các ngươi còn muốn lột da rút gân hắn, sao giờ lại đổi ý nhanh vậy? Còn chút chuyên nghiệp nào không? Mau bem hắn đi. Đạo huynh, các ngươi đừng nói đùa chứ. Ngọc Đế cũng hơi ngạc nhiên. Đám yêu tộc này hận không thể bem người của thiên đình, sao giờ lại bày ra bộ mặt này? Thật sự khiến hắn khó hiểu. Nhìn phân thân côn bằng đang tỏ vẻ thân thiện với Từ Phương, Ngọc Đế cũng hoang mang, không hiểu hắn đang làm gì. Hành động này có phải hơi bất thường không? Lúc này, bản thể côn bằng cũng hiện lên một loạt dấu chấm hỏi, không hiểu phân thân của mình bị làm sao. Tại sao lại gửi về một luồng thông tin kỳ lạ, toàn là tín hiệu hảo với Từ Phương, khiến bản thể côn bằng hoang mang, không biết đã xảy ra chuyện gì. Chuyện gì thế này? Phân thân sao lại gửi tín hiệu kỳ lạ như vậy? Bản thể côn bằng kinh ngạc, vội vàng muốn cắt đứt tín hiệu hảo mà phân thân liên tục gửi về, nhưng lần nào cũng bị phân thân từ chối,
và tiếp tục truyền tín hiệu. Đây là lực lượng gì? Lại có thể thay đổi tư duy của một người. Côn Bằng kinh hãi, hắn là cảnh giới chuẩn thánh, vậy mà không thể loại bỏ hoàn toàn những suy nghĩ kỳ lạ này, thật sự khiến hắn khó hiểu. Dưới kia, Từ Phương thấy phân thân Côn Bằng đã hoàn toàn bị năng lực biến thái của hệ thống mê hoặc, không khỏi kinh hãi trước mức độ biến thái của hệ thống. Năng lực này có phải quá biến thái rồi không? Lúc ở U Minh huyết hải, Atula tộc thân thiết cảm mà hệ thống ban cho cũng không đáng sợ như vậy, chỉ có thể ảnh hưởng đến một số Atula, khiến họ không thù địch với hắn. Nhưng bây giờ, phân thân Côn Bằng không chỉ không thù địch, mà còn cực kỳ thân thiết với hắn, thân thiết đến mức khiến hắn hơi sợ hãi. Đây là chuyện gì vậy? Cảm giác kỳ lạ này tại sao lại khiến ta không thể nào nổi sát tâm với tên tiểu tử này? Phân thân Côn Bằng tuy nghi hoặc trong lòng, nhưng dù cố gắng thế nào cũng không thể nổi sát tâm với Từ Phương, thậm chí còn yêu thương như đang nhìn hậu bối đắc ý của mình. Tên tiểu tử này rốt cuộc đã dùng thủ đoạn gì? Kỳ lạ thật. Đúng lúc phân thân Côn Bằng đang nghi hoặc, Từ Phương đã tính toán trong lòng. Vì phân thân Côn Bằng đã thân thiết với hắn như vậy, nếu hắn xin thứ gì đó từ phân thân Côn Bằng, chắc chắn hắn sẽ không từ chối. Nghĩ vậy, Từ Phương liền nhắm vào giọt tinh huyết bản thể của Côn Bằng trong phân thân. Vừa lúc hệ thống cho hắn tôn yêu thánh thể, nếu có thể hấp thu tinh huyết bản thể Côn Bằng, thể chất của hắn sẽ tăng lên nhanh chóng. Tuy thể chất của hắn hiện tại cũng rất kinh người, nhưng so với yêu tộc chuyên tu luyện thân thể thì vẫn kém xa, hoàn toàn bị áp đảo. Mà tinh huyết Côn Bằng, năng lượng ẩn chứa trong đó, vừa vặn có thể giúp hắn tu luyện tôn yêu thánh thể. Cái kia, ta muốn tinh huyết trong cơ thể ngươi, ngươi có thể cho ta không? Ta nghĩ ngươi chắc sẽ không từ chối đâu. Từ Phương mỉm cười, thành khẩn nhìn phân thân Côn Bằng đang có vẻ mặt kỳ lạ. Phân thân Côn Bằng đang giãy giụa với cảm xúc kỳ lạ trong lòng, bỗng nghe Từ Phương nói vậy, theo bản năng hắn muốn từ chối, nhưng thân thể và tư tưởng lại không nghe theo sự cứng đầu của hắn. Trong nháy mắt, phân thân Côn Bằng liền dẫn giọt tinh huyết trong cơ thể ra, đặt trên tay, đưa cho Từ Phương. Chuyện gì vậy? Sao ta lại đưa tinh huyết cho hắn? Mau thu hồi lại. Trong lòng phân thân Côn Bằng gào thét, nhưng thân thể và tư tưởng của hắn hoàn toàn không chịu sự khống chế, vẻ mặt tươi cười đưa tinh huyết cho Từ Phương. Từ Phương đưa linh khí ra, bao bọc lấy giọt tinh huyết đang lơ lửng trên tay Côn Bằng, rồi từ từ bỏ vào một cái bình sứ trắng, niêm phong lại. Việc hấp thu tinh huyết Côn Bằng cần phải tính toán kỹ lưỡng, năng lượng ẩn chứa trong đó quá khổng lồ, nếu hấp thu trực tiếp sẽ gây ra hậu quả khó lường, không thể khống chế. Dù sao, tinh huyết của một vị chuẩn thánh, năng lượng ẩn chứa trong đó khủng khiếp đến mức nào, e rằng chỉ những người ở cảnh giới đó mới biết. Một giọt máu có thể chiếu rọi vạn cổ, trấn áp vô số tinh tú, xuyên thủng thương khung cũng không phải chuyện khó. Tinh huyết là thứ quý giá nhất của một tu sĩ, mỗi giọt tinh huyết cần tu luyện nhiều năm mới ngưng tụ được. Cảnh giới càng cao, tinh huyết càng quý giá, bởi vì dù bị trọng thương, thân thể tan nát, những đại năng vẫn có thể dựa vào giọt tinh huyết này để tái tạo thân thể. Hơn nữa, trong tinh huyết còn ẩn chứa cảm ngộ tu luyện và đạo pháp thần thông của tu sĩ. Khi hấp thu tinh huyết, nếu may mắn, còn có thể từ đó suy diễn ra một số đạo pháp thần thông. Cất bình sứ chứa tinh huyết đi, Từ Phương nhìn phân thân Côn Bằng. Đã lấy được tinh huyết rồi, nếu xin thêm thứ gì nữa từ phân thân Côn Bằng, chắc hắn cũng sẽ không từ chối. Đây là cơ hội, dù sao hệ thống cũng đã ghi chú năng lực này chỉ dùng được một lần. Cơ hội tốt như vậy bày ra trước mắt, nếu không vơ vét một mẻ lớn, Từ Phương cảm thấy có lỗi với cơ hội khó có được này. Hơn nữa, đây là phân thân của Côn Bằng, trên người chắc chắn có không ít thứ tốt, nào là tài liệu tu luyện quý hiếm, nào là đạo pháp thần thông bí mật, đều là những thứ rất tốt. Cái kia, ngươi còn thứ gì không? Ví dụ như động thiên pháp bảo, đạo pháp thần thông gì đó, ngươi có thể cho ta hết không? Ta nghĩ ngươi chắc sẽ không từ chối đâu. Từ Phương mỉm cười, nhìn phân thân Côn Bằng bằng ánh mắt dịu dàng, hỏi. Trong lòng phân thân Côn Bằng theo bản năng là muốn từ chối, hận không thể đập chết Từ Phương tại chỗ, nhưng thân thể lại không chịu khống chế, lấy ra động thiên pháp bảo đưa cho Từ Phương, còn bày ra vẻ mặt nịnh nọt. Thật là dễ dùng. Thu túi trữ vật của phân thân Côn Bằng, Từ Phương vỗ tay vui mừng. Nếu sau này hệ thống vẫn biến thái như vậy, chẳng phải thiên hạ vô địch, ai cũng sẽ trở thành người của hắn sao? Đạo pháp thần thông đều ẩn chứa trong giọt tinh huyết đó, ta không thể trực tiếp giao cho ngươi, những thứ này cần ngươi tự mình lĩnh ngộ. Phân thân Côn Bằng mỉm cười nói với Từ Phương. Đa tạ. Thu thập chiến lợi phẩm xong, Từ Phương vỗ vai phân thân Côn Bằng, việc này đã xong, hẹn gặp lại. Nói rồi, hắn hóa thành một tia sáng đỏ, bay về hướng rời khỏi Bắc Câu Lô Châu. Phân thân Côn Bằng đứng tại chỗ, lưu luyến về quay vinh tay chào bóng dáng Từ Phương đang rời đi. Đợi đến khi Từ Phương hoàn toàn biến mất khỏi tầm mắt, hắn bỗng như bừng tỉnh, nhìn về phía Từ Phương đã chạy xa, bộc phát ra sát khí khủng bố ngập trời. Tên khốn, lần sau ta nhất định phải băm vằm ngươi. Hắn gầm lên giận dữ, khiến cả mặt đất rung chuyển. Yêu quái trong Bắc Câu Lô Châu hoảng sợ bỏ chạy tán loạn. Trên trời, Như Lai hừ lạnh một tiếng, mặt không vui rời khỏi Bắc Câu Lô Châu. Ngọc Đế cũng vội vàng trở về thiên đình. Lần này, bất kể là đối với hắn hay với mọi người, Từ Phương đều quá chấn động, suýt nữa làm rớt cằm của hắn. Ở một nơi khác, Từ Phương thu hoạch đầy mình,
rời khỏi Bắc Câu Lô Châu liền trực tiếp trở về Thiên Đình. Hắn phải tranh thủ trước khi Thái thượng lão quân luyện chất Tôn Ngộ Không, đưa đoàn tiên thiên chi khí này vào cơ thể hắn. Như vậy mới có thể đảm bảo Tôn Ngộ Không vượt qua kiếp nạn này. Cho dù sau này vẫn không thể thay đổi số phận đi Tây Thiên thỉnh kinh, nhưng ít nhất hắn cũng có thể sống sót. Hơn nữa, sau khi thoát khốn, Tôn Ngộ Không chắc chắn sẽ lại đại náo thiên cung, trả lại tiên thiên chi khí cho hắn sớm cũng có thể giúp Tôn Ngộ Không thêm một phần bảo đảm. Đạt đến Đại La Kim Tiên, Từ Phương thi triển Lưu Vân Hóa Hồng thuật càng thêm thuận buồm xuôi gió, phía sau kéo theo một vệt sáng đỏ rực, cực kỳ chói mắt. Rất nhanh, hắn đã nhìn thấy cổng Thiên Đình, thấy Từ Phương trở về từ hạ giới với bộ dạng tả tơi, 4 vị thiên vương canh cổng vội vàng hành lễ. Từ Phương gật đầu, nhanh chóng bước vào Thiên Đình. Từ thần tướng sao lại như vậy? Hình như ta chưa từng thấy hắn thế này. Ma Lực Hồng nhìn bóng dáng Từ Phương vội vã rời đi, nhỏ giọng bàn tán. Uy danh của Từ Phương ở Thiên Đình gần như ai ai cũng biết, lần nào cũng đánh cho kẻ địch khiếp sợ, vậy mà lần này lại tả tơi như vậy, thật sự khiến người ta kinh ngạc. Liệu có phải gặp phải cường địch nào không? Trong bộ dạng này, hình như là về Thiên Đình cầu cứu. Ma Lực Hải tiếp lời Ma Lực Hồng, phỏng đoán. Dù sao cũng không liên quan đến chúng ta, họa từ miệng mà ra, chúng ta cứ an phận canh cổng cho tốt là được. Ma Lực Thú chậm rãi nói, 4 anh em bọn họ tuy gọi là tứ đại thiên vương, nhưng ở Thiên Đình cũng chỉ là người canh cổng. Hiện tại Từ Phương được Ngọc Đế sủng ái, nếu những lời bàn tán này lọt vào tai hắn, khiến hắn không vui, thì người xui xẻo chắc chắn là bọn họ. Qua khỏi Nam Thiên Môn, Từ Phương đi thẳng đến tầng 33, nơi Thái thượng lão quân tọa trấn. Trên đường đi, gặp Xích Cước Đại Tiên và những người khác chào hỏi, Từ Phương cũng chỉ qua loa đáp lại rồi vội vàng đi tiếp, khiến các vị tiên đều hoang mang. Cộng thêm bộ dạng tả tơi của Từ Phương, các vị tiên đều bàn tán xôn xao. Bộ dạng này của Từ Phương, từ khi hắn nhậm chức ở Thiên Đình đến nay, gần như chưa ai từng thấy. Xem ra lần này Từ Phương đã gặp phải kẻ thù lợi hại nào đó, nên mới tả tơi như vậy. Dù sao cũng không phải tất cả thần tiên đều như Ngọc Đế và Như Lai, có thực lực mạnh mẽ, có thể quan chiến từ xa. Từ thần tướng vội vàng như vậy, rốt cuộc là có chuyện gì? Xích Cước Đại Tiên nhìn bóng lưng Từ Phương rời đi, nhíu mày. Từ Phương ở Thiên Đình tuy là tiên gia mới nổi, được Ngọc Đế sủng ái, nhưng đối với những tiên gia như bọn họ cũng rất khách khí, ngày thường rất hòa nhã, không hề hấp tấp như vậy. Lão phu đoán, chắc chắn là Từ thần tướng gặp phải cường địch nào đó. Vội vàng như vậy, liệu có phải là về thần sách doanh điều động thiên binh thiên tướng? Thái Bạch Kim Tinh vuốt chòm râu trắng dài, nheo mắt nhìn bóng lưng Từ Phương, phân tích. Khoan đã, hình như đây không phải hướng đi thần sách doanh. Hướng này hình như là tầng 33, đâu xuất cung của Thái thượng lão quân. Cự Linh Thần dịch chuyển thân hình vạm vỡ, nghi hoặc nói. Thần sách doanh của Từ Phương nằm ở hướng ngược lại với tầng 33, căn bản không phải đi theo hướng này. Nói như vậy, Từ thần tướng vội vàng như thế là đi đến tầng 33, đâu xuất cung của Thái thượng lão quân. Cự Linh Thần tiếp tục nói, Thái thượng lão quân. Thái Bạch Kim Tinh nghi hoặc, đến đâu xuất cung? Tôn Ngộ Không không phải đang bị Thái thượng lão quân luyện hóa sao? Chẳng lẽ Từ thần tướng đi cứu Tôn Ngộ Không? Cứu Tôn Ngộ Không? Không thể nào. Xích Cước Đại Tiên vẻ mặt kỳ quái. Lúc đại chiến với Tôn Ngộ Không, Từ Phương đã tuyên bố cắt đứt quan hệ với hắn. Nếu lúc này lại đi cứu Tôn Ngộ Không thì hơi vô lý. Ai mà biết được. Cự Linh Thần nói tiếp. Quan hệ ở Thiên Đình rất phức tạp, biết đâu lúc trước Từ Phương cắt đứt quan hệ với Tôn Ngộ Không chỉ là kế tạm thời, bây giờ có thực lực hoặc chỗ dựa rồi mới dám đi cứu Tôn Ngộ Không. Lời của Cự Linh Thần khiến các vị tiên rơi vào trầm mặc. Nếu Từ Phương thật sự muốn cứu Tôn Ngộ Không, thì Thiên Đình e rằng lại nổi sóng gió. Thực lực cường đại của Từ Phương, cộng thêm chiến lực ngạo nghễ thiên hạ của Tôn Ngộ Không, hai người liên thủ, e rằng cả Thiên Đình cũng không tìm ra đối thủ. Lúc đó, tình hình e rằng khó mà tưởng tượng nổi. Nói như vậy, chúng ta có phải nên chuẩn bị trước không? Để lỡ như Từ thần tướng và Tôn Ngộ Không thật sự làm phản thì nguy hiểm. Các vị tiên bàn tán xôn xao. Đúng lúc này, Ngũ Khúc Tinh Quân không biết từ đâu đi ra, lạnh lùng nhìn đám người đang nói xấu sau lưng, vẻ mặt khinh thường. Cự Linh Thần vốn định nói tiếp, nhưng vừa nhìn thấy Ngũ Khúc Tinh Quân, liền rụt cổ lại, không dám nói thêm lời nào, cúi đầu nghe Ngũ Khúc Tinh Quân mỉa mai. Ngũ Khúc Tinh Quân bây giờ hoàn toàn là người của Từ Phương, bọn họ bàn tán về Từ Phương, nếu để Từ Phương biết được, chắc chắn sẽ bị hắn gây khó dễ. Hắc hắc, Tinh Quân, trùng hợp quá. Thái Bạch Kim Tinh, lão của Thiên Đình, hơi lúng túng nhìn Ngũ Khúc Tinh Quân, chào hỏi. Trùng hợp? Ta thấy đúng là trùng hợp. Giọng Ngũ Khúc Tinh Quân đầy mỉa mai, vẻ mặt khó chịu. Nước ở Thiên Đình rất sâu, không chỉ có đấu đá giữa các thế lực, mà tranh đấu giữa các tiên gia cũng rất khốc liệt. Quan hệ của Từ Phương tuy tốt, nhưng bây giờ xảy ra chuyện Tôn Ngộ Không, tự nhiên cũng không tránh khỏi bị người ta nghi kỵ. Tệ hơn là, có người còn có thể nhân cơ hội này hãm hại Từ Phương. Dù sao, hào quang của Từ Phương ở Thiên Đình hiện tại quá chói mắt, vô hình chung đã động chạm đến lợi ích của không biết bao nhiêu người. Vì vậy, trong Thiên Đình rộng lớn này, người muốn Từ Phương chất thật ra không ít. Tinh Quân, ngươi cũng đừng như vậy, chúng ta cũng chỉ là chuẩn bị trước, cũng không nói Từ thần tướng thật sự sẽ làm vậy.
Xích Cước Đại Tiên giải thích, hắn vẫn khá có hảo cảm với Từ Phương. Chuẩn bị. Đại Tiên, ngươi cũng là lão thành ở Thiên Đình rồi, ngươi đã từng nghe câu họa từ miệng mà ra chưa? Chuyện vô căn cứ, bịa đặt rất dễ dàng đẩy một người vào vực sâu. Ngươi có hiểu rõ không? Ngũ Khúc Tinh Quân lạnh lùng nói, không hề nể mặt Xích Cước Đại Tiên. Hắn bây giờ là người của Từ Phương, cũng bị nhân phẩm và võ lực của Từ Phương chinh phục, vì vậy dù thế nào cũng phải bênh vực hắn. Xích Cước Đại Tiên bị Ngũ Khúc Tinh Quân nói đến mức không nói nên lời, vẻ mặt vô cùng lúng túng. Bởi vì Ngũ Khúc Tinh Quân nói không sai chút nào, ở Thiên Đình, không biết bao nhiêu tiên gia đã ngã xuống vì những lời đồn đại như thế này. Lần này đúng là bọn họ sai. Nói chuyện thì nói chuyện, nhưng vẫn hy vọng mọi người đừng xen lẫn cảm xúc cá nhân vào những điều không tốt. Đến lúc đó đừng trách hắn vô tình. Ngũ Khúc Tinh Quân liếc nhìn mọi người, hừ lạnh một tiếng rồi rời đi, chuẩn bị về Thần Sách Doanh xem sao. Tuy miệng nói trách móc, nhưng trong lòng lại không để tâm. Nếu Từ Phương thật sự muốn phản Thiên Đình, hắn cũng phải về chuẩn bị trước. Sau khi Ngũ Khúc Tinh Quân rời đi, Thái Bạch Kim Tinh và những người khác nhìn nhau, rồi cũng trở về phủ đệ của mình, không bàn tán về chuyện của Từ Phương nữa. Mà cảnh tượng này đã bị Thiên Lý Nhãn và Thuận Phong Nhĩ ẩn nấp quan sát thiên giới ghi lại, sau đó vội vàng chạy đến giao trì, chuẩn bị báo cáo tình hình cho Ngọc Đế. Dù sao chuyện phản Thiên Đình cũng là chuyện lớn, cho dù không phải thuộc hạ của bọn họ, cũng phải báo cáo lên trên để người trên quyết định. Sương mù dày đặc, giao trì mờ ảo, Ngọc Đế nằm nghiêng trên long ỷ, các thiên nô đứng hầu hai bên. Các tiên nữ múa uyển chuyển như bướm lượn trong vườn hoa. Y phục hở hang, cộng thêm sương mù lượn lờ, khiến Ngọc Đế hoa mắt. Nheo mắt lại, Ngọc Đế hưởng thụ màn múa tuyệt vời của tiên nữ, thỉnh thoảng lại được thiên nô đút cho vài miếng trái cây tươi, rót cho chén rượu tiên, trông thật tiêu dao tự tại. Lúc này, Thiên Lý Nhãn và Thuận Phong Nhĩ vội vàng chạy đến giao trì. Tiên quan truyền tin khom người, cung kính nói với Ngọc Đế đang mải mê xem múa, bệ hạ, Thiên Lý Nhãn và Thuận Phong Nhĩ cầu kiến, nói có việc quan trọng tâu báo. Ngọc Đế mơ màng nghe thấy lời của tiên quan truyền tin, hơi sững sờ. Ngày thường Thiên Lý Nhãn và Thuận Phong Nhĩ trăm năm cũng chưa chắc đã báo cáo cho hắn một tin tức nào, khiến hắn còn nghi ngờ hai người này có phải bị điếc và mù rồi không. Bây giờ hắn vừa thu thần niệm về từ Bắc Câu Lô Châu, hai người này lại đột nhiên có tin báo cáo. Cho vào. Ngọc Đế uể oải nói, phẩy tay áo. Các tiên nữ đang múa cũng cúi người lui xuống. Truyền Thiên Lý Nhãn và Thuận Phong Nhĩ vào. Tiên quan truyền tin hô to ra ngoài giao trì. Thiên Lý Nhãn và Thuận Phong Nhĩ đang chờ đợi nghe thấy tiếng gọi, vội vàng bước vào giao trì. Bái kiến bệ hạ. Thiên Lý Nhãn và Thuận Phong Nhĩ quỳ xuống đất, cung kính hô to, đứng dậy đi. Ngọc Đế phẩy tay. Bây giờ ở thiên giới, hình như chỉ có những tiểu tiên này mới cung kính với hắn như vậy. Những người khác đều có tâm tư riêng, bụng dạ khó lường. Nhưng những tiểu tiên này tuy trung thành với hắn, nhưng lại chẳng có tác dụng gì. Tâu bệ hạ, thần và Thuận Phong Nhĩ nghe thấy các vị tiên gia bàn tán về việc từ thần tướng phản Thiên Đình, thấy sự việc trọng đại, thần đặc biệt đến tâu báo, xin bệ hạ định đoạt. Thiên Lý Nhãn khom người, cung kính nói với Ngọc Đế, đồng thời kể lại toàn bộ những gì vừa nghe thấy và nhìn thấy cho Ngọc Đế nghe. Nghe xong, Ngọc Đế phẩy tay, việc này trẫm đã biết, lui xuống đi. Lý do Từ Phương đến đâu xuất cung, hắn tự nhiên rõ ràng, nên đương nhiên không có chuyện Từ Phương sẽ liên kết với Tôn Ngộ Không làm phản. Bên kia, Từ Phương nhanh chóng đến trước cửa đâu xuất cung ở tầng 33. Thấy bộ dạng tả tơi của Từ Phương, thiên binh canh cổng không khỏi nghi hoặc. Vị Từ thần tướng này hình như mới đi không lâu, sao vừa trở về đã thành ra thế này? Cảm giác như vừa trải qua một trận đại chiến, hơn nữa đối thủ hình như còn rất lợi hại. Đối thủ mạnh như vậy, lại có thể khiến Từ thần tướng thành ra thế này. Từ thần tướng, ngài đây là? Thiên binh quan tâm hỏi. Không sao, chỉ là gặp chút chuyện nhỏ, nhưng đã giải quyết rồi. Mong các vị thông cảm, ta còn phải vào gặp lão quân. Lúc này Từ Phương mới chú ý đến bộ y phục rách nát của mình sau khi chiến đấu với yêu vương và phân thân Côn Bằng. Vừa rồi hắn cứ vội vàng chạy về Thiên Đình, nên quên mất việc thay y phục. Nhưng cũng không sao. Thiên binh hơi do dự, không biết có nên cho Từ Phương vào hay không. Tuy vừa rồi lão quân đã cho Từ Phương vào một lần, nhưng bây giờ có nên cho hắn vào nữa hay không, hắn lại không chắc chắn. Vừa rồi ta đã vào một lần rồi, còn do dự gì nữa? Thấy thiên binh do dự, Từ Phương vội vàng nói, chậm trễ thêm một chút, Tôn Ngộ Không lại thêm một phần nguy hiểm. Lục đinh thần hỏa không phải chuyện đùa, nhưng mà Từ thần tướng, lão quân không có dặn dò. Thiên binh vẻ mặt khó xử, không biết phải làm sao. Đúng lúc này, cửa đâu xuất cung lại từ từ mở ra, Kim Y đồng tử bước ra, Từ thần tướng, đại lão gia có mời, mời vào trong. Từ Phương gật đầu, đi thẳng vào trong. Vào trong đấu xuất cung, Thái thượng lão quân đã chuẩn bị xong mọi thứ, chính thức bắt đầu quá trình luyện hóa Tôn Ngộ Không. Đạo tổ, xin thứ lỗi, tiểu thần còn chút việc cần bàn giao. Từ Phương hành lễ, chậm rãi nói. Thái thượng lão quân không đáp, mà dưới sự tháp tùng của hai đồng tử, đứng dậy rời đi, nhường chỗ này cho Từ Phương. Từ Phương cũng hiểu ý, liền đến bên lò luyện đan, gọi tên Tôn Ngộ Không. Đại ca, sao huynh lại quay lại? Tôn Ngộ Không ngồi xổm trên lỗ thông gió của lò luyện đan,
kinh ngạc nhìn Từ Phương lại xuất hiện trước lò luyện đan, không khỏi hoang mang. Đại ca của hắn hình như mới đi không lâu, sao lại quay lại rồi? Chẳng lẽ đại ca đã nghĩ thông, muốn cùng hắn lật đổ thiên đình? Đại ca, sao huynh lại tả tơi thế này? Ai bắt nạt huynh? Nói cho ta biết, ta mà ra ngoài được, nhất định sẽ báo thù cho huynh. Từ Phương không nói gì, mà chậm rãi đưa đoàn tiên thiên chi khí cướp được từ Ngưu Ma Vương cho Tôn Ngộ Không. Đây là... Tôn Ngộ Không chừng mắt nhìn đoàn tiên thiên chi khí trên tay Từ Phương, nghẹn lời. Tuy hắn là khỉ, nhưng cũng hiểu được tình người ấm lạnh. Hóa ra Từ Phương tả tơi như vậy là vì giúp hắn cướp lại tiên thiên chi khí bị Ngưu Ma Vương và những người khác cướp mất. Hắn sinh ra từ trời đất, không có người thân, ngoài ân dạy dỗ của Bồ Đề Tổ sư, Từ Phương coi như là người thân duy nhất của hắn. Tôn Ngộ Không nhìn tiên thiên chi khí trên tay, cảm giác thân thiết như máu mủ khiến kẻ ngông cuồng như hắn cũng phải cảm động. Sư huynh, Tôn Ngộ Không gọi, trong lòng càng thêm cảm kích. Mau luyện hóa tiên thiên chi khí đi, khi ngươi bổ sung đầy đủ tiên thiên chi khí, ở trong bát quái lô này sẽ không còn gì phải lo lắng nữa. Lần này Từ Phương không khuyên can Tôn Ngộ Không nữa, bởi vì trong lòng hắn cũng đã có một quyết định. Tôn Ngộ Không biết bây giờ không phải lúc khách sáo, há miệng nuốt đoàn tiên thiên chi khí vốn thuộc về mình vào trong. Sự trở lại của tiên thiên chi khí có ảnh hưởng rất lớn đối với Tôn Ngộ Không. Trạng thái vốn không biết bao lâu mới có thể khôi phục lại, trong khoảnh khắc này đã trở lại đỉnh phong, thậm chí thực lực còn tinh tiến hơn. Cũng may Từ Phương xuống sớm, Ngưu Ma Vương và những người khác chưa kịp chia nhau tiên thiên chi khí, nếu không, dù tìm lại được cũng sẽ bị giảm bớt tác dụng. Mà bây giờ, tiên thiên chi khí hoàn chỉnh được Tôn Ngộ Không luyện hóa lại, bát quái lô vốn chỉ thiêu đốt lục đinh thần hỏa dần dần vang lên tiếng sấm sét. Thấy cảnh này, Từ Phương hoàn toàn yên tâm, ít nhất cho đến bây giờ, những gì hắn nên làm và có thể làm cho Tôn Ngộ Không đều đã làm rồi. Từ thần tướng, đã xong rồi thì xin mời trở về. Thái thượng lão quân lặng lẽ xuất hiện bên cạnh Từ Phương, khiến hắn giật mình. Dù Từ Phương biết Thái thượng đạo tổ thần thông quảng đại, nhưng thủ đoạn vô hình này vẫn khiến hắn phải cảnh giác. Đa tạ đạo tổ. Từ Phương chắp tay, nhưng bộ dạng đầu tóc rối bù của hắn lúc này thật sự không còn chút khí chất nào. Từ thần tướng chỉ cần nhớ kỹ câu này là được. Thái thượng đạo tổ phẩy tay, Kim Y đồng tử liền dẫn Từ Phương ra ngoài. Sau khi Từ Phương đi ra, Thái thượng đạo tổ nhìn Tôn Ngộ Không trong bát quái lô, khẽ lắc đầu. Nhưng ngay sau đó, mắt hắn lóe lên hai tia kim quang, hơi ngạc nhiên nhìn Tôn Ngộ Không trong lò. Đại La Kim Tiên trung kỳ. Đúng vậy, sau khi dung hợp tiên thiên chi khí, Tôn Ngộ Không lại đột phá trong bát quái lô. Cộng thêm sự trợ giúp của những quả đào tiên và tiên đan, hắn không chỉ đột phá lên Đại La Kim Tiên trung kỳ, mà còn hoàn toàn ổn định ở cảnh giới này. Thôi được, tuy là biến số, nhưng vẫn chưa biết tốt xấu. Đã như vậy, ta sẽ giúp ngươi thêm một tay. Thái thượng đạo tổ nói xong, bấm pháp quyết, in lên bát quái lô. Trong nháy mắt, bát quái lô phát ra kim quang, chiếu sáng cả căn phòng. Mà ở một bên khác, Từ Phương còn chưa kịp thay y phục đã xuất hiện bên ngoài giao trì, quỳ một gối xuống, hô to vào bên trong, tội thần Từ Phương cầu kiến. Không lâu sau, một thiên nô bước ra, mời Từ Phương vào trong. Từ thần tướng, ngươi tự xưng là tội thần, tội ở chỗ nào? Ngọc Đế vẫn nằm lười biếng trên long ỷ. Bây giờ Từ Phương đã đột phá lên Đại La Kim Tiên, trong lòng hắn tự nhiên rất vui. Dù sao có một cao thủ trong tay, sau này đối mặt với tứ dục cũng có thêm nhiều tự tin. So sánh ra, việc Từ Phương tự ý xuống hạ giới truy sát Ngưu Ma Vương và những người khác, thậm chí kết oán với yêu tộc cũng không đáng là bao. Thậm chí hắn hoàn toàn có thể nói là đi tiêu diệt yêu ma ở biên giới phía Bắc, không những không có tội mà còn có công. Tội thần tự ý xuống hạ giới, vì Tôn Ngộ Không truy sát Ngưu Ma Vương và những người khác, đồng thời trả lại tiên thiên chi khí cho Tôn Ngộ Không. Từ Phương thẳng thắn nói, đây không phải là hắn có chỗ dựa gì, mà là hắn hiểu, chuyện hôm nay xảy ra, người đàn ông trước mặt này chắc chắn biết rõ mười mươi. Thà thành thật khai báo còn hơn che giấu, như vậy cũng sẽ khiến Ngọc Đế yên tâm hơn. Quả nhiên, nghe Từ Phương nói xong, Ngọc Đế không những không tức giận, mà khóe miệng còn nhếch lên một nụ cười. Từ Phương, chuyện hôm nay không phải lỗi của ngươi. Yêu tộc ti tiện, ngươi nhân cơ hội đột phá lên Đại La Kim Tiên mới đáng mừng. Còn về Tôn Ngộ Không, hắn có con đường của hắn phải đi, can thiệp quá nhiều không bằng cứ mặc kệ, bớt dính dáng đến nhân quả. Có lẽ kết cục này tốt cho cả hai người. Ngọc Đế nói rất rõ ràng rồi. Còn về đám tiên thiên chi khí kia, họ thật sự không để vào mắt. Dù là Ngọc Đế hay Côn Bằng, ai mà chẳng xuất thân từ thời Hồng Hoang, đều là tiên thiên thần ma. Trong mắt Ngưu Ma Vương, đó là bảo vật khó tìm, nhưng trong mắt họ cũng chẳng đáng là bao. Hơn nữa, tiên thiên chi khí không quan trọng số lượng, mà là có hay không. Dù có thêm nữa, với họ cũng vô dụng. Thay vì bám víu chuyện này, chi bằng lôi kéo Từ Phương. Đặc biệt là với biểu hiện hiện tại của Từ Phương, Ngọc Đế rất hài lòng. Bẩm bệ hạ, thần may mắn đột phá, muốn xuống hạ giới tĩnh dưỡng, mong bệ hạ thành toàn. Từ Phương nói tiếp. Ồ, lần này sắc mặt Ngọc Đế hơi thay đổi. Hắn cũng không chắc Từ Phương đang tính toán gì. Từ Phương xuống hạ giới đi đâu? 3 vạn thần sách quân có đi theo không? Dù sao Từ Phương cũng luyện binh trăm năm,
Tuy chỉ có 3 vạn, nhưng chiến lực của 3 vạn thần sách quân này hoàn toàn không thể so sánh với 10 vạn thiên binh thường ngày được điều cho Thác Tháp Thiên Vương Lý Tịnh. Nếu Từ Phương thật sự muốn mang theo 3 vạn thần sách quân rời đi, Ngọc Đế sẽ phải đánh giá lại hắn. Bẩm bệ hạ, 3 vạn thần sách quân vẫn lưu lại thiên đình, thần tạm giao doanh trại cho Ngũ Khúc Tinh quân quản lý. Còn thần muốn đến Hoa Sơn tĩnh dưỡng và ổn định tu vi. Từ Phương biết Ngọc Đế tuyệt đối sẽ không để hắn mang thần sách quân đi, nên hắn cũng không hề có ý định đó. Lần này xuống hạ giới, hắn chỉ cần đi một mình. Đến Hoa Sơn cũng là một phần trong kế hoạch của hắn. Hắn không phải không hiểu tâm ý của Dương Thiền, nhưng hiện tại chưa phải lúc nghĩ đến chuyện đó. Lý do đến Hoa Sơn chủ yếu là muốn nhân cơ hội lôi kéo Nhị Lang Thần về phe mình. Ồ, an bài của Khanh, trẫm tự nhiên yên tâm. Còn về việc đến Hoa Sơn dưỡng thương, vậy cứ đi đi. Về việc quân doanh thần sách quân, có thể phái Ngũ Khúc Tinh quân đến Hoa Sơn bất cứ lúc nào. Ngọc Đế rất hài lòng với câu trả lời của Từ Phương. Đặc biệt là Từ Phương muốn đến Hoa Sơn, hắn cũng biết tâm ý của cháu gái mình, Dương Thiền. Theo lời Từ Phương, dường như hắn đã hoàn toàn hiểu ra. Nếu vậy, Ngọc Đế cũng không ngại tạo điều kiện cho hắn, thậm chí còn nói rõ thần sách quân sẽ không đổi người, có việc vẫn tìm Từ Phương. Tạ bệ hạ, thần cáo lui. Lần này Từ Phương cũng không nói tội thần nữa. Ngọc Đế đã nói vô tội, ai lại muốn tự xưng là tội thần. Rời khỏi Giao Trì tiên cảnh, Từ Phương lập tức trở về thần tướng phủ. Trên đường gặp các vị tiên, nhìn thấy bộ dạng của Từ Phương, họ cũng không nói thêm gì. Dù sao Ngọc Đế cũng không nói gì, họ còn lắm lời làm gì. Vũ Khúc, khoảng thời gian ta vắng mặt, thần sách quân giao cho ngươi. Trong thần tướng phủ, Từ Phương đã thay y phục, chỉnh trang lại dung mạo, nhìn Vũ Khúc Tinh quân đang vội vã chạy đến nói: đại nhân, ngài định đi đâu? Vũ Khúc Tinh quân ngẩn người. Hiện tại, cả thần sách quân, kể cả hắn, đều bị Từ Phương khuất phục. Vị thần tướng Trảm Ma này tuy mới lên thiên đình không lâu, nhưng sức hút cá nhân của hắn đã thấm sâu vào lòng 3 vạn thiên binh. Giờ đột nhiên nghe Từ Phương nói vậy, khiến Vũ Khúc Tinh quân, người vốn định quay về tập hợp quân đội, chuẩn bị bất cứ lúc nào phản thiên đình, hoàn toàn ngây người. Chẳng lẽ Từ Phương bị Ngọc Đế giáng chức, không thể tiếp tục ở lại thiên đình nữa rồi sao? Nếu vậy, chi bằng tập hợp huynh đệ, trực tiếp phản thiên đình. Vũ Khúc Tinh quân tin rằng, với 3 vạn thần sách quân hiện tại, đám thiên binh kia căn bản không làm gì được họ. Trận chiến Bắc Câu Lô Châu, tuy ta may mắn đột phá Đại La Kim Tiên, nhưng trên người vẫn còn vết thương, nên đã xin phép Ngọc Đế xuống hạ giới dưỡng thương và ổn định tu vi. Ngọc Đế đã biết và đồng ý. Nếu quân doanh có việc lớn, ngươi có thể đến Hoa Sơn tìm ta. Đừng lo lắng. Nhìn ánh mắt hơi lo lắng của Vũ Khúc Tinh quân, Từ Phương cũng cảm thấy ấm lòng. Tuy Bồ Đề Tổ sư từng nói lòng người khó đoán, nhưng bên cạnh hắn vẫn có vài người đáng tin cậy. Ít nhất trong thần sách quân này, hắn vẫn khá yên tâm. Thần tướng lần này đi bao lâu? Khi nào trở về? Vũ Khúc Tinh quân thở phào nhẹ nhõm, hỏi Từ Phương. Ta cũng không biết, nhưng nhiều nhất 10 năm sau, ta nhất định sẽ quay lại. Từ Phương nói xong, liền để Vũ Khúc Tinh quân quay về doanh trại. Thần sách quân hiện tại, ngoài Từ Phương, ai còn muốn về phủ đệ hưởng thụ nghỉ phép, quả là nằm mơ giữa ban ngày. Tuy nhiên, Vũ Khúc tinh tế vẫn nhận ra ý nghĩ của Từ Phương. Trên trời một ngày, dưới đất một năm, vài chục năm sau, cũng chỉ là vài chục ngày trên trời. Mà hôm nay chính là ngày Thái Thượng Lão Quân mở lò, tế luyện Tôn Ngộ Không. Thời gian không dài không ngắn, hình như cũng chỉ vài chục ngày. Nếu nói đây chỉ là trùng hợp, e rằng chẳng ai tin. Tuy nhiên, dù biết, Vũ Khúc cũng sẽ không nói gì. Điều hắn cần chỉ là khi Từ Phương trở về, giao cho hắn một đội quân sẵn sàng chiến đấu. Để Vũ Khúc quay về, Từ Phương cũng rời khỏi thần tướng phủ. Xuống hạ giới là thật, ổn định tu vi cũng là thật, chỉ có dưỡng thương là lấy cớ. Thần tướng lại xuống dưới à? Ma Lễ Thanh nhìn Từ Phương vội vã quay lại rồi rời đi, tiến lên chào hỏi. Được bệ hạ cho phép, xuống hạ giới một chuyến. Từ Phương gật đầu. Việc người ta trấn giữ Nam Thiên Môn là bổn phận, nghe vậy, Ma Lễ Thanh cũng không nói gì. Một câu được bệ hạ cho phép, hắn no rồi dừng mỡ mới đi hỏi chuyện bên trong. Từ Nam Thiên Môn xuống, Từ Phương bay thẳng đến Hoa Sơn, bởi vì Dương Thiền đang ở Hoa Sơn. Khi hắn đến Hoa Sơn, cũng không khỏi bị cảnh tượng trước mắt chinh phục. Núi non sông nước hữu tình, không thua kém gì Hoa Quả Sơn. Tuy không ở thiên đình, nhưng cũng có thể sánh ngang tiên cảnh. Không trách sao nhiều người tu đạo lại thích chọn những danh sơn đại, ít nhất cũng giống tiên giới. Người đến là ai? Từ sư huynh. Từ Phương vừa đáp xuống, Dương Thiền đã chạy ra từ Hoa Sơn. Câu hỏi ban đầu, khi nhìn thấy Từ Phương, lập tức đổi giọng, đôi mắt đẹp cũng mở to. Dương sư muội, đã lâu không gặp. Tuy đã gặp nhau ở thiên đình cách đây không lâu, nhưng thời gian hai nơi khác nhau, đối với Dương Thiền, đã vài năm trôi qua. Từ sư huynh, huynh thật sự đến rồi, mau theo muội vào Hoa Sơn. Dương Thiền rất vui mừng, kéo Từ Phương đi vào trong Hoa Sơn. Đồng thời cũng sợ Từ Phương sẽ nhanh chóng rời đi, căn bản không dám hỏi hắn sẽ ở đây bao lâu. Ha ha, đừng vội, đừng vội. Lần này xuống hạ giới chính là đến Hoa Sơn tĩnh dưỡng, có rất nhiều thời gian. Từ Phương cười lớn.
Nghe vậy, Dương Thiền đỏ mặt, rõ ràng là hiểu lầm ý của Từ Phương. Từ Phương nhận thấy sự khác lạ, cũng cảm thấy hơi ngại, nhưng cũng không giải thích gì. Đôi khi giải thích còn không bằng không giải thích. Trong động phủ ở Hoa Sơn, Dương Thiền dùng trà thơm chiêu đãi Từ Phương. Còn Ngao Thính Tâm vẫn luôn ẩn tu, khi biết Từ Phương đến, cũng lập tức từ bỏ tu luyện. Từ thần tướng sao lại xuống hạ giới? Ngao Thính Tâm vẫn luôn ở trong Hoa Sơn, thậm chí khi vây quét Tôn Ngộ Không, nàng cũng không hay biết. Dương Thiền cũng không nói cho nàng, khiến nàng trở thành người ngoài cuộc. Mấy ngày trước may mắn đột phá Đại La Kim Tiên, nên xin phép bệ hạ xuống hạ giới ổn định tu vi. Từ Phương nói giản lược, thậm chí trong mắt Từ Phương, có Ngao Thính Tâm ở đây, mọi chuyện dường như sẽ dễ dàng giải quyết hơn. Từ sư huynh đột phá Đại La, thật đáng mừng. Dương Thiền vừa nghe Từ Phương đột phá Đại La Kim Tiên, ánh mắt càng thêm sáng. Lúc ở Phương Thốn Sơn đã biết thiên phú của Từ Phương hơn người, nhưng có thể đột phá Đại La Kim Tiên trong thời gian ngắn như vậy, quả thật nằm ngoài dự đoán của Dương Thiền. Hơn nữa, Từ Phương đã đột phá Đại La Kim Tiên, năng lực cũng không thua kém gì nhị ca Dương Tiễn. Điều này khiến Dương Thiền lần đầu tiên nảy sinh ý nghĩ phải cố gắng tu luyện. Nếu không chịu khó tu luyện, đến lúc đó không xứng với Từ sư huynh thì sao? Niềm vui vừa rồi của Dương Thiền lập tức bị vấn đề này thay thế. Từ Phương thấy Dương Thiền mặt lộ vẻ do dự, cũng hơi khó hiểu, "Dương sư muội, muội sao vậy?" "Không, không có gì." Dương Thiền ấp úng, lại khiến Ngao Thính Tâm trêu chọc, ngày thường cứ nghĩ đến người ta, giờ gặp rồi lại ngại ngùng. "Con bé này, đừng nói bậy." Dương Thiền trừng mắt nhìn nàng, lại cẩn thận nhìn Từ Phương. Còn Từ Phương như không nghe thấy gì, ngồi đó uống trà, không nói gì. Thái độ này khiến Dương Thiền vừa mừng vừa tủi. Từ sư huynh đến đây cứ ở Hoa Sơn trước, bên trong còn động phủ trống, nếu sư huynh không chê, có thể tùy ý lựa chọn. Dương Thiền thấy không khí trở nên lạnh nhạt, lại nói, Tuy nhiên, về Tứ công chúa, Từ mỗ có việc muốn nhờ ngươi." Từ Phương gật đầu, ở đâu cũng được. Hắn lại nhìn Ngao Thính Tâm. Việc mời Nhị Lang Thần đến, không ai thích hợp hơn nàng. Từ thần tướng cứ nói, Ngao Thính Tâm cũng rất nhiệt tình. Nhờ Tứ công chúa đến quán Giang Khẩu một chuyến, mời Nhị Lang Thần đến đây. Từ Phương nói, tìm nhị ca ta, vậy để muội đi. Dương Thiền vừa nghe là tìm Dương Tiễn, liền hào hứng nói, không, việc này Dương sư muội không tiện ra mặt. Từ Phương lắc đầu. Hắn cũng không dám chắc những người ở trên kia có đang theo dõi Hoa Sơn hay không. Hắn vừa đến Hoa Sơn, Dương Thiền lại đi mời Nhị Lang Thần, nếu nói chuyện này không liên quan đến hắn, ai mà tin. Thấy Từ Phương đã nói vậy, Dương Thiền cũng không nói gì nữa. Dù sao không đi quán Giang Khẩu, nàng vẫn có thể ở Hoa Sơn với Từ Phương, chẳng phải tốt hơn sao? Vậy ta đi ngay bây giờ. Ngao Thính Tâm cũng không từ chối, thậm chí sợ làm lỡ việc của Từ Phương, định đi ngay. Tuy nhiên, Từ Phương lại bảo nàng đừng vội, đợi vài ngày rồi hãy đi. Sau đó, cùng hai người ăn cơm xong, Từ Phương liền tuyên bố bế quan. Không còn cách nào khác, hắn đến đây là để ổn định tu vi, chứ không phải để nghe hai người phụ nữ liên tục hỏi han chuyện này chuyện kia. Trốn trong động, Từ Phương mới cảm thấy thoải mái hơn, ít nhất không khí không còn ngột ngạt như vậy. Còn Dương Thiền và Ngao Thính Tâm thấy Từ Phương bế quan, tự nhiên sẽ không quấy rầy hắn. Đồng thời, Dương Thiền cũng bắt đầu chủ động tu luyện, khiến Ngao Thính Tâm hơi ngạc nhiên. Tuy nhiên, nghĩ đến lời dặn dò của Từ Phương, Ngao Thính Tâm lắc đầu. Vài ngày sau khi hai người bế quan, nàng mới lặng lẽ rời Hoa Sơn, đến quán Giang Khẩu. Cái gì? Từ Phương và muội muội ta ở Hoa Sơn mấy ngày rồi. Nhị Lang Thần, người vốn đang ở quán Giang Khẩu hưởng thụ hương hỏa nhân gian, nghe Ngao Thính Tâm nói xong, không ngồi yên được nữa. Hắn rất cưng chiều muội muội mình, giờ nghe Ngao Thính Tâm nói vậy, hắn luôn có cảm giác như bắp cải nhà mình bị heo húc. Tuy Từ Phương cũng không tệ, nhưng đó là muội muội ruột của hắn. Đúng vậy, mấy ngày nay chúng ta đều ở đó, sau đó Từ thần tướng bế quan, bảo ta đến tìm huynh. Ngao Thính Tâm không hề quan tâm thái độ của Nhị Lang Thần, nói thẳng. Nghe vậy, Nhị Lang Thần cũng bình tĩnh lại. Có Ngao Thính Tâm ở đó, chứng tỏ mọi chuyện không như hắn nghĩ. Tuy nhiên, hắn vẫn trừng mắt nhìn Ngao Thính Tâm. Nói cũng không biết nói, cứ phải để hắn hiểu lầm. Từ Phương bảo ngươi đến tìm ta, hắn có nói gì không? Hắn cũng không vội, lại ngồi xuống. Không nói, chỉ bảo huynh đến Hoa Sơn một chuyến. Ngao Thính Tâm vẫn luôn ở bên cạnh Dương Thiền, cũng không sợ Dương Tiễn, tính cách cũng thẳng thắn, hoàn toàn khác với khi ở trước mặt Từ Phương. Được, huynh đệ Mai Sơn và Hạo Thiên Khuyển ở nhà, ta đi một lát rồi về. Nhị Lang Thần cũng không từ chối, dặn dò qua loa, liền cùng Ngao Thính Tâm đến Hoa Sơn. Vừa hay hắn cũng có chuyện muốn hỏi Từ Phương. Hai người cưỡi mây mà đi, khi đến Hoa Sơn, Từ Phương lập tức thoát khỏi trạng thái tu luyện, ra đón Dương Tiễn. Từ thần tướng, đã lâu không gặp. Dương Tiễn thấy muội muội mình vẫn đang bế quan tu luyện, trong lòng chua xót, không biết đang nghĩ gì. Gặp Từ Phương, hắn khách sáo chào hỏi, "Chân quân, đã lâu không gặp. Mạo muội mời chân quân đến đây, mong chân quân thứ lỗi." Ngao Thính Tâm biết hai người có chuyện muốn nói, cũng không có ý định nghe lén, trực tiếp trở về động phủ tu luyện. Vậy là hai người ngồi xuống.
mời ta đến đây, có chuyện gì? Dương Tiễn hỏi. Chân quân không biết ngài nghĩ gì về thiên đình hiện nay. Sau khi bố trí một trận pháp che chắn, Từ Phương trực tiếp hỏi Dương Tiễn. Hiện nay Phật pháp đồng độ, nếu chỉ vậy thì thôi. Nhưng chuyện bên trong, chắc chân quân cũng biết một hai. Từ thần tướng, ngươi ở thiên đình lâu hơn ta, thiên đình là nơi như thế nào, ngươi rõ hơn ta. Dương Tiễn cười nhạt, nói ra cũng không có gì kiêng dè. Hắn vốn đã không vừa mắt thiên đình, vẫn luôn ở quán giang khẩu, nghe lệnh mà không nghe tuyên, thậm chí lúc vây quét Tôn Ngộ Không, nếu không phải tam muội Dương Thiền ở thiên đình, hắn mới lười quản chuyện này. Còn về Phật pháp đồng độ, càng không liên quan gì đến hắn. Nếu bắt ta ra tay, gán cho ta một đoạn nhân quả, cũng không sao. Nhưng ta thường trú ở quán giang khẩu, những chuyện khác đều không liên quan đến ta. Đây là thái độ của Dương Tiễn, chuyện gì hắn cũng không quản, dẫn theo huynh đệ Mai Sơn và 1200 thảo đầu thần, ở quán giang khẩu là được rồi. Tuy nhiên, kết quả như vậy tự nhiên không phải điều Từ Phương mong muốn. Nếu không thể lôi kéo Dương Tiễn về phe mình, sẽ mất đi một trợ lực lớn. Chân quân, theo ta được biết, lần Phật pháp đồng độ này không chỉ là mưu tính của Phật môn và thiên đình, mà ngay cả đạo gia cũng tham gia. Đến lúc đó, dù chân quân thật sự muốn đứng ngoài cuộc, e rằng cũng khó. Hơn nữa, thiên đình hiện nay e rằng cũng đang không ngừng tranh giành quyền lực. Đến lúc đó, ai dám đảm bảo sẽ không ra tay với chân quân? Chỉ sợ chân quân, người luôn muốn tránh xa vòng xoáy, sẽ trở thành mục tiêu đầu tiên của họ. Tưởng như không đắc tội ai, nhưng lại đắc tội với tất cả mọi người. Lời này khiến Nhị Lang Thần hơi sững sờ, nhưng nghĩ kỹ lại, cũng thấy Từ Phương nói có lý. Đương nhiên hắn càng hiểu rõ, đạo lý là đạo lý, có thể thành hay không lại là chuyện khác. Nếu thiên đình mời Dương sư muội lên trời thụ phong, đến lúc đó chân quân sẽ làm gì? Vị kia trên trời kia không ngừng muốn tranh giành quyền lực với ba vị khác, thậm chí còn muốn hoàn toàn áp chế ba vị kia. Ngươi nói đến lúc đó hắn sẽ không nghĩ đến ngươi sao? Thấy Nhị Lang Thần vẫn không hề lay chuyển, Từ Phương bất đắc dĩ tung ra chiêu cuối. Ai cũng biết, Dương Tiễn có một điểm yếu, chính là tam muội Dương Thiền của hắn. Vì vậy, hắn mới nghĩ đến việc đưa Dương Tiễn đến chỗ Bồ Đề Tổ sư, để cho Dương Tiễn thêm một thân phận nữa. Nhưng lời của Từ Phương gần như là bem người tâm. Quan trọng nhất là, Dương Tiễn không thể phản bác lại. Ngươi rốt cuộc muốn thế nào? Dương Tiễn nhìn Từ Phương, hỏi thẳng. Đương nhiên trong câu nói này còn có chút bất đắc dĩ. Chắc chân quân cũng rõ, 49 ngày sau Tôn Ngộ Không sẽ không chết. Đến lúc đó, với tính cách của con khỉ đó, chắc chắn sẽ làm thiên đình gà bay chó sủa. Mà ta muốn thêm dầu vào lửa. Từ Phương nói thẳng. Đúng vậy, hiện tại Từ Phương không muốn nhẫn nhịn nữa. Như Tôn Ngộ Không đã nói, nếu người tu hành luôn bị ràng buộc, thì còn tu hành gì nữa? Nếu Nhị Lang Thần thật sự làm quan ở thiên đình, liệu có thể đạt đến cảnh giới này không? E rằng chưa chắc. Ngươi nên biết sự khác biệt giữa hai bên. Dương Tiễn im lặng một lúc, nói với Từ Phương. Dù những đại năng kia sẽ không đích thân ra tay, nhưng phân thân cũng không phải thứ chúng ta có thể chống lại. Hơn nữa, chỉ hai chúng ta, dù có thêm dầu vào lửa, cũng không cháy lên được. Thiên đình còn có 3 vạn thần sách quân, những thiên binh khác là loại nào, chân quân rõ hơn ta. Còn về những phân thân kia, ta nghĩ cũng sẽ có người ngồi không yên. Từ Phương có chút tự tin về chuyện này. Tôn Ngộ không nằm trong kế hoạch của họ, còn hắn là ngoài kế hoạch. Nếu xuất hiện biến cố, liệu cuộc thương lượng của họ còn thuận lợi như vậy không? Thỏa thuận ban đầu liệu còn hiệu lực không? Chuyện này khó nói trước được. Dương Tiễn cũng đang suy nghĩ lời của Từ Phương. Lâu sau, Dương Tiễn nhìn Từ Phương với vẻ mặt phức tạp, nói: Từ thần tướng, về tam muội ta, ngươi rốt cuộc muốn thế nào? Câu hỏi này khiến Từ Phương ngẩn người. Khi đề cập đến Dương Thiền, Từ Phương liền lúng túng. Thật lòng mà nói, hắn thật sự chưa từng nghĩ đến chuyện này. Nhưng bây giờ ca ca người ta hỏi thẳng, không trả lời dường như cũng không ổn. Mà nếu trả lời không vừa lòng Nhị Lang Thần, dường như càng không ổn. Ngươi có ý kiến gì? Từ Phương cẩn thận hỏi. Không còn cách nào khác, hắn chỉ có thể đá quả bóng trở lại. Kết quả Dương Tiễn trợn trắng mắt, nhìn Từ Phương với vẻ mặt bất lực. Thôi, chuyện này không nói nữa, để sau này hãy hay. Muội muội ta bị ta chiều hư rồi, nhưng nếu nó bị bắt nạt, ta là ca ca tự nhiên sẽ không bỏ mặc. Ta hiểu, ta hiểu. Từ Phương cười trừ, nhưng không hề hứa hẹn gì. Tuy nhiên, lời đe dọa thẳng thắn của Dương Tiễn lại khiến hắn càng thêm thưởng thức Dương Tiễn. Nếu muốn thành công, còn một người có thể giúp đỡ, nhưng có thể thuyết phục được hay không, còn phải xem bản lĩnh của ngươi. Sau khi suy nghĩ một hồi, Dương Tiễn nói, mắt Từ Phương sáng lên. Dương Tiễn giúp hắn nghĩ cách, vậy chứng tỏ chuyện này đã thành. Ai? Tam Đàn Hải Hội đại thần, Na Cha. Dương Tiễn nói ra một cái tên. Tuy chỉ có tu vi Thái Ất Kim Tiên, nhưng bất cứ lúc nào cũng có thể đột phá Đại La Kim Tiên. Hắn làm vậy cho đến nay, cũng chỉ là đang không ngừng kiềm chế bản thân mà thôi. Na Cha. Từ Phương rất nghi hoặc. Dù sao Na Cha cũng chưa từng thể hiện năng lực mạnh mẽ nào. Thậm chí lần đầu tiên gặp Na Cha, vẫn là hắn ra tay giúp đỡ mới tiêu diệt được đám người Atula tộc kia. Đúng vậy, Na Cha bề ngoài có vẻ không có thực lực gì, thậm chí mỗi lần xuất chiến đều bại trận,
nhưng đó chỉ là vì Lý Tịnh mà thôi. Dương Tiễn từ từ nói, Na Cha và Lý Tịnh bất hòa, tất cả mệnh lệnh của Lý Tịnh, hắn đều coi như gió thoảng bên tai, chỉ làm cho có lệ mà thôi. Nhưng thực lực thật sự của hắn không hề thua kém ta. Hơn nữa, sư phụ hắn là Thái Ất chân nhân tuy kỳ quái, nhưng đối với người khác mà nói, cũng là một sự uy hiếp. Nghe Dương Tiễn nói xong, Từ Phương cũng không khỏi động tâm. Không nói đến năng lực của Na Cha rốt cuộc như thế nào, nhưng một Thái Ất chân nhân quả thật đáng để hắn thận trọng đối đãi. Đa tạ chân quân chỉ điểm, chuyện của Na Cha, ta sẽ nhờ người đi liên lạc. Từ Phương nghiêm túc nói, một khi đã quyết tâm, sẽ không quay đầu lại. Nếu như dự đoán không sai, đến 49 ngày sau, khi lò bát quái mở ra, cũng chính là lúc ngươi ra tay. Dương Tiễn dường như đã nhìn thấu. Từ Phương cũng gật đầu, hắn quả thật đang chuẩn bị như vậy. Nếu vậy, ta sẽ không ở lại đây nữa, quán Giang Khẩu cũng cần chuẩn bị. Vội vàng đến, vội vàng đi. Chuyện lớn đều có thể quyết định trong vài câu nói. Thứ thật sự tốn thời gian, chưa bao giờ là việc quyết định một chuyện, mà là sự chuẩn bị sau khi quyết định. Sau khi Dương Tiễn rời đi, Từ Phương không trực tiếp đi tìm Na Cha, mà tiếp tục bế quan. Nếu gặp Dương Tiễn trong thời gian ngắn thì thôi, lại gặp Na Cha nữa, khó tránh khỏi người ta suy nghĩ nhiều. Hiện tại, điều duy nhất khiến Từ Phương hơi lo lắng chính là Tôn Ngộ Không đang nằm trong lò bát quái. Thời gian luyện 49 ngày, ở hạ giới chính là 49 năm. 20 năm trôi qua, Từ Phương không chỉ ổn định tu vi Đại La Kim Tiên, mà còn nâng lên đến đỉnh phong sơ kỳ Đại La Kim Tiên, chỉ cách trung kỳ Đại La Kim Tiên một bước. Tuy nhiên, nếu biết Tôn Ngộ Không đã là trung kỳ Đại La Kim Tiên, không biết Từ Phương sẽ nghĩ gì. Vũ Khúc Tinh Quân cầu kiến. Ngày này, Từ Phương đang bế quan, nghe thấy tiếng gọi của Vũ Khúc Tinh Quân, âm thầm cảm thấy thời cơ đã đến. Hắn ra khỏi nơi bế quan, để Vũ Khúc Tinh Quân xuống nói chuyện. Vũ Khúc, thiên đình dạo này có chuyện gì xảy ra không? Từ Phương ngồi trong động phủ hỏi. Bẩm đại nhân, 3 vạn thần sách quân ngày đêm luyện tập, bệ hạ muốn đưa họ đến Bắc Câu Lô Châu tiếp tục rèn luyện. Vũ Khúc Tinh Quân nói. Đây cũng là nguyên nhân quan trọng khiến hắn đến tìm Từ Phương. Được, đến lúc đó ngươi dẫn họ đi là được. Từ Phương gật đầu. Vũ Khúc Tinh Quân muốn nói gì đó, trên mặt lộ vẻ do dự. Tuy nhiên, Từ Phương mỉm cười. Hắn biết đây vẫn là sự thăm dò của Ngọc Đế, xem hắn có thể chỉ huy đội quân này hay không. Ngọc Đế dường như rất yên tâm về hắn, nhưng đồng thời cũng đề phòng. Chuyện này không cần lo lắng, nhưng nhớ 20 ngày nữa dẫn quân đội trở về. Còn nữa, khi ngươi quay về, hãy liên lạc với Na Cha Tam Thái tử, nói ta có việc tìm hắn, mời hắn đến Hoa Sơn gặp mặt. Từ Phương hiểu rõ, hiện tại chưa phải lúc để Ngọc Đế nghi ngờ. Chỉ có đến ngày mọi chuyện sáng tỏ mới được. Vâng. Tuy nghi hoặc, nhưng Vũ Khúc vẫn đồng ý. Cũng không nán lại Hoa Sơn lâu, Vũ Khúc Tinh Quân liền trở về thiên đình. Sau khi trở về, hắn không trực tiếp đến thần sách quân, mà đến phủ đệ của Thất Thát Thiên Vương. Phụ thân ta không có ở đây, ai tìm ông ấy thì về đi. Chưa kịp Vũ Khúc Tinh Quân vào cửa, đã nghe thấy giọng nói lười biếng của Na Cha truyền ra. Vũ Khúc Tinh Quân cầu kiến Tam Thái tử. Vũ Khúc Tinh Quân làm quan ở thiên đình đã lâu, biết rõ tính tình của vị tiểu gia này, nên khi nói chuyện cũng rất khách sáo. Còn Na Cha ăn mặc như thế nào, có chú ý hình tượng hay không, đó là chuyện ngay cả Lý Tịnh cũng không quản được, huống chi là hắn. Gặp ta có việc. Cửa mở ra, Na Cha từ trong đi ra. Ở trong phủ đệ, hắn không chỉ ăn mặc tùy tiện, mà ngay cả tóc tai cũng xõa xuống, nhìn không hề giống một vị tiên. Mệnh thần tướng Trảm Ma, mời Tam Thái tử đến Hoa Sơn gặp mặt. Vũ Khúc Tinh Quân nói thẳng. Ồ, ta biết rồi, ngươi về đi. Nói xong, cạch một tiếng, cửa lại bị đóng lại. Từ đầu đến cuối, Na Cha thậm chí còn không cho hắn vào nhà. Tuy điều này khiến hắn mất mặt, nhưng Vũ Khúc Tinh Quân cũng không để tâm, mà trực tiếp đến doanh trại, chuẩn bị dẫn thần sách quân xuống rèn luyện. Sau khi Vũ Khúc Tinh Quân rời đi, vẻ mặt Na Cha lập tức trở nên bình tĩnh và kiên định. Từ Phương tìm ta làm gì? Thực ra Na Cha rất khó hiểu. Dù sao từ khi Từ Phương lên trời, hắn và Từ Phương cũng không có giao tình gì. Chỉ là lúc Tôn Ngộ Không lên trời, đã tụ tập một lần ở thần tướng phủ của hắn. Mà hắn cũng chưa từng nói chuyện với Từ Phương. Giờ Từ Phương tìm hắn, địa điểm lại là Hoa Sơn, điều này khiến hắn rất khó hiểu. Hay là đi xem sao? Vừa hay cũng lâu rồi không gặp Dương Thiền. Nghĩ một hồi, Na Cha quyết định đi xem. Hơn nữa, thời gian ở hạ giới khác nhau, xuống đó một chuyến đối với trên này cũng chỉ là một khoảnh khắc. Còn về mấy tên vô dụng ở Nam Thiên Môn, hắn không tin bọn họ dám mách chuyện hắn xuống hạ giới lên trên. Nghĩ vậy, Na Cha lập tức thay y phục, ra khỏi cửa, cưỡi mây thẳng đến Nam Thiên Môn. Lúc này, Từ Phương đang đối mặt với Dương Thiền vừa xuất quan và bữa trưa mà nàng chuẩn bị. Từ sư huynh, mau ăn đi. Dương Thiền vui vẻ đặt cơm canh đã chuẩn bị lên trước mặt Từ Phương, sau đó nhìn Từ Phương với vẻ mặt hạnh phúc. Thật lòng mà nói, Từ Phương không ngờ hệ thống của mình lại mạnh mẽ như vậy. Nhưng sự ân cần này thật sự khiến hắn hơi khó chịu. Nếu thật sự không có cảm giác gì với Dương Thiền thì thôi, nhưng Từ Phương lại không ghét nàng, điều này khiến hắn không biết phải làm sao. Muội cũng ăn, muội cũng ăn. Từ Phương ăn qua loa.
Dù sao với hắn, tu vi Đại La Kim Tiên căn bản không cần ăn ngũ cốc. Ngoài việc thỏa mãn cơn thèm ăn thì không có tác dụng gì khác. Tuy nhiên, khác với những món ăn khó nuốt khác, cơm do Dương Thiền nấu thật sự rất ngon. Từ Phương, tìm ta có chuyện gì? Đúng lúc này, trên không trung đột nhiên truyền đến tiếng nói, sau đó bên cạnh động phủ xuất hiện một bóng người. Tam thái tử. Từ Phương đứng dậy. Sự xuất hiện của Na Cha đã phá vỡ sự ngại ngùng giữa hắn và Dương Thiền. Na Cha, sao huynh lại đến đây? Dương Thiền thấy Na Cha, lẩm bẩm một câu. Là ta mời Tam thái tử đến. Dương sư muội, muội đi tu luyện trước đi. Từ Phương nói với Dương Thiền. Ồ. Dương Thiền le lưỡi tinh nghịch, rồi quay người rời đi. Còn Na Cha thì như thấy ma, đây vẫn là Dương Thiền mà hắn quen biết sao? Tam thái tử, mạo muội mời ngài đến đây, mong thứ lỗi. Từ Phương cười nói với Na Cha. Nếu lời Dương Tiễn nói là đúng, thì Na Cha tuyệt đối có thể trở thành một trợ thủ đắc lực. Từ thần tướng tìm ta đến đây rốt cuộc là có chuyện gì? Na Cha cũng không kiêu ngạo, dù sao Từ Phương có thể đứng vững ở thiên đình là nhờ thực lực. Hơn nữa, chức vị của Từ Phương còn cao hơn hắn, một tiên phong hữu danh vô thực, rất nhiều. Tam thái tử, minh nhân bất thuyết ám thoại. Nói xong, Từ Phương lại bố trí một trận pháp che chắn. Na Cha nhíu mày, nhưng cũng không nói gì. Thiên đình hiện nay bất công, dân chúng lầm than, nên chúng ta muốn gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh cho thiên đình. Lời của Từ Phương khiến Na Cha giật mình. Hắn đã nghĩ đến nhiều khả năng, vạn vạn không ngờ lại là chuyện này. Tuy nhiên, nghĩ đến Tôn Ngộ Không vẫn còn trong lò bát quái, nếu nói không liên quan gì đến chuyện này, Na Cha thế nào cũng không tin. Từ Phương, ngươi muốn lật đổ thiên đình, e rằng không dễ dàng như vậy. Hơn nữa, ngươi thống lĩnh Thần Sách Quân, là cánh tay đắc lực của Ngọc Đế, giờ lại nói với ta chuyện lật đổ thiên đình, chẳng lẽ không sợ ta bẩm báo Ngọc Đế trị tội ngươi sao? Na Cha thậm chí còn không ngồi xuống, mà đứng đó nhìn Từ Phương. Tam thái tử, đã tìm ngươi đến đây, tự nhiên là nghe người ta nói rồi. Ngươi cũng không cần thăm dò quyết tâm của ta. Còn về việc lật đổ thiên đình, mấy người chúng ta tự nhiên không làm được. Nhưng muốn cảnh tỉnh thiên đình, để bọn họ đừng luôn cao cao tại thượng, ta nghĩ vẫn có thể. Từ Phương cũng không ngờ Na Cha vừa mở miệng đã nói đến chuyện lật đổ thiên đình. Ý nghĩ này ngay cả hắn cũng không có. Tuy rất muốn làm như vậy, nhưng chỉ dựa vào vài Đại La Kim Tiên mà muốn lật đổ thiên đình do chuẩn thánh thống trị, nói đùa sao? Tam thái tử, ta biết ngươi khó xử, nhưng ta có thể đảm bảo, đến lúc đó nhất định sẽ bắt Lý Tịnh trước, để hắn không có cơ hội sử dụng Linh Lung Bảo Tháp. Hơn nữa, chuyện này dù thành hay bại, chúng ta đều không lo lắng tính mạng. Nếu có thể nhân cơ hội này giải phóng bản tính của mình, ta nghĩ con đường tu hành cũng sẽ thoải mái hơn rất nhiều. Từ Phương nói tiếp, lời này cũng là thật. Từ khi hắn vào thiên đình, tu vi cơ bản không tăng trưởng. Nhưng sau khi hắn quyết định mượn sức mạnh của vô số yêu vương ở Bắc Câu Lô Châu, thành công đột phá Đại La Kim Tiên. Sau khi tâm niệm thông suốt, hiện tại càng tiến gần đến trung kỳ Đại La Kim Tiên. Nếu hắn thật sự trở thành tâm phúc trung thành nhất của Ngọc Đế, không nói đến việc có thể đột phá trung kỳ Đại La Kim Tiên hay không, chỉ riêng việc đột phá Đại La Kim Tiên, e rằng cũng khó khăn chồng chất. Mà hiện tại, tu vi Đại La Kim Tiên vẫn còn precarious, nếu vẫn dừng lại ở Thái Ất Kim Tiên thì có thể làm được gì? Na Cha cũng đang suy nghĩ. Hắn biết rõ lời Từ Phương nói là đúng, nhưng muốn hắn đưa ra quyết định này vẫn hơi khó khăn. Dù sao hắn không giống Dương Tiễn, tự do tự tại, hơn nữa giữa hắn và Ngọc Đế còn có chút khúc mắc. Nhưng đối tượng chính của hắn là phụ thân hắn. Nếu thật sự nghe theo lời Từ Phương thì không khác gì phản bội thiên đình. Quan trọng nhất là Từ Phương không phải muốn lật đổ thiên đình sao? Vị trí trên kia vẫn là Ngọc Đế, vậy sau này hắn phải làm sao? Na Cha huynh đệ, nếu tin tưởng ta, ta liền đồng ý. Đúng lúc này, sắc mặt Na Cha thay đổi. Người vừa truyền âm cho hắn không ai khác chính là Dương Tiễn ở quán Giang Khẩu. Nếu vậy, cần làm gì, ta có thể nghe theo. Na Cha thở dài một hơi, nói thẳng với Từ Phương. Tam thái tử cứ về trước, đợi ta bắt được Lý Tịnh, mới là lúc Tam thái tử tự do tự tại. Mà nếu ta không bắt được Lý Tịnh, Tam thái tử cũng không cần hành động gì, tự nhiên sẽ không có chuyện gì. Từ Phương cười. Dương Tiễn truyền âm, hắn biết. Dù sao muốn truyền âm cũng cần phải được trận pháp che chắn của hắn đồng ý. Hiện tại tâm trạng Từ Phương thật sự rất tốt. Ban đầu chỉ muốn lôi kéo Dương Tiễn, kết quả Dương Tiễn lại tặng thêm một Na Cha. Tính ra bên hắn ngoài 3 vạn thần sách quân, cộng thêm Tôn Ngộ Không, đã có 4 Đại La Kim Tiên. Như vậy, có lẽ sẽ có cơ hội lật ngược tình thế. Sau khi Na Cha rời Hoa Sơn, hắn không trực tiếp trở về thiên đình, mà đổi hướng đến quán Giang Khẩu. Hắn rất thân với Dương Tiễn, bởi vì lúc trước bọn họ đều là những người trời không sợ, đất không sợ. Hơn nữa, sư phụ của họ cũng là đồng môn sư huynh đệ, quan hệ giữa hai người tự nhiên thân thiết. Chính vì vậy, sau khi nhận được truyền âm của Dương Tiễn, Na Cha do dự mới đồng ý. Đến quán Giang Khẩu, như đã đoán trước được Na Cha sẽ đến, Dương Tiễn và huynh đệ Mai Sơn đã chuẩn bị sẵn rượu và thức ăn. Na Cha cũng không khách sáo, trực tiếp ngồi xuống uống rượu cùng bọn họ. Nhị ca, Từ Phương này rốt cuộc có bản lĩnh gì mà đáng để nhị ca làm vậy? Na Cha nhíu mày hỏi.
Lúc trước bọn họ đều là những người từng chống đối Ngọc Đế, tự nhiên biết hậu quả là gì. Mà hiện tại, một khi tình hình trở nên nghiêm trọng hơn, thì việc kết thúc cũng không dễ dàng. Thiên địa vạn vật, người ta đều là quân cờ, chỉ là chuyện tốt hơn mà thôi. Ngươi và ta rốt cuộc cũng có thể tùy tâm sở dục một lần. Ta có linh cảm, thời cơ đột phá hậu kỳ Đại La Kim Tiên sắp đến rồi. Dương Tiễn không nói nhiều, tiếp tục mời Na Cha uống rượu. Thực ra về chuyện này, hắn đã đặc biệt đến Côn Luân Sơn một chuyến, tìm sư phụ Ngọc Đỉnh chân nhân của mình. Nhưng cuối cùng vẫn không tìm thấy ai, khiến hắn trở về tay không. Mà quyết tâm làm như vậy, như Dương Tiễn đã nói, thiên hạ vạn vật đều là quân cờ. Hiện tại, điều bọn họ cần làm, có lẽ chính là làm loạn cả bàn cờ. Lò bát quái mở, trời đất biến sắc. Thời gian trôi qua, Từ Phương đã ở hạ giới 48 năm. Ngày này, Từ Phương thành công đột phá trung kỳ Đại La Kim Tiên, bước ra khỏi động phủ. Tính toán thời gian, cũng nên trở về thiên đình rồi. Dương Thiền muốn đi cùng, nhưng chuyện này quá lớn, Từ Phương sao có thể để nàng đi theo. Từ sư huynh nhất định phải quay lại. Dương Thiền, người đã chăm chỉ tu luyện, hiện tại cũng đã đột phá Thái Ất Kim Tiên. 50 năm này, tuy thường xuyên bế quan, thời gian gặp nhau không nhiều, nhưng đối với Dương Thiền mà nói, vẫn rất vui vẻ. Yên tâm, đến lúc đó chúng ta đều sẽ quay lại. Từ Phương mỉm cười, sau đó bay thẳng về thiên đình. Tham kiến đại nhân. Trong doanh trại Thần Sách Quân, 3 vạn thiên binh đứng dưới đài điểm binh, đồng loạt nhìn Từ Phương. Mọi người nghỉ ngơi một ngày, chuẩn bị sẵn sàng chiến đấu. Từ Phương mặt không cảm xúc nói. Nhìn 3 vạn Thần Sách Quân đã hình thành chiến lực, Từ Phương rất hài lòng. Ít nhất có đội quân này trong tay, chỉ dựa vào đám thiên binh dưới trướng Ngọc Đế cũng không cản được hắn. Vũ Khúc Tinh Quân đứng bên cạnh, càng hiểu rõ Từ Phương muốn làm gì, trong lòng không chỉ không sợ hãi, mà còn có chút hưng phấn. Có lẽ trong sâu thẳm nội tâm hắn cũng ẩn chứa một tia động, chỉ là cuộc sống thần tiên thanh tâm quả dục nhiều năm đã khiến hắn dần dần lười biếng. Hiện tại, hắn lại tìm thấy cảm giác ban đầu. Hơn nữa, quá trình rèn luyện trong thời gian này đã khiến cảnh giới vốn đã ổn định của Vũ Khúc Tinh Quân dần dần có chút dao động. Chỉ cần có cơ hội thích hợp, hắn chưa chắc không thể đột phá đến đỉnh phong Thái Ất Kim Tiên. Qua một ngày nữa, hôm nay Từ Phương vẫn luôn ở trong Thần Tướng phủ, điều này khiến rất nhiều người căn bản không biết Từ Phương đã trở về. Mà đến ngày hôm sau, khi Từ Phương xuất hiện ở Linh Tiêu Bảo Điện, rất nhiều người đều ngạc nhiên. Ngọc Đế ngồi trên ngai vàng nhìn Từ Phương, hắn đột nhiên phát hiện mọi chuyện có chút khác so với dự đoán của hắn. Ban đầu hắn tưởng Từ Phương đến Hoa Sơn dưỡng thương là để tránh xa vòng xoáy này, mà hiện tại Từ Phương đột nhiên trở về, mục đích thực sự của hắn là gì, lại khó nói trước được. Từ Khanh, thương thế đã khỏi chưa? Nếu chưa khỏi hẳn, có thể dùng thêm linh đan diệu dược. Ngọc Đế mở miệng nói. Đa tạ bệ hạ, thần đã không sao. Từ Phương khom người, liếc nhìn Na Cha Tam thái tử cũng đang vào chiều. Không sao là tốt rồi. Ngọc Đế gật đầu, không nói thêm gì nữa. Nhưng trong lòng hắn rốt cuộc đang nghĩ gì, thì chỉ có mình hắn biết. Mà trong lúc Linh Tiêu Bảo Điện đang họp, ở đâu xuất cung trên 33 tầng trời Ly Hận Thiên, Thái thượng lão quân tính toán thời gian, trực tiếp vung tay lên, lục đinh lục giáp thần hỏa đang thiêu đốt trong lò bát quái lập tức biến mất. Lò bát quái cũng dần dần yên tĩnh trở lại. Đồng Nhi, thời gian đã đến, chắc con yêu hầu kia đã bị luyện hóa rồi. Mở lò bát quái ra, sau đó giao cho bệ hạ. Thái thượng lão quân như đang diễn theo kịch bản đã bàn bạc, nói với Kim Y đồng tử. Vâng. Kim Y đồng tử tiến lên định mở lò bát quái, nhưng chưa kịp đưa tay ra, lò bát quái đã rung lên. Lò bát quái vốn vững vàng, lúc này lại có cảm giác sắp đổ. Điều này khiến sắc mặt Kim Y đồng tử đại biến, không chút do dự lùi lại. Thái thượng lão quân cũng đứng dậy nhìn lò bát quái, nói chính xác là nhìn Tôn Ngộ Không đã đen nhẻm trong lò bát quái. Ha ha ha, lão Tôn ta lại ra rồi. Nắp lò bị hất tung. Tuy trên người chỉ còn lại một mảng đen xì, nhưng trạng thái của Tôn Ngộ Không lại rất tốt. Dẫm lên lò bát quái, hắn nhìn Thái thượng lão quân cười ha hả. Yêu nghiệt. Thái thượng lão quân quát lớn một tiếng, nhưng lại không thật sự tấn công, như biết người này không dễ chọc. Tôn Ngộ Không liếc nhìn Thái thượng lão quân một cái, đạp bay lò bát quái, cả người bay thẳng ra ngoài. Ầm, một tiếng, cánh cửa đâu xuất cung bị đâm thủng một lỗ lớn, hắn lại xuất hiện ở thiên đình. Sư tổ. Kim Y nhìn lò bát quái đã nằm dưới đất, vẻ mặt khó hiểu nhìn Thái thượng lão quân. Trong mắt Kim Y, tuy Tôn Ngộ Không không bị luyện hóa, nhưng đã ở trong lò bát quái 49 ngày. Nếu Thái thượng lão quân muốn, vẫn có thể bắt hắn lại. Thậm chí ngay cả hắn ra tay, cũng có tự tin cản Tôn Ngộ Không lại. Nhưng vừa rồi Thái thượng lão quân không chỉ không ra tay, mà ngay cả hắn cũng không thể nhúc nhích. Mà người hạn chế hắn không phải Tôn Ngộ Không, mà là Thái thượng lão quân. Điều này khiến Kim Y đồng tử rất khó hiểu, không biết tại sao Thái thượng lão quân lại làm như vậy. Tôn Ngộ Không đã bị tế luyện 49 ngày, còn lại không liên quan gì đến chúng ta nữa. Thái thượng lão quân lạnh lùng nhìn Kim Y đồng tử một cái, khiến Kim Y đồng tử không khỏi rùng mình. Tổ sư đã lên tiếng, hắn tự nhiên sẽ không nói thêm gì nữa. Điều duy nhất khiến hắn đau đầu là lò bát quái bị đá đổ,
chắc chắn phải do hắn và Ngân Y đồng tử dọn dẹp. Thái thượng lão quân mỉm cười nhìn Tôn Ngộ Không đã đi xa. Khí tức mà Tôn Ngộ Không vừa phát ra rõ ràng đã đạt đến đỉnh phong trung kỳ Đại La Kim Tiên, chỉ cách hậu kỳ Đại La Kim Tiên một bước. Với thực lực như vậy, còn bị một hộ pháp của Phật môn dụ dỗ sao? Tuy nhiên, hắn không định nói thêm gì nữa. Dù sao việc hắn cần làm đã xong, nhiều nhất cũng chỉ là có chút sai lệch mà thôi. Cả kế hoạch có thể tiếp tục phát triển hay không, còn phải xem bản lĩnh của Thiên Đình và Phật môn. Bên kia, Tôn Ngộ Không vừa bay ra khỏi 33 tầng trời, trong lòng cực kỳ khó chịu. Tuy hắn đã mượn cơ hội rèn luyện trong lò, tu vi tăng tiến thêm một bước, nhưng khi Từ Phương tóc tai rối bời xuất hiện trước mặt, hắn vẫn còn ấn tượng sâu sắc. Giờ đây, Tôn Ngộ Không với vẻ mặt ngạo nghễ, đôi mắt vàng kim tỏa hào quang xé toạc trời cao, tay cầm như ý kim cô bổng, đang càn quét từ tầng trời thứ 33 đánh xuống. Trong Nam Thiên Môn, Ma Gia tứ tướng đang canh giữ, bỗng thấy một luồng thiên hỏa chói lọi từ tầng trời 33 rơi xuống, tiếp theo là ánh vàng rực rỡ xẹt qua. Lại là lão quân luyện đan tiên dược gì sao? Ma Lực nheo mắt nhìn về hướng tầng 33. Nghe vậy, Ma Lực hoành cười nói, huynh nói gì vậy? Với tu vi của lão quân, dù luyện đan cũng không gây ra dị tượng thế này. Chắc là con khỉ lấy trộm Càn Khôn Cung đã bị luyện hóa rồi. Hai người đang nói thì đột nhiên biến sắc. Hơi thở của con khỉ khi bị Nhị Lang Chân Quân bắt giữ, bọn họ đều biết. Cỗ kim quang từ đâu xuất cung rơi xuống này, sao lại quen thuộc đến vậy? Chẳng lẽ? Hai người nhìn nhau, rồi đồng thanh hô lớn, không ổn. Yêu hầu đã trốn thoát khỏi tầng 33, đang hướng tới Lăng Tiêu Bảo Điện. Mau, mau ngăn nó lại. Vừa hô lớn báo động, họ vừa phi nhanh về phía kim quang rơi xuống. Lúc này, Tôn Ngộ Không đang vung kim cô bổng đánh xuống từ tầng 33. Mỗi tầng trời đều có thần binh thiên tướng canh giữ. Phần lớn bọn họ đều nghe danh Tôn Ngộ Không, kẻ đã trộm đào tiên, đại náo hội bàn đào, khiến Ngọc Đế phái 10 vạn thiên binh thiên tướng đi bắt nhưng không thành. Cuối cùng phải nhờ Nhị Lang Chân Quân dùng tính mạng con cháu Hoa Quả Sơn để uy hiếp mới bắt được. Nhưng tại sao yêu hầu lại thoát ra được? Bọn họ không có thời gian suy nghĩ nhiều, bởi kim cô bổng đã ập đến. Yêu hầu to gan, dám làm cản ở thiên cung. Người đến là Lôi Bộ thiên tướng, vì Lôi Bộ gần đâu xuất cung nhất. Từ khi Tôn Ngộ Không đánh xuống, Lôi Bộ là nơi đầu tiên bị tấn công. Trong Lôi Bộ, 36 lôi tướng giận dữ. Thấy Tôn Ngộ Không định vung gậy phá hủy Lôi Bộ thiên cung, làm sao bọn họ có thể nhịn được? Thật sự cho rằng Thiên Đình không ai trị được ngươi sao? Một lôi tướng cười lạnh. Trước đó Thiên Đình tỏ ra yếu thế, chưa phái ra lực lượng thực sự, kỳ thật cũng nằm trong kế hoạch của Ngọc Đế. Những lôi tướng chưa được phái đi, dù nghe danh Tôn Ngộ Không, cũng không để vào mắt. Chỉ là con khỉ nhảy nhót thôi. Yêu hầu, nạp mạng đi. Một lôi tướng quát lớn, cầm pháp khí xông lên. Nhưng Tôn Ngộ Không lạnh lùng, kim cô bổng không chút lưu tình, đập thẳng tới. Ầm, 36 lôi tướng đồng loạt ra tay, đỡ kim cô bổng. Một tiếng nổ kinh thiên động địa, kim cô bổng đón gió phình to, quét 36 lôi tướng văng xa trăm trượng. Tay cầm pháp khí của 36 lôi tướng đều run rẩy, trên mặt không khỏi hiện lên vẻ kinh ngạc. Yêu hầu này thật sự mạnh đến vậy sao? Nhưng Tôn Ngộ Không không định buông tha bọn họ. Kim cô bổng rung lên, lại một gậy đập tới. Cái bóng khổng lồ của kim cô bổng bao phủ 36 lôi tướng. Yêu hầu to gan, dám làm cản như vậy. Đúng lúc này, từ Phi Hương Bảo Điện bước ra một vị thiên tướng, tay cầm tiên kiếm, chém về phía Tôn Ngộ Không. Vong Linh Quan, Tôn Ngộ Không nheo mắt, kim cô bổng đỡ được tiên kiếm, thế lực ngang nhau. Yêu hầu giỏi lắm. Vong Linh Quan rung người, tiên kiếm rung lên, lại chém tới. Hôm nay ngươi hãy ở lại đây đi, chỉ bằng ngươi. Tôn Ngộ Không cười lạnh, giơ kim cô bổng lên, lại một gậy đập tới. Ngươi muốn cứu 36 lôi tướng này, chưa đủ tư cách. Gậy này chứa đựng pháp lực vô tận của Tôn Ngộ Không, toàn lực thi triển. Vong Linh Quan tuy tu vi cao cường, nhưng làm sao đỡ nổi Tôn Ngộ Không đang thịnh nộ. Hơn nữa, Tôn Ngộ Không bây giờ mạnh hơn trong nguyên tắc rất nhiều. Vong Linh Quan bị một gậy đập văng, bay ngược vào Phi Hương Điện. Còn 36 lôi tướng thì trực tiếp hứng chọn một gậy toàn lực của Tôn Ngộ Không, hồn phi phách tán, thân xác nát vụn. Chưa dừng lại ở đó, Tôn Ngộ Không mở Hỏa Nhãn Kim Tinh, tìm kiếm Vong Linh Quan, sải bước đi tới. Vì Ngọc Đế dám cấu kết với Như Lai tính kế ta, hôm nay ta sẽ lấy chút lãi. Kim cô bổng đón gió phình to, rung lên một cái đã to bằng miệng bát. Ầm, một gậy đập lên Phi Hương Điện, tiếng nổ long trời lở đất, Phi Hương Điện vỡ tan. Vong Linh Quan đang bị thương bên trong, trực tiếp hứng chọn một gậy đầy phẫn nộ của Tôn Ngộ Không, kêu thảm thiết rồi hồn phi phách tán. Tiếp theo là các ngươi. Tôn Ngộ Không quay đầu lại. Thiên binh thiên tướng đi theo lôi tướng và Vong Linh Quan lập tức kinh hãi. Vong Linh Quan, tu vi Thái Ất Kim Tiên đỉnh phong, vậy mà đã chết. Tu vi của yêu hầu này so với lúc bị bắt đã tăng lên rồi, ai có thể cản hắn? Trong Lăng Tiêu Bảo Điện, Ngọc Đế, với tư cách là chủ tể tam giới, lúc này đã nhận được báo cáo. Trùng hợp là tiểu đồng của Thái thượng lão quân cũng đến báo tin Tôn Ngộ Không trốn thoát. Thật trùng hợp. Ngọc Đế cười lạnh, ánh mắt lóe lên tia sắc bén. Bẩm bệ hạ, yêu hầu đã phá Phi Hương Điện,
đang hướng tới Nam Thiên Môn. Ầm. Tiếng thiên quan vừa dứt, một tiếng nổ kinh thiên động địa vang lên, tiếp theo là Nam Thiên Môn vỡ nát. Trên đường đi, thiên binh thiên tướng chất vô số. Thiên đình có vô số thần binh thiên tướng ra chặn đường, nhưng không ai địch nổi một chiêu của Tôn Ngộ Không. Hắn đã đạp nát Nam Thiên Môn, sắp đánh tới Lăng Tiêu Bảo Điện rồi. Con khỉ này đến nhanh thật. Ánh mắt Ngọc Đế càng thêm lạnh lẽo. Chết tiệt, tu vi con khỉ này chắc chắn đã tăng lên. Chuyện này không thể thoát khỏi liên quan đến lão già thái thượng. Suy nghĩ một lát, Ngọc Đế ngẩng đầu, thản nhiên ra lệnh, lập tức đến Linh Sơn, mời Như Lai Phật Tổ đến hàng phục yêu hầu. Vì đây là kế hoạch của Phật môn, vậy thì để Phật môn đi đấu với đạo môn. Yêu hầu là phiền phức do Phật môn gây ra, tự nhiên phải giao cho Phật môn giải quyết. Thái Bạch Kim Tinh vội vàng gật đầu. Đây vốn là một phần trong kế hoạch, nên Như Lai Phật Tổ đến rất nhanh. Tôn Ngộ Không vừa định bước vào Lăng Tiêu Bảo Điện, bỗng cảm thấy một cơn gió nhẹ thoảng qua, trước mắt xuất hiện một pho tượng Phật vàng khổng lồ. Chúng tiên lui ra. Pho tượng Phật mỉm cười, bất động như núi, nhưng lại uy nghiêm đứng đó. Vừa mở miệng, đã ra lệnh cho thiên binh thiên tướng đang vây công Tôn Ngộ Không lui xuống. Yêu hầu, ngươi thật to gan. Nghe thấy lời này, Tôn Ngộ Không nhíu mày. Ngươi là tên đầu chọc nào, dám ra lệnh cho thiên binh thiên tướng lui xuống? Dưới sự ảnh hưởng của Từ Phương, Tôn Ngộ Không không phải là không biết Như Lai, nhưng đây là lần đầu tiên hắn gặp mặt Như Lai. Như Lai lúc này hiện ra chân thân, mỉm cười nói, ta là Tây Phương Thích Ca Mâu Ni. Ngươi, con khỉ ngông cuồng vô lễ này, không biết trời cao đất rộng, nhiều lần quậy phá thiên cung. Ta hỏi ngươi, ngươi có bản lĩnh gì mà dám làm càn ở đây? Tôn Ngộ Không cười lạnh, lão Tôn không chỉ làm càn, hôm nay còn muốn lôi lão già Ngọc Đế xuống khỏi ngai vàng. Tuy trong lòng hắn đầy lửa giận, muốn báo thù cho mình và Từ Phương, nhưng hắn biết sự phản kháng của mình cuối cùng sẽ không thành công. Vì vậy, tuyệt đối không được liên lụy đến Từ Phương. Nghe Tôn Ngộ Không nói vậy, Như Lai cười nói, ta cười ngươi, con khỉ không biết trời cao đất rộng này, có bản lĩnh gì mà dám đoạt thiên cung của Ngọc Đế? Hừ, lão Tôn có kim cang bất hoại chi thân, vạn kiếp bất lão, trường sinh bất tử, thất thập nhị huyền công biến hóa. Tôn Ngộ Không dường như bị chọc giận, liền nói. Như Lai chưa đợi Tôn Ngộ Không nói xong, đã lắc đầu cười nói, ha ha, chỉ là trò vặt vãnh, cũng dám khoe khoang. Tên chọc, ngươi nói cái gì? Tôn Ngộ Không trừng mắt, kim cô bổng chỉ thẳng vào Như Lai. Nhưng Như Lai lại đưa bàn tay khổng lồ ra, cười nói, hay là chúng ta đánh cược. Nếu ngươi nhảy ra khỏi lòng bàn tay ta, coi như ta thua. Ta sẽ mời Ngọc Đế đến Tây Phương, nhường thiên cung này cho ngươi. Nghe vậy, Tôn Ngộ Không sững người. Lòng bàn tay tên chọc này chỉ vài trượng, dù tu vi hắn cao thâm, giỏi bày bố ảo cảnh, nhưng lão Tôn có cân đầu vân 10 vạn 8.000 dặm, chẳng lẽ lại không thoát khỏi lòng bàn tay hắn? Chẳng lẽ tên chọc này có thù với Ngọc Đế, muốn hãm hại Ngọc Đế? Không biết tại sao, lúc này Tôn Ngộ Không có vẻ bị mê hoặc, trên mặt lộ vẻ khác lạ. Nhưng đúng lúc Tôn Ngộ Không dao động, một tiếng hét đột nhiên vang lên, Ngộ Không, đừng đồng ý. Mọi người nhìn theo tiếng hét, thấy Từ Phương mặc huyền giáp, áo choàng bay phần phật, từ trên mây đáp xuống. Ngộ Không, đừng đồng ý. Tôn Ngộ Không và Như Lai thấy Từ Phương, sắc mặt đều thay đổi. Chỉ là trên mặt Tôn Ngộ Không tràn đầy vui mừng, còn Như Lai thì mặt mày xa sầm. Đại ca, huynh đến rồi. Giọng Tôn Ngộ Không tràn đầy vui sướng. Trước đó hắn đã chuẩn bị tâm lý, nếu Từ Phương không xuất hiện thì thôi, hắn sẽ không liên lụy đến huynh ấy. Nhưng nếu Từ Phương tìm lại được chính mình, vẫn là Ngộ Pháp sư huynh không sợ trời đất kia, thì Tôn Ngộ Không sẽ cùng huynh ấy lật trời đạp đất. Ngược lại, Như Lai lại rất căm ghét Từ Phương. Lần đầu gặp mặt, hắn đã cướp đi lý niệm Phật môn của Ô Sào Thiền sư, sau đó còn trực tiếp chém một hóa thân của hắn. Đối với kế hoạch của Phật môn, hắn cũng nhiều lần cản trở phá hoại. Nếu không vì một số lý do bất đắc dĩ, Như Lai đã sớm một chưởng đánh chết Từ Phương rồi. Ngộ Không, đây là một cái bẫy, đừng đồng ý. Lúc này, Từ Phương lạnh lùng, toàn thân tỏa ra sát khí, đứng bên cạnh Tôn Ngộ Không. Trong Lăng Tiêu Bảo Điện, Ngọc Đế và những người khác chỉ chú ý đến Tôn Ngộ Không, không ai biết Từ Phương đã lặng lẽ rời đi. Bây giờ, theo báo cáo của thiên binh, mới biết Từ Phương đã xuất hiện trên chiến trường. Bệ hạ, Phật Tổ đang hàng phục yêu hầu, nhưng bị Từ thần tướng ngăn cản. Khi thiên binh báo cáo, sắc mặt Ngọc Đế đã u ám. Thực ra không cần thiên binh báo cáo, hắn cũng đã thấy Từ Phương đột ngột xuất hiện bên cạnh Tôn Ngộ Không. Trẫm coi ngươi là tâm phúc, ngươi lại phản bội trẫm như vậy sao? Ánh mắt Ngọc Đế lóe lên vẻ tàn nhẫn. Để lôi kéo Từ Phương, hắn không tiếc tiết lộ kế hoạch của Phật môn, chính là để an ủi Từ Phương. Nhưng không ngờ, cuối cùng Từ Phương vẫn đứng về phía con khỉ đó. Bệ hạ, Từ thần tướng hắn. Thái Bạch Kim Tinh cũng thấy sắc mặt Ngọc Đế, định nói gì đó. Ngọc Đế phẩy tay, trầm giọng nói, hãy xem hắn muốn làm gì. Trảm ma thần tướng Từ Phương. Như Lai tuy trong lòng hận không thể lột ra rút gân Từ Phương, nhưng vẫn giữ phong thái Phật Tổ, nụ cười trên mặt không giảm. Ngươi vốn có tiền đồ rộng mở, tại sao lại đi theo con khỉ này? Tuy hắn và Từ Phương có thủ, nhưng dù sao lúc trước bị chém cũng chỉ là phân thân, Như Lai không thể thừa nhận đã từng gặp Từ Phương.
Chỉ cần hắn mặt dày không thừa nhận, người xấu hổ sẽ không phải là hắn. Ừ. Phật môn Như Lai Phật tổ luôn miệng nói chúng sinh bình đẳng, bây giờ lại gọi là yêu hầu, đây là ý nghĩa của Phật môn sao? Từ Phương cười lạnh, quỷ chướng hiện ra. Tôn Ngộ Không bên cạnh cũng vì sự xuất hiện của Từ Phương mà trở nên hưng phấn. Nghe Như Lai lại gọi mình là yêu hầu, lập tức nổi giận. Tên chọc kia, bất kể ngươi là ai, hôm nay lão tôn sẽ không tha cho ngươi. Kim cô bổng đón gió vung lên, to bằng miệng bát, gầm rú lao về phía Như Lai. Cảnh giới Đại La Kim Tiên kết hợp với Tôn Ngộ Không đang thịnh nộ, kim cô bổng gần như đập nát không gian xung quanh. Nhưng tu vi của Như Lai là chuẩn thánh, sao lại để ý đến công kích này? Trò vặt. Nói rồi, tay phải tùy ý vung lên, kim cô bổng mang theo sức mạnh của hàng tỷ vạn quân, như bèo bọt bị hất sang một bên. Sau đó, Như Lai không dừng lại, bàn tay vàng khổng lồ chụp về phía Tôn Ngộ Không. Ngộ Không, mau lui! Từ Phương hét lên, quỷ trướng chém về phía bàn tay khổng lồ của Như Lai. Tôn Ngộ Không lúc này cũng giật mình, không ngờ toàn lực nhất kích của mình lại bị Như Lai hóa giải dễ dàng như vậy. Nhìn bàn tay vàng chụp tới, lại nghe thấy tiếng của Từ Phương, Tôn Ngộ Không không chút do dự, quay đầu bỏ chạy. Keng! Tiếng kim loại va chạm chói tai vang lên. Từ Phương chìm xuống, hắn kinh ngạc phát hiện quỷ trướng vô địch của mình, lúc này lại không thể gây ra bất kỳ tổn thương thực sự nào cho Như Lai. Hơn nữa, động tác của Như Lai cũng không hề bị quỷ trướng làm chậm lại, vẫn nhanh chóng chụp về phía đầu Tôn Ngộ Không. Chảm ma thần tướng, đừng tự mình chuốc lấy thất bại. Như Lai liếc nhìn Từ Phương, thản nhiên nói. Dù sao cũng là Như Lai Phật tổ, tuy trong lòng hận Từ Phương đến tận xương tủy, nhưng trước mặt chư thiên thần Phật, hắn không thể bem Từ Phương lần nữa, nếu không làm sao ăn nói với Ngọc Đế. Theo lời Như Lai, bàn tay vàng phủ xuống đầu Tôn Ngộ Không. Hừ, lúc này Tôn Ngộ Không mới thật sự kinh ngạc. Toàn lực nhất kích của hắn không thể gây tổn thương cho Như Lai, mà dưới một chảo này của Như Lai, hắn lại không thể tránh né. Cân đầu vân có thể di chuyển 10 vạn 8.000 dặm, nhưng trong lòng bàn tay Như Lai dường như không thể thi triển. Dù hắn có né tránh thế nào, bàn tay vàng kia vẫn như một ngọn núi vàng, luôn bao phủ Tôn Ngộ Không trong bóng tối. Điều khiến Tôn Ngộ Không càng thêm rợn tóc gáy là, trong bàn tay vàng này, khí thế hùng vĩ lưu truyền, tiếng tụng kinh vang lên, tiếng chuông chùa vang vọng khắp tam giới. Một bàn tay như một thế giới thu nhỏ. Đây là thực lực của chuẩn thánh sao? Từ Phương cũng thấy Tôn Ngộ Không đang cố gắng né tránh, trong lòng càng thêm nặng nề. Trong lòng hắn đột nhiên lóe lên một câu, dưới thánh nhân đều là kiến cỏ. Như Lai tuy không phải thánh nhân chân chính, nhưng rõ ràng là chuẩn thánh đỉnh phong, có lẽ chỉ cần một chút cơ duyên là có thể trở thành thánh nhân thực sự. Sức mạnh chuẩn thánh, với thực lực hiện tại của hắn và Tôn Ngộ Không, không thể chống lại. Hóa ra trước mặt sức mạnh tuyệt đối, mọi chuẩn bị đều vô ích. Cảnh tượng này đã gây chấn động sâu sắc cho Từ Phương. Tôn Ngộ Không nghiến răng, nhìn xuyên qua ánh sáng vàng, thấy vẻ thờ ơ trong mắt Như Lai. Vẻ thờ ơ này như thần linh cao cao tại thượng, nhìn xuống kiến cỏ hèn mọn. Rõ ràng Tôn Ngộ Không bị ánh mắt này kích động, Tề Thiên Đại Thánh ngạo nghễ như một con thú dữ bị chọc giận, ngửa mặt gầm lên, hai mắt dần đỏ lên, từng luồng sát khí tỏa ra từ cơ thể Tôn Ngộ Không. Ồ! Kim cô bổng đột nhiên giơ lên, Tôn Ngộ Không hoàn toàn không để ý đến bàn tay vàng đang chụp xuống, gậy chỉ thẳng vào Như Lai, quát lớn, Như Lai, ta muốn mạng người. Vừa dứt lời, Tôn Ngộ Không cố gắng thoát khỏi sự trói buộc, mang theo sát khí ngập trời, đập mạnh về phía Như Lai. Yêu hầu bị trói. Như Lai cười lạnh, bàn tay hơi ấn xuống, từng tiếng tụng kinh vang lên, ánh sáng Phật tràn ngập, trực tiếp ép Tôn Ngộ Không xuống. Cho ta phá. Tôn Ngộ Không gầm lên, thế không thể đỡ, kim cô bổng đột nhiên đâm vào ánh sáng Phật vàng rực rỡ, thân hình hắn cũng bị ánh sáng vàng nuốt chửng. Ngộ Không! Từ Phương ở bên cạnh cũng tức giận hét lên, Như Lai, ngươi muốn chết. Hắn không còn giữ lại nữa, pháp lực hùng hậu hiện ra. Năm xưa Bồ Đề Tổ sư đã để lại cho hắn một lá bùa hộ mệnh, tương đương với toàn lực nhất kích của Bồ Đề Tổ sư. Đây là sức mạnh của Bồ Đề. Cỗ pháp lực hùng hậu này đột nhiên xuất hiện, lập tức khiến Ngọc Đế và những người khác kinh ngạc. Nhìn cây Bồ Đề khổng lồ sau lưng Từ Phương, bọn họ đều hít vào một hơi. Cả tam giới đều biết Từ Phương là đệ tử chân truyền của Bồ Đề Tổ sư, nhưng không ai ngờ Bồ Đề Tổ sư lại đầu tư lớn như vậy cho đệ tử này, giấu sức mạnh của mình trong cơ thể Từ Phương. Nếu Từ Phương có thể phát huy sức mạnh của Bồ Đề Tổ sư, Như Lai e rằng sẽ gặp nguy hiểm. Sắc mặt Ngọc Đế lúc này cũng trở nên âm trầm bất định. Nếu Như Lai thua dưới tay Từ Phương, vậy thì coi như toàn bộ kế hoạch thất bại. Dù sao thì ở thời đại này, các thánh nhân tuân theo pháp chỉ của Hồng Quân đạo tổ, không được tùy tiện xuất thế. Những người như Như Lai, chuẩn thánh đỉnh phong, cơ bản là thực lực mạnh nhất tam giới. Nhưng thực lực chuẩn thánh đỉnh phong cũng có cao có thấp, Bồ Đề Tổ sư tuyệt đối là người đứng đầu trong số các chuẩn thánh. Nếu Từ Phương thật sự có thể sử dụng sức mạnh của Bồ Đề Tổ sư, Như Lai chắc chắn sẽ thua. Bồ Đề, rõ ràng Như Lai cũng nhận ra sức mạnh của Bồ Đề Tổ sư. Sau khi kinh ngạc, là sự phẫn nộ. Thánh nhân cấm đoán, ngươi lại dám làm trái. Trong lòng Như Lai dâng lên sát khí, đối với Bồ Đề Tổ sư càng thêm bất mãn. Dù sao thì Bồ Đề Tổ sư chỉ để lại cho Từ Phương một phần sức mạnh, nhưng người khác không biết.
Từ Phương, chẳng lẽ ngươi thật sự muốn cứu yêu hầu này, muốn làm loạn thiên cơ sao? Như Lai trong bàn tay khổng lồ, ánh sáng Phật tỏa ra, nhìn Từ Phương, lạnh lùng nói, đừng quên, dù là người đứng sau lưng ngươi, cũng không phải vô địch tam giới. Ngọc Đế lúc này cũng phải lên tiếng, không còn cách nào khác, hắn cũng lo lắng Như Lai thật sự thua dưới tay Từ Phương. Nếu thật sự như vậy, kế hoạch của hắn và Như Lai sẽ thất bại. Từ Phương, hãy chú ý thân phận của ngươi. Ngọc Đế xuất hiện trước Lăng Tiêu Bảo Điện, quát lớn, ngươi là thiên giới chính thần, còn Tôn Ngộ không chỉ là yêu ma hạ giới. Tiên ma từ xưa không đội trời chung, mau dừng tay. Trẫm có thể tha thứ cho ngươi. Ha ha. Trả lời Ngọc Đế là tiếng cười lớn của Từ Phương. Tiên, yêu, ma, thế nào là tiên, thế nào là yêu, thế nào là ma? Ngọc Đế giật mình, nhìn Từ Phương đứng giữa thần sách doanh, nói, lòng thiện là tiên, hại người là yêu, lòng sinh tà niệm là ma. Tiên ma kỳ thật chỉ cách nhau một suy nghĩ. Từ Phương, hãy quay đầu lại. Vậy sao? Từ Phương quay đầu, lạnh lùng nhìn Ngọc Đế. Như Lai ở bên cạnh cũng chắp tay, cười nói, Từ thần tướng rất có Phật duyên, nếu đến Phật môn ta tu hành, buông bỏ chấp niệm hôm nay, ngày sau nhất định thành Phật, thậm chí có thể cùng Tôn Ngộ không tu hành chung điện. Lời này của Như Lai khiến Ngọc Đế tức giận. Lão chọc này lại muốn lôi kéo Từ Phương vào Phật môn. Tiếng tụng kinh vang lên, dường như mang theo một sức mạnh mê hoặc lòng người. Từ Phương chìm xuống, nếu thật sự như Như Lai nói, sau khi hắn quy y Phật môn, vẫn có thể cùng Tôn Ngộ không tu hành, mục đích của hắn chẳng phải đã đạt được sao? Tôn Ngộ không dù sao cũng sẽ không chết, lại có thể thành Phật, tại sao không làm? Nhưng đúng lúc Từ Phương gần như lạc lối, trong linh đài đột nhiên lóe lên một tia sáng, khiến đầu óc hắn tỉnh táo lại. Tên chọc này lại giở trò. Từ Phương vừa kinh vừa giận, quỷ trướng vung lên, chỉ thẳng vào Như Lai, tên chọc kia, dám dùng thủ đoạn mê hoặc tâm trí ta. Nói rồi, Từ Phương dừng lại, nói tiếp, bệ hạ, hôm nay Từ Phương cầu xin ngài ra tay cứu Ngộ không, ân tình này Từ Phương nhất định sẽ báo đáp. Ngọc Đế vốn thấy Từ Phương không bị Như Lai mê hoặc, trong lòng mừng thầm, nhưng câu nói tiếp theo của Từ Phương lại khiến hắn chìm xuống. Từ Phương, chuyện này không phải ngươi và trẫm có thể quản, mau dừng tay. Hắn vừa nói xong, Từ Phương liền biết không thể trông cậy vào Ngọc Đế. Nếu vậy, ta sẽ dùng đao trong tay, chém tan trời xanh này. Cho ta đứt. Từ Phương không để ý đến Ngọc Đế nữa, trực tiếp chém một đao về phía bàn tay đang nắm giữ Tôn Ngộ không của Như Lai. Ầm, đao mang cuồng bạo như xé toạc bầu trời. Từ tầng trời 33 đến 18 tầng địa ngục, lúc này đều sụp đổ. Sức mạnh chuẩn thánh đỉnh phong đủ để hủy diệt tất cả. Tiểu tử, thật sự cho rằng mượn được sức mạnh là có thể đảo ngược thiên mệnh sao? Ngươi còn chưa đủ tuổi. Như Lai nhíu mày, kim thân khổng lồ tỏa sáng rực rỡ. Đúng lúc này, đao mang đã đến. Keng. Một tiếng vang lên, cánh tay phải của Như Lai bị chém đứt, ánh sáng vàng rơi xuống, từ từ biến thành một cánh tay bình thường, bên trong mơ hồ có tiếng ho khan. Tiếp theo, thân ảnh cầm kim cô bổng lại nhảy ra. Đa tạ đại ca. Tôn Ngộ không vừa thoát khỏi, liền quay sang cảm ơn Từ Phương, sau đó hỏa nhãn kim tinh nhìn chằm chằm vào Như Lai. Từ Phương trầm giọng nói, Ngộ không, mau đi. Như Lai chính là người trấn áp ngươi, đừng dây dưa với hắn, mau đi. Trước đó, khi Tôn Ngộ không ở trong lò luyện đan, Từ Phương đã nói với hắn về số phận tương lai. Tôn Ngộ không sững người, nhìn Như Lai cao cao tại thượng, là hắn. Hắn nói, Tề Thiên Đại Thánh ngạo nghễ vẫn ngẩng cao đầu, ánh mắt không chút sợ hãi. Thiên ý như vậy, hắn chạy không thoát. Như Lai cười lạnh, nhìn cánh tay bị đứt của mình, pháp lực dâng trào, ánh sáng vàng lóe lên, cánh tay bị đứt lập tức khôi phục như cũ. Chạy? Ai muốn chạy? Tôn Ngộ không vác kim cô bổng, quay sang nhìn Từ Phương, cười ngạo nghễ, đại ca, ta biết ý huynh, nhưng nếu không đánh chết tên chọc này, lão Tôn e rằng vĩnh viễn không thoát khỏi lòng bàn tay hắn. Đại ca, tâm ma của huynh, ta không biết cách nào hóa giải, nhưng tâm ma của lão Tôn phải tự mình đồ sát. Nói xong, Tôn Ngộ không không nhìn Từ Phương nữa, kim cô bổng vung lên, ngửa mặt gầm lên, pháp thiên tượng địa, cho ta to. Vừa dứt lời, thân hình Tôn Ngộ không đột nhiên cao lên, gần như trong nháy mắt đã cao như một ngọn núi hùng vĩ. Nhưng dù vậy, khi hắn cao đến ngang ngực Như Lai, lại bị ánh sáng Phật áp chế, pháp thiên tượng địa không thể tiếp tục biến lớn. Hừ, quả nhiên là yêu hầu không biết trời cao đất rộng. Như Lai cười lạnh, sau đó nhìn Ngọc Đế, nói, bệ hạ, hãy quản tốt người của mình, yêu hầu này để ta trấn áp. Tên chọc, tìm chết. Tôn Ngộ không nổi giận, bị Như Lai áp chế, cả người dường như càng thêm điên cuồng, như một con thú dữ mất lý trí, toàn lực vung kim cô bổng, đập liên tục vào Như Lai trên đầu. Dù tu vi đã đạt đến Đại La Kim Tiên trung kỳ, nhưng mỗi lần Tôn Ngộ không vung gậy, đều như vô dụng. Kim cô bổng to bằng miệng bát, đừng nói là xuyên thủng bàn tay Như Lai, ngay cả hộ thể Phật quang của Như Lai cũng không phá nổi. Nhưng điều này không khiến Tôn Ngộ không bỏ cuộc, ngược lại càng kích thích sự hung dữ của hắn. Hắn gầm lên liên tục, gậy gộc đập xuống không ngừng, như muốn đập nát trời đất. Điều này khiến Từ Phương thấy được một Tôn Ngộ không khác. Tôn Ngộ không là tiên thiên linh vật, từ khi hắn được sinh ra từ đá, đã mang theo bản tính hung dữ.
Các ngươi muốn giải trừ khổ ải chúng sinh, liền dồn hết khổ ải chúng sinh lên một người. Vì chúng sinh, liền phải hy sinh Tôn Ngộ Không. Đây chính là tam giới hòa bình, chúng sinh bình đẳng mà các ngươi tuyên dương sao? Từ Phương nhìn Tôn Ngộ Không đang điên cuồng, sau đó quay sang nhìn Ngọc Đế, chậm rãi nói, Tôn Ngộ Không cô độc như vậy, đây chính là tam giới mà ngươi muốn sao? Thần này, không làm nữa. Nói xong, tay phải hắn nắm chặt quỷ trướng, đột nhiên lao về phía Như Lai. Không ổn. Ngọc Đế giật mình, vội vàng hét lên, Từ Phương, dừng tay. Nhưng Từ Phương đã không còn nghe theo mệnh lệnh của hắn nữa. Phản rồi. Tất cả đều phản rồi. Ngọc Đế run rẩy toàn thân, không biết là tức giận hay bị Từ Phương nói trúng tim đen. Người đâu? Mau giúp Phật tổ, bắt yêu hầu. Hắn cố tình bỏ qua Từ Phương, không biết là vì lý do gì. Là còn chút tình nghĩa quân thần, hay là không muốn hoàn toàn từ bỏ Từ Phương, chỉ có bản thân hắn mới biết. Bệ hạ, Trảm Ma thần tướng là một trong những tay sai của Ngọc Đế. Thác Tháp Thiên Vương Lý Tĩnh là người đầu tiên đứng ra, vung tay lên, hàng vạn thiên binh thiên tướng bao vây phía trước Lăng Tiêu Bảo Điện, mây đen dày đặc kéo đến. Ai dám bắt Từ đại nhân? Nhưng đúng lúc này, một bóng người từ xa bay tới, chính là Vũ Khúc Tinh Quân. Đằng sau Vũ Khúc Tinh Quân, hàng vạn tướng sĩ thần sách doanh ập đến. Vũ Khúc, ngươi cũng muốn phản sao? Ngọc Đế nheo mắt, nhìn chằm chằm vào Từ Phương trong trận chiến. Không chỉ là hắn, mà đúng lúc này, một tiếng chó sủa đột nhiên vang lên, tiếp theo là một nam tử lạnh lùng tay cầm tam tiêm lưỡng nhận đao xuất hiện, áo choàng bay phần phật, lạnh lùng nhìn Ngọc Đế. Bệ hạ, chuyện Từ Phương muốn làm, cứ để hắn làm. Đến lúc này rồi, đừng can thiệp nữa. Dương Tiễn đến, không trực tiếp ra tay, mà lạnh lùng nhìn Ngọc Đế, nói: Dương Tiễn, còn cả ngươi nữa. Ngọc Đế mặt mày âm trầm, trong lòng đang rỉ máu. Dương Tiễn là cháu ruột của hắn, bây giờ lại đứng về phía đối lập với hắn, chẳng lẽ trẫm thật sự sai rồi sao? Bệ hạ, Lý Tĩnh đứng bên cạnh cũng không nắm bắt được suy nghĩ của Ngọc Đế, chỉ nhỏ giọng hỏi, bệ hạ, phải làm sao? Ngọc Đế nhắm mắt lại, lắc đầu nói, thánh nhân đã định, sao có thể dễ dàng thay đổi? Dù trẫm không can thiệp, các ngươi thật sự cho rằng Từ Phương có thể cứu được Tôn Ngộ Không sao? Trẫm không muốn tự tay hủy hoại nhân tài do mình bồi dưỡng. Nói đến đây, Ngọc Đế có vẻ chán nản, phẩy tay nói, thôi, Lý Tĩnh, lui xuống đi. Chuyện này cứ để tự nhiên đi. Đối với Từ Phương, hắn đã coi như làm hết sức mình, nhưng tiếc là vẫn không thể ngăn cản Từ Phương, cũng như Từ Phương không thể ngăn cản bánh xe lịch sử lăn bánh. Chẳng lẽ cho rằng mượn được sức mạnh là có thể đảo ngược thiên mệnh sao? Tuổi thọ của ngươi còn dài. Như Lai một tay áp chế Tôn Ngộ Không, lạnh lùng nhìn Từ Phương đang lao tới. Vì ngươi muốn chết, hôm nay ta sẽ siêu độ cho ngươi. Vừa dứt lời, ánh sáng Phật tỏa ra, tiếng tụng kinh vang lên cùng với tiếng chuông. Đồng thời, bên cạnh Như Lai đột nhiên xuất hiện vạn Phật pháp tướng, vô số bóng Phật liên tiếp hiện ra, tiếng kinh không ngừng vang lên. Vạn Phật Triều Tông, dưới sự tôn lên của vô số bóng Phật, thân ảnh Như Lai càng thêm cao lớn. Khi đối mặt với sức mạnh của Bồ Đề, Như Lai phải dùng đến át chủ bài của mình. Dù sao thì Từ Phương vừa rồi đã chém đứt cánh tay kim thân của hắn, tuy bị hắn cưỡng ép khôi phục, nhưng dù sao cũng bị thương không nhẹ. Hơn nữa, Như Lai không biết Từ Phương chỉ có thể phát động công kích một lần, nên Như Lai đã dốc toàn lực. Bóng Phật hùng vĩ đối mặt với Từ Phương, như thần linh trời đất nhìn xuống chúng sinh, áp lực lúc này đột nhiên đè xuống. Thả hắn ra, nhưng Từ Phương không hề khuất phục, ngửa mặt lên trời gầm lên, mắt đỏ hoe, vẻ mặt dữ tợn. Bên cạnh hắn, Hồng Hồ Lô nhảy lên, một luồng khí tức cực kỳ mạnh mẽ và đáng sợ dần dần dâng lên. Mất đi lá bùa hộ mệnh của Bồ Đề Tổ sư, bây giờ Từ Phương chỉ có thể sử dụng sức mạnh của chính mình. Trảm Tiên Phi Đao. Như Lai sững người. Trước đó, Từ Phương đã từng dùng Trảm Tiên Phi Đao chém một phân thân của hắn. Tuy hắn dùng át chủ bài không sợ Từ Phương, nhưng lại sợ Trảm Tiên Phi Đao. Dù sao, nếu dùng sức mạnh của Bồ Đề Tổ sư để điều khiển Trảm Tiên Phi Đao, Như Lai Phật Tổ tuyệt đối không đỡ nổi. Bây giờ chỉ có thể mượn sức mạnh của thánh nhân. Như Lai thầm nghĩ. Hắn biết mình không đỡ nổi sức mạnh của Bồ Đề Tổ sư, bây giờ lại thêm Trảm Tiên Phi Đao, tự nhiên càng không địch nổi. Nhưng kế hoạch của Phật môn không thể thay đổi, bây giờ chỉ có thể mượn sức mạnh của thánh nhân. Như Lai lẩm bẩm, một luồng sức mạnh lay chuyển trời đất đột nhiên xuất hiện. Luồng sức mạnh này đủ để hủy diệt tam giới, sau đó đánh mạnh về phía Từ Phương. Đại ca, xin lỗi. Tay phải của Như Lai vẫn đang trấn áp Tôn Ngộ Không, lúc này hai mắt Tôn Ngộ Không đã đỏ ngầu, như một con thú dữ bị dồn vào đường cùng. Chỉ tiếc con thú dữ này đã mất đi lý trí, sự phẫn nộ không thể giải quyết được bất cứ chuyện gì. Nhưng Tôn Ngộ Không chính là Tề Thiên Đại Thánh, dù không địch lại, cũng sẽ không khuất phục. Hắn gầm lên lần nữa, vung kim cô bổng lần nữa, dường như muốn đập nát trời đất. Đại ca, xin lỗi. Số phận của ta đã không thể thay đổi, vậy hãy để ta làm một việc cho đại ca, để ta phá vỡ nỗi sợ hãi trong lòng đại ca, tìm lại Ngộ Pháp sư huynh không sợ hãi kia. Ta vẫn chưa gục ngã, ta vẫn có thể đứng vững. Ngay khi sức mạnh của thánh nhân ập đến, một tiếng thở dài đột nhiên vang lên, "Hai, Đồ Nhi, hà tất phải vậy?" Giọng nói vang lên, Từ Phương giật mình.
Cỗ lực lượng của thánh nhân gần như nghiền nát thân thể hắn, lúc này lại bị chặn lại. Ngươi nợ ta một nhân quả. Một giọng nói uy nghiêm vang lên từ nơi nào đó, sau đó là một giọng nói có chút bất đắc dĩ, ta sẽ không cản trở kế hoạch của ngươi, nhưng đồ đệ của ta nhất định phải bảo vệ. Xem ra không đánh nhau được rồi. Na Cha đứng sau Lý Tĩnh lẩm bẩm, khiến Lý Tĩnh liếc nhìn. Nhưng Na Cha không quan tâm đến ánh mắt của Lý Tĩnh, mà nhìn chằm chằm vào Lý Tĩnh. Ngọc Đế cũng lắc đầu, trong lòng thở phào nhẹ nhõm. Xem ra Bồ Đề Tổ sư đã đạt được thỏa thuận với vị thánh nhân kia ở Tây Phương, bảo vệ mạng sống của Từ Phương. Nhưng đồng thời, Bồ Đề Tổ sư cũng vì vậy mà nợ một nhân quả. Nhưng dù sao, chỉ cần bảo vệ được Từ Phương là được. Dù sao cũng là quân thần, Ngọc Đế thở dài, sau đó nói, chuyện đã đến nước này, tạm thời rút quân về đi. Lý Tĩnh gật đầu, chắp tay lĩnh mệnh. Dương Tiễn bên kia cũng lắc đầu. Thánh nhân đã lên tiếng, hơn nữa Bồ Đề Tổ sư đã đến, mạng nhỏ của Từ Phương coi như được bảo toàn. Còn Tôn Ngộ Không vẫn khó thoát khỏi số phận đã định. Nhị Lang chân quân, chúng ta phải làm sao? Mị Sơn Lục Yêu nhìn Dương Tiễn. Dương Tiễn suy nghĩ một lát, nói, những người khác hãy về đi, Lục Yêu, ngươi ở lại quan sát, có tình hình gì lập tức báo cáo. Vâng, sư phụ. Từ Phương nghe tiếng thở dài kia, trong lòng chua xót. Hắn không biết con đường mình đang đi có đúng hay không, nhưng hắn hoàn toàn làm theo trái tim mình. Chỉ là không ngờ, đến cuối cùng, vẫn không thể thay đổi số phận của Tôn Ngộ Không. Đồ Nhi, con đã làm rất tốt rồi. Một cây bồ đề không biết từ lúc nào đã mọc lên, bóng cây che phủ Từ Phương. Như Lai bên kia thì im lặng. Rõ ràng thánh nhân đã đạt được thỏa thuận với Bồ Đề Tổ sư, hơn nữa với sức mạnh của hắn, muốn chống lại Bồ Đề Tổ sư, hôm nay muốn bem Từ Phương e rằng không được. Nhưng Tôn Ngộ Không vẫn phải bị trấn áp. Sư phụ, Từ Phương nhìn cây bồ đề, nói, chẳng lẽ thật sự không thể thay đổi số phận của hắn sao? Hai, giọng nói của Bồ Đề Tổ sư vang lên, ta không phải thánh nhân, sao có thể vô tình? Ngộ Không. Đúng lúc này, Tôn Ngộ Không đang bị Như Lai nhốt trong lòng bàn tay đột nhiên lên tiếng, sư phụ, con khỉ này. Bồ Đề Tổ sư thở dài. Vốn dĩ ông đã dặn Tôn Ngộ Không không được tiết lộ quan hệ sư đồ giữa hai người, nhưng bây giờ vì chuyện đại náo thiên cung mà ai cũng biết. Hơn nữa, ông cũng đã đạt được thỏa thuận với thánh nhân Tây Phương, nhận Tôn Ngộ Không cũng không sao. Lần này, con phải trải qua kiếp nạn này. Sau khi trải qua kiếp nạn, số phận như thế nào, phải tự mình nắm bắt. Bồ Đề Tổ sư chỉ điểm Tôn Ngộ Không một câu, Từ Phương ngẩng phát đầu lên, sư phụ, ý ngài là? Không thể nói. Giọng nói của Bồ Đề Tổ sư vang lên, sau đó cây bồ đề che phủ Từ Phương dần dần biến mất. Từ Phương hiểu, sư phụ đã rời đi. Nhưng câu nói cuối cùng của Bồ Đề Tổ sư đã nói rõ với Từ Phương, 500 năm Tôn Ngộ Không bị nhốt dưới Ngũ Hành Sơn không thể thay đổi. Nhưng 500 năm sau, số phận của Tôn Ngộ Không phải tự mình nắm bắt. Đây chẳng phải là nói rõ với Từ Phương, 500 năm sau cứ để mặc bọn họ sao? Được. Từ Phương siết chặt nắm đấm, nhìn về phía Tôn Ngộ Không đang bị bao phủ bởi ánh sáng vàng, nói, Ngộ Không, chỉ là 500 năm thôi, cứ coi như là tu luyện đi. Sư huynh sẽ chuẩn bị mọi thứ cho ngươi. Ha ha, ngay cả sư phụ cũng nói vậy, lão Tôn tự nhiên tin tưởng huynh. Tôn Ngộ Không cất kim cô bổng, nhìn chằm chằm vào Như Lai lão nhi, đến đây. 500 năm sau, lão Tôn nhất định sẽ đánh lên Linh Sơn, đập nát kim thân của ngươi. Như Lai không nói gì, nhưng trong lòng lại thở dài. Không biết thánh nhân đang làm gì, lại để Bồ Đề làm như vậy. Như vậy thì làm sao độ hóa Tôn Ngộ Không được. Nhưng thánh nhân làm việc tự có đạo lý của mình, Như Lai cũng không nói nhiều, hừ lạnh một tiếng, lật tay lại. Một ngọn núi hùng vĩ đột nhiên xuất hiện, trực tiếp trấn áp Tôn Ngộ Không từ trên 9 tầng mây xuống. Ầm ầm, Ngũ Hành Sơn xuất hiện, Tôn Ngộ Không bị trấn áp bên trong. Nhưng Tôn Ngộ Không bây giờ coi như cam tâm tình nguyện bị trấn áp, cũng không giãy giụa. Vở kịch kết thúc. Tề Thiên Đại Thánh ngạo nghễ cuối cùng vẫn không thể chống lại số phận, bị trấn áp dưới Ngũ Hành Sơn. Từ Phương nhìn về phía Ngũ Hành Sơn, quay đầu lạnh lùng liếc nhìn Như Lai, sau đó đi về phía Thần Sách Doanh. Thần Sách Doanh vừa rồi phản lại Ngọc Đế, e rằng Ngọc Đế sẽ tìm Thần Sách Doanh tính sổ. Nhưng Từ Phương dường như đã nghĩ nhiều. Khi hắn đến Thần Sách Doanh, không đợi được thánh chỉ tội của Ngọc Đế, mà lại đợi được Thái Bạch Kim Tinh. Thần tướng đại nhân, hội bàn đào bị hủy, chư tiên náo loạn, bệ hạ quyết định giữ Như Lai Phật tổ lại một ngày, tổ chức An Thiên đại hội. Thái Bạch Kim Tinh vừa dứt lời, Từ Phương suy nghĩ một lát, sau đó nói, dẫn đường. Là phúc không phải họa, là họa không tránh khỏi. Nếu Ngọc Đế thật sự muốn trị tội, hắn cũng không sợ. Chi bằng nói thẳng với Ngọc Đế. An Thiên đại hội được tổ chức ở Giao Trì. Từ Phương và Thái Bạch Kim Tinh cùng nhau bay đến. Trên đường đi dự hội bàn đào, gặp không ít tiên gia. Tuy nhiên, giờ chẳng ai dám nhiều lời với Từ Phương, ai biết Ngọc Đế có trị tội hay không. Hơn nữa, Từ Phương vốn ngông cuồng, ngay cả Như Lai Phật tổ và Ngọc Đế cũng dám cãi lại, lỡ nói gì không phải, chọc giận hắn ra tay thì ai đỡ nổi. Dọc đường, các tiên gia đều tránh Từ Phương như tránh tà. Từ Phương chẳng bận tâm, một lát đã đến Giao Trì. Lúc này, Giao Trì tấp nập, rất nhiều thần tiên đã đến.
Ngọc Đế và Vương Mẫu ngồi trên, chúng thần ngồi hai bên. Điều khiến Từ Phương hơi lạ là hội bàn đào không chỉ có Như Lai mà còn mời cả Tam Thanh. Phải biết, Tam Thanh là ba vị thánh nhân thực thụ, dù không phải bản thể nhưng cũng đủ đại diện cho toàn bộ đạo môn. Điều khiến Từ Phương ngạc nhiên nhất là cách sắp xếp chỗ ngồi của Ngọc Đế. Bên trái Ngọc Đế là Vương Mẫu, phía dưới lần lượt là Như Lai và Tam Thanh. Sắc mặt Tam Thanh không tốt lắm. Thái thượng lão quân vẫn bình thản, nhưng Nguyên Thủy Thiên Tôn và Thông Thiên giáo chủ lại có vẻ bất mãn. Từ Phương chưa từng gặp bản thể Tam Thanh, nhưng cũng nghe nói về ba vị sư tôn này. Xem ra, dù không cứu được Ngộ Không nhưng cũng không hẳn là không có thu hoạch. Từ Phương suy nghĩ một chút, lập tức hiểu ra vấn đề. Ngọc Đế là chúa tể tam giới trên danh nghĩa, ông ta mở hội bàn đào, Tam Thanh không thể không nể mặt. Việc sắp xếp chỗ ngồi là quyền của Ngọc Đế. Ông ta đặt Như Lai trên Tam Thanh, chẳng khác nào đặt Như Lai lên vỉ nướng, chia rẽ Phật đạo, nước đục thả câu. Từ Phương suy tư, sau đó theo sự chỉ dẫn của Thái Bạch Kim Tinh ngồi vào chỗ. Như Lai Phật tổ vất vả trấn áp Tôn Ngộ Không, Thiên Đình cũng theo kịch bản mở hội bàn đào. Từ Phương không biết Ngọc Đế đang nghĩ gì, cứ theo tâm lý là phúc không phải họa, là họa khó tránh, đi theo Thái Bạch Kim Tinh đến giao trì. Không lâu sau, hội bàn đào đã đầy đủ tiên Phật. Tiếng nhạc vang lên, các tiên nữ xinh đẹp lần lượt vào múa. Chúng tiên thần nâng chén chúc mừng, trong không khí vui vẻ. Từ Phương nhìn thiên đình náo nhiệt, lại nghĩ đến Tôn Ngộ Không cam chịu bị trấn áp dưới Ngũ Hành Sơn, trong lòng không khỏi buồn bực. Rượu ngon, thức ăn quý, đều vô vị. Thái Bạch Kim Tinh lặng lẽ đến bên Ngọc Đế, khẽ nói: "Bệ hạ, Từ thần tướng đã đến." Hắn nói thế nào? Ngọc Đế gật đầu, nhìn về phía Từ Phương đang ngồi giữa các thần tiên. Thái Bạch Kim Tinh do dự một chút rồi nói: "Ý của Từ thần tướng hình như là đang chờ bệ hạ trị tội, nhưng lại hình như không phải. Thần đi mời hắn đang ở thần sách doanh, dường như chỉ lo bệ hạ giáng tội. Thần sách doanh lo trẫm giáng tội, nhưng hắn lại không lo trẫm giáng tội lên hắn." Ngọc Đế lắc đầu, thở dài, chung quy là trẫm tự tay bẻ gãy một cây cột chống trời của thiên đình. Nói rồi, Ngọc Đế ra hiệu cho Thái Bạch Kim Tinh, ngươi đi nói với hắn, trẫm không truy cứu chuyện trước đây, thần sách doanh cũng vậy. Quân thần một hồi, dù đã khác lòng, Ngọc Đế mềm lòng. Thái Bạch Kim Tinh gật đầu, lui xuống. Từ thần tướng, Thái Bạch Kim Tinh đến bên Từ Phương, nhỏ giọng nói: "Thần tướng không cần lo lắng, bệ hạ bảo tiểu thần chuyển lời, chuyện trước đây không truy cứu, thần sách doanh cũng vô tội." Hừ. Từ Phương cười lạnh, đa tạ tinh quân chuyển lời. Nếu vậy, ta xin cáo từ. Nói rồi, Từ Phương đứng dậy, nhìn Ngọc Đế, sau đó lại nhìn sang Như Lai đang ngồi dưới Ngọc Đế, cười nhạt: "Hội bàn đào, quả nhiên là An Thiên." Trong tiếng cười lạnh, Từ Phương mặc kệ phản ứng của các thần tiên khác, sải bước ra khỏi giao trì. Hắn từng liên thủ với Tôn Ngộ Không chống lại Như Lai, tuy không thay đổi được số phận bị trấn áp của Tôn Ngộ Không, nhưng đã thay đổi số phận sau này trở thành quân cờ của Phật môn. Chỉ là, lời đã nói ra, Như Lai chắc chắn sẽ có hậu chiêu. Trong 500 năm Tôn Ngộ Không bị giam cầm, cứ để hắn và bọn họ so tài một phen. Đang suy nghĩ, Từ Phương bước đi, đột nhiên đụng phải một người. Ý. Một tiếng kêu kinh ngạc, nữ tiên đối diện ngạc nhiên nhìn Từ Phương. Từ Phương ngẩng đầu lên, thấy một nữ tiên thanh lãnh thoát tục, khí chất hơn người, đang che miệng nhìn mình. "Từ thần tướng, xin lỗi." Từ Phương nói, nhưng không định nói thêm gì nữa, chắp tay rồi bước qua. Nữ tiên hơi ngạc nhiên nhìn bóng lưng Từ Phương rời đi, không biết đang nghĩ gì. Thái Bạch Kim Tinh đi phía sau Từ Phương, thấy hắn đụng người, vội vàng bước tới: "Từ thần tướng không vui, không cố ý va phải Hằng Nga tiên tử." Nữ tiên thanh lãnh thoát tục này chính là Hằng Nga, công chúa Quảng Hàn cung. "Không sao." Hằng Nga khẽ lắc đầu, nhìn Từ Phương với ánh mắt tò mò, hội bàn đào chưa kết thúc, sao Từ thần tướng lại đi rồi? Thái Bạch Kim Tinh tất nhiên không thể nói Từ Phương coi thường Ngọc Đế và Như Lai trên hội bàn đào, đành cười nói sang chuyện khác, không biết tiên tử đến đây là theo chỉ ý của bệ hạ sao? Đến dâng múa. Hằng Nga nói. Thái Bạch Kim Tinh thấy đã chuyển được chủ đề, liền cười nói, điệu múa của tiên tử, tam giới không ai sánh bằng. Chúng tiên gia thật có phúc. Tinh quân quá khen. Rời khỏi giao trì, Từ Phương đến thẳng thần sách doanh, báo cho các thiên binh thiên tướng dưới trướng biết Ngọc Đế sẽ không truy cứu. Sau đó, hắn liền bay thẳng đến Ngũ Hành Sơn. Thuật độn thổ đã được hắn luyện đến mức lô hỏa thuần thanh, một đạo cầu vồng bay thẳng về phía Ngũ Hành Sơn. Ngũ Hành Sơn, còn gọi là Ngũ Chỉ Sơn hay Lưỡng Giới Sơn, do 5 ngón tay của Như Lai biến thành, hình như bàn tay, 5 ngón tay đầy đủ. Lúc này, dưới chân núi, một con khỉ đá ngạo nghễ đang bị đè. Kẻ đến dừng bước. Vừa khi Từ Phương đến gần Ngũ Hành Sơn, trên đỉnh núi, 5 nhà sư đầu chọc, mặc áo cà sa, nhíu mày quát, chúng ta là Ngũ Phương Yết Đế, Như Lai Phật tổ pháp chỉ, trấn giữ yêu nghiệt nơi đây. Kẻ đến mau dừng bước. Động tĩnh lớn như vậy của Từ Phương tự nhiên cũng khiến Tôn Ngộ Không chú ý. Khi Tôn Ngộ Không nhìn rõ bóng người trong ánh sáng đỏ, không khỏi kích động hét lớn, sư huynh, sư huynh. Sắc mặt Ngũ Phương Yết Đế lập tức thay đổi, cảnh giác nhìn ánh sáng đỏ đang lao tới. Khi Như Lai trấn áp Tôn Ngộ Không, chuyện Từ Phương và Tôn Ngộ Không cùng xuất thân từ môn hạ Bồ Đề tổ sư đã không còn là bí mật.
Người được Tôn Ngộ Không gọi là sư huynh, ngoài Từ Phương ra không còn ai khác. Với ân oán giữa Từ Phương và Phật môn, hắn đến đây chẳng lẽ là muốn cứu Tôn Ngộ Không? Ngũ Phương Yết Đế trơ mắt nhìn ánh sáng đỏ đến gần, trong ánh sáng đỏ hiện ra bóng dáng Từ Phương. Từ thần tướng, xin dừng bước. Ngũ Phương Yết Đế như lâm đại địch, nhìn chằm chằm Từ Phương. Kim Đầu Yết Đế chắp tay nói, Từ thần tướng, nơi này là nơi Như Lai Phật tổ trấn áp yêu nghiệt, theo pháp chỉ của Phật tổ, bất cứ ai cũng không được đến gần. Cút, hoặc là chớt. Từ Phương không nói nhảm, lạnh lùng quát, sát khí tỏa ra khắp người. Từ Phương, ngươi muốn làm gì? Sắc mặt Ngũ Phương Yết Đế đều thay đổi. Họ không nghĩ mình có thể cản được Từ Phương, dù sao người này đã từng trực tiếp đối đầu với Như Lai. Nhưng bản năng của Phật môn vẫn khiến họ chắn trước mặt Từ Phương, đối mặt với sát khí của hắn. Ngũ Phương Yết Đế lập tức lấy pháp khí ra. Từ Phương, nếu ngươi thật sự muốn vượt giới hạn, đừng trách chúng ta vô lễ. Nghe vậy, Từ Phương cười lạnh, chỉ bằng các ngươi. Nói rồi, Từ Phương vươn tay chộp lấy, pháp khí trong tay Ngũ Phương Yết Đế lập tức bay ra, rơi vào tay hắn. Ngay sau đó, Ngũ Phương Yết Đế cảm thấy liên hệ giữa mình và pháp khí bị cắt đứt. Ngươi làm thế nào? Kim Đầu Yết Đế run giọng hỏi. Từ Phương hừ lạnh một tiếng, không trả lời, mà nói thẳng, đã không chịu nhường đường, vậy thì chớt đi. Theo tiếng nói, quỷ khốc gào thét lao ra. Những oan hồn bị Từ Phương đổ sát quấn quanh lưỡi đao, sát khí ngút trời, chém thẳng về phía Ngũ Phương Yết Đế. Tu vi của Ngũ Phương Yết Đế vốn đã không bằng Từ Phương, giờ mất cả pháp khí, càng không thể đỡ được quỷ khốc. Họ không có chút sức phản kháng nào. Thất Ma Yết Đế cúi đầu nhìn lỗ thủng trên ngực, ngã xuống đất. Quỷ khốc lại lấy mạng một người. Từ thần tướng, xin dừng tay. Ngay khi Từ Phương định tiếp tục đồ sát những Yết Đế còn lại, một tiếng gọi vang lên. Ánh vàng lóe lên, một con cóc vàng 6 cánh xuất hiện, chặn trước quỷ khốc. Trong chớp mắt, ánh vàng biến thành một chàng trai trẻ tuấn tú, ngăn quỷ khốc lại. Vừa xuất hiện, chàng trai liền vung tay áo chặn quỷ khốc, nhưng có thể thấy, hắn chặn được quỷ khốc cũng rất miễn cưỡng, thân hình bị quỷ khốc áp chế, liên tục lùi về phía sau, mồ hôi lạnh túa ra. Từ thần tướng, chúng ta không có ác ý, xin hãy thu hồi thần thông. Chàng trai khó khăn nói. Từ Phương đầy sát khí, sao có thể dừng lại chỉ vì lời nói của chàng trai. Hắn vốn không có thiện cảm với Phật môn, hơn nữa Tôn Ngộ Không vừa mới bị Như Lai trấn áp, tuy việc này đã được Bồ Đề Tổ sư đồng ý, nhưng trong lòng Từ Phương vẫn khó chịu. Nhìn bản thể ngươi là cóc vàng 6 cánh, chẳng lẽ là nhị đồ đệ của Như Lai, Kim Thiền Tử? Từ Phương cười lạnh, dù là Như Lai, ta cũng không sợ, hôm nay ta muốn bem bọn chúng, ai cũng không cản được. Kim Thiền Tử giật mình. Từ Phương vung tay áo, quỷ khốc lập tức hóa thành vô số bóng đao, che kín trời đất. Theo động tác của Từ Phương, những bóng đao chém về phía 4 Yết Đế còn lại. Kim Thiền Tử kinh hãi, không ngờ Từ Phương lại quyết đoán như vậy, không chừa chút đường sống. 4 Yết Đế kia dưới vô số bóng đao, thậm chí không kịp kêu thảm thiết đã bị chém thành thịt nát. Từ Phương cũng thở phào nhẹ nhõm, sự uất ức trong lòng vơi đi phần nào theo sự tàn sát. Kim Thiền Tử, chuyện này không liên quan đến ngươi. Nể tình ngươi cũng giống Ngộ Không, đều là quân cờ của Phật môn, hôm nay ta không so đo với ngươi. Mau đi đi. Từ Phương liếc nhìn Kim Thiền Tử, rồi thu hồi quỷ khốc. Kim Thiền Tử ngẩn ra, nói, Phật tổ từng nói Từ thần tướng khéo ăn nói, hôm nay gặp mặt, quả nhiên danh bất hư truyền. Hừ, ngươi cho rằng ta đang hù dọa? Từ Phương cười lạnh, hôm nay Như Lai trấn áp Ngộ Không, chắc ngươi cũng biết chuyện Phật pháp đông truyền rồi chứ? Đúng vậy. Kim Thiền Tử gật đầu, chuyện này gần như ai cũng biết, hắn cũng không phủ nhận. Từ Phương tiếp tục nói, vậy ngươi có biết những người khác trong Phật pháp đông truyền là ai không? A Di Đà Phật, chúng sinh bình đẳng, bất kể là ai, chỉ cần tuân theo ý Phật sẽ được đại tạo hóa. Đây là cơ duyên vô thượng. Kim Thiền Tử chắp tay nói, hơn nữa, dù Từ thần tướng biết chuyện này, cũng không phải là lý do để sát vô tội. Vô tội? Ta hỏi ngươi, Tôn Ngộ không có tội gì? Từ Phương cười lạnh, vì cái gọi là Phật pháp đông truyền của Phật môn các ngươi, liền hy sinh Tôn Ngộ không. Đây chính là chúng sinh bình đẳng của Phật môn. Lùi một bước mà nói, hôm nay ta bem Ngũ Phương Yết Đế, Như Lai Phật tổ của ngươi cũng sẽ không truy sát ta vì cái chết của bọn chúng. Ngươi nói xem, Ngũ Phương Yết Đế có phải chết oan uổng không? Đây có phải là bình đẳng không? Kim Thiền Tử ngẩn người, không biết nói sao. Lúc này, Từ Phương cũng không có tâm trạng thay đổi lý tưởng tu Phật của Kim Thiền Tử, liền bước qua hắn, nói, chúng sinh muôn vàn, mỗi người đều có con đường riêng. Ngươi đã nguyện ôm lý tưởng Phật môn, cam nguyện làm quân cờ, vậy cứ làm quân cờ của ngươi đi. Hôm nay ta không muốn bem ngươi, hãy tự lo liệu. Nói xong, Từ Phương không để ý đến Kim Thiền Tử nữa, đi thẳng về phía Tôn Ngộ Không dưới chân núi. Kim Thiền Tử vẫn ngẩn ngơ, không biết đang nghĩ gì, nhìn Từ Phương, thở dài, niệm một bài kinh siêu độ cho Ngũ Phương Yết Đế, rồi bay về phía tây. Bên Ngũ Phương Yết Đế, Từ Phương không hề áy náy. Dù sao hắn và Phật môn đã trở mặt, thay vì nương tay, chi bằng trực tiếp ra tay. Ngộ Không, ngươi cảm thấy thế nào? Từ Phương đến chân núi, ngồi xổm xuống. Tôn Ngộ Không lắc đầu,
cũng không sao, chỉ là bị phong ấn pháp lực. Lão chọc đó cũng có chút bản lĩnh, ngọn núi này như mọc rễ, dù lão Tôn có dùng sức thế nào cũng không thoát ra được. Đây là do thần thông của Như Lai biến thành, không phải pháp lực. Với thần thông của hắn, ngươi tự nhiên không thoát được. Từ Phương thở dài, sư phụ có lẽ có thể cứu ngươi ra, nhưng sư phụ cũng thân bất do kỳ. Có thể tranh thủ được 500 năm sau để ngươi tự quyết định số phận của mình đã là nỗ lực lớn nhất của sư phụ rồi. Lão Tôn hiểu. Tôn Ngộ Không cúi đầu, là lão Tôn gây họa, nên tự mình gánh chịu. Chỉ tiếc liên lụy đến sư huynh. Nói gì vậy? Từ Phương cười an ủi Tôn Ngộ Không, chúng ta từ khi cùng bái sư học nghệ ở Phương Thốn Sơn đã là anh em ruột thịt, huynh chỉ hận không thể hoàn toàn cứu ngươi. Nhưng ngươi yên tâm, 500 năm này, ngươi cứ ở đây chờ đợi, đến lúc đó, anh em chúng ta nhất định có thể tự do tự tại trong tam giới, không ai có thể khống chế chúng ta nữa. Tôn Ngộ Không không nói gì, chỉ nhìn lên trời. Từ Phương nhìn theo ánh mắt hắn, trên bầu trời, một con chim đang bay lượn tự do. Tôn Ngộ Không u ám nói, sư huynh, ngươi xem con chim kia tự do biết mấy. Lão Tôn đã liên lụy đến sư huynh. Năm đó ở Phương Thốn Sơn, sư huynh là người xuất sắc như vậy. Không giấu gì sư huynh, trước khi sư huynh đến, sư phụ cũng đã đến một lần. Nghe vậy, Từ Phương ngẩn ra, sư phụ đã đến. Tôn Ngộ Không gật đầu, sư phụ đã kể cho lão Tôn nghe tất cả những gì sư huynh đã làm trong những năm qua. Sư huynh, ngươi đã làm đủ nhiều cho ta rồi. Ta không muốn ngươi tiếp tục vướng vào chuyện này nữa. Đây không phải chỉ là chuyện của mình ngươi. Từ Phương lắc đầu thở dài, chuyện này đã trở thành tâm ma của ta, nếu không loại bỏ, e rằng cả đời này ta cũng khó tiến thêm bước nữa. Vì vậy, dù là vì ngươi hay vì chính mình, ta cũng không thể ngồi yên. Nói rồi, ánh mắt Từ Phương trở nên kiên định. Thấy Tôn Ngộ Không còn muốn nói gì nữa, Từ Phương liền ngắt lời, còn nhớ năm đó, ngươi bị xúi dục đại náo thiên cung như thế nào không? Ngươi nói là Phá Quân. Đúng vậy. Phá Quân năm đó nhận lệnh của Ngọc Đế, đến thần sách doanh lừa ngươi, khiến ngươi mất lý trí, trộm tiên đan, cuối cùng bước lên con đường mà người khác đã sắp đặt sẵn. Từ Phương gật đầu, nhìn về phía thiên đình, khẽ nói, chỉ vì một câu nói, đã khiến ngươi rơi vào vực sâu không thể cứu vãn. Lừa ta? Tôn Ngộ Không ngẩn người, lắc đầu tự giễu, không ngờ ta lại vì một lời nói dối mà rơi vào bẫy của người khác. Ha ha. Từ Phương nhìn Tôn Ngộ Không, mỉm cười, sư huynh sẽ báo thù cho ngươi. Dù đang cười, nhưng giọng nói của hắn lại sắc bén hơn cả lưỡi dao. Sư huynh, ngươi? Tôn Ngộ Không ngẩng phát đầu, kinh ngạc nhìn Từ Phương. Từ Phương đứng dậy, nói, 500 năm đủ để ta làm rất nhiều việc. Bây giờ sư huynh sẽ thay ngươi chút giận, tạm thời thu chút lãi. Nói rồi, Từ Phương sờ đầu Tôn Ngộ Không, tiếp tục nói, Ngộ Không, 500 năm tới, ngươi cứ ở đây chờ đợi. 500 năm sau, Phật môn nhất định sẽ thả ngươi ra. Sau này, nếu sư huynh không thể đến thăm ngươi, ngươi hãy tìm cách ở bên sư phụ, đừng tự ý hành động. Sư huynh, đừng đi. Tôn Ngộ Không nhìn chằm chằm Từ Phương, đưa tay nắm lấy vạt áo hắn, 500 năm thôi mà, lão Tôn chịu đựng được. Sư huynh, đừng đi. Hắn biết Từ Phương muốn làm gì, nhưng hắn đã là vật hy sinh trong âm mưu này, hắn không muốn Từ Phương cũng vì vậy mà rơi vào nguy hiểm. Tuy nhiên, bóng dáng trước mắt vẫn kiên quyết quay lưng, dường như đã khôi phục lại vẻ cao lớn oai hùng ngày nào. Ngộ Không, ngươi từng nói, ta sợ hãi, ta khó tìm lại chính mình. Hôm nay sư huynh sẽ đi tìm lại bản thân ngày xưa. Giọng nói Từ Phương lạnh lùng, mang theo sự quyết tuyệt, lần này đi, nếu không trở về, thì sẽ không trở về nữa. Tiếng nói vừa dứt, một đạo hồng quang bay lên trời, khuấy động phong vân. Trời đột nhiên đổ mưa, trái tim người đàn ông dường như đã thay đổi. Sư huynh. Tôn Ngộ Không ngửa mặt gào thét, nhưng bóng dáng oai hùng kia đã bay lên trời, dần biến mất khỏi tầm mắt hắn. Lần này đi, nếu không trở về, thì sẽ không trở về nữa. Một câu nói đã nói lên tất cả sự quyết tuyệt. Đây thật sự là sư huynh mà ta muốn sao? Tôn Ngộ Không tự hỏi trong tiếng gào thét. Hắn thật sự muốn sư huynh tìm lại chính mình, đó cũng là điều mà hai người luôn tuân thủ khi học nghệ ở Phương Thốn Sơn. Nhưng nếu vì theo đuổi bản tâm mà bước lên con đường tuyệt lộ, thì đó có phải là điều hắn muốn thấy không? Hồng quang bay thẳng về thiên đình. Từ Phương cũng nhận ra sự thay đổi trong tâm tính của mình, từ đó khiến tu vi có chút dao động. Quả nhiên vẫn là nên nghe theo bản tâm sao? Từ Phương ánh mắt kiên định. Đã trái tim muốn đi con đường này, vậy mặc kệ tiên Phật, hắn sẽ tự mình chống đỡ. Tất nhiên, nghe theo bản tâm không phải là lỗ mãng. Từ Phương tự nhiên sẽ không trực tiếp tìm đến Ngọc Đế và Như Lai. Mục tiêu của hắn là Phá Quân. Đệ tử Phật môn, Ngũ Phương Yết Đế đã bị hắn bem, coi như là lấy chút lãi nhỏ của Như Lai. Tiếp theo, tự nhiên là đến lượt Ngọc Đế. Phá Quân là tay sai của Ngọc Đế, những chuyện mờ ám đều do Phá Quân làm. Từ Phương muốn lấy hắn ra tay, xem Ngọc Đế và Như Lai sẽ phản ứng thế nào. Hội bàn đào trên thiên đình dường như vẫn chưa kết thúc. Từ Phương cảm nhận được tiếng cười nói vui vẻ từ Giao Chỉ, lại nhớ đến ánh mắt u ám của Tôn Ngộ Không khi nhìn chim bay, sát khí trong mắt dần dâng lên. Vậy thì cứ náo loạn một phen đi. Từ Phương biến thành một thiên binh, thổi một hơi vào tay, một bức thư xuất hiện. Phá Quân tự nhiên cũng đang ở hội bàn đào.
Sau khi trà trộn vào giao chỉ trong chốc lát, Từ Phương đã tìm thấy Phá Quân đang say khướt. Tinh Quân, bên ngoài có một vị tán tiên đưa thư đến. Từ Phương đến bên cạnh Phá Quân, cúi người đưa thư. Phá Quân đã say mềm, nghe vậy cũng không nghi ngờ gì, nhận thư mở ra xem, liền hơi nhíu mày. Người đưa thư trông thế nào? Hắn ở đâu? Từ Phương vội vàng nói, trông khá tiên phong đạo cốt, hiện đang ở Nam Thiên Môn. Phá Quân suy nghĩ một chút, rồi gật đầu, cũng được, ta đi xem thử là ai. Nội dung bức thư Từ Phương đưa cho Phá Quân không quan trọng, chỉ là nói có người bạn cũ cùng tu luyện với Phá Quân gặp khó khăn, muốn mượn Phá Quân một thứ. Phá Quân vốn đã say, lại bị Từ Phương lừa thêm vài câu, liền đứng dậy khỏi bàn tiệc, đi theo Từ Phương đến Nam Thiên Môn. Hắn không nghĩ trên thiên đình sẽ xảy ra chuyện gì, nên rất yên tâm. Người đâu? Đến Nam Thiên Môn, Phá Quân nhìn quanh một lượt, hỏi, người ở đâu? Người ở đây. Từ Phương dừng lại, quay đầu nhìn Phá Quân, thân hình lóe lên, hiện nguyên hình. Từ Phương, là ngươi? Phá Quân lập tức tỉnh rượu một nửa. Dù sao cũng từng làm không ít chuyện mờ ám cho Ngọc Đế, hơn nữa hắn cũng biết quan hệ giữa Từ Phương và Tôn Ngộ Không. Lúc hắn lừa Tôn Ngộ Không, hắn luôn lo lắng bất an. Giờ Từ Phương trực tiếp tìm đến hắn, sao hắn lại không biết Từ Phương muốn làm gì? Đúng vậy, chính là ta. Từ Phương gật đầu, ta gặp chút khó khăn, bất đắc dĩ mới phải đưa Tinh Quân đến Nam Thiên Môn, muốn mượn Tinh Quân một thứ. Ngươi muốn mượn thứ gì? Phá Quân nuốt nước bọt, thấy Từ Phương chưa ra tay, trong lòng còn chút may mắn, có lẽ Từ Phương không biết chuyện hắn lừa Tôn Ngộ Không. Tuy nhiên, câu nói tiếp theo của Từ Phương khiến Phá Quân như rơi xuống vực sâu. Ta sinh tâm ma, muốn mượn mạng Tinh Quân để trừ tâm ma. Giọng nói Từ Phương chậm rãi, sát khí xung quanh dần tụ lại. Ngươi dám? Phá Quân đã hoàn toàn tỉnh rượu, chỉ tay vào Từ Phương, định nói gì đó, nhưng quỷ khốc đã vạch một đường máu trên cổ hắn. Ngay sau đó, tay trái Từ Phương chộp lấy, bóp nát nguyên thần của Phá Quân. Phụt! Phá Quân hồn phi phách tán. Từ thần tướng, ngươi lại dám bem Phá Quân Tinh Quân? Ma Gia tứ tướng canh giữ Nam Thiên Môn không tham gia hội bàn đào, lúc này đang kinh ngạc nhìn cảnh tượng trước mắt. Cái gì? Hắn lại dám bem Phá Quân Tinh Quân ngay tại Nam Thiên Môn? Trong giao trì, thiên binh do Ma Gia tứ tướng phái đi đến báo cáo. Ngọc Đế trừng lớn mắt, Từ Phương muốn bem Phá Quân Tinh Quân, không thể âm thầm ra tay sao? Nhất định phải làm náo loạn ở Nam Thiên Môn. Vậy trẫm còn mặt mũi nào để bao che cho người nữa? Trong cơn giận dữ, Ngọc Đế mặt mày tái mét, rời khỏi giao trì, xuất hiện ở Nam Thiên Môn, nhìn thi thể Phá Quân Tinh Quân, trầm giọng nói, Từ Phương, ngươi biết mình đã làm gì không? Bất kể tam giới phản ứng thế nào, Phá Quân Tinh Quân, Từ Phương nhất định phải bem. Vì chuyện của Tôn Ngộ Không đã trở thành tâm ma trong lòng hắn. Hắn đã không tiếc bất cứ giá nào để cứu Tôn Ngộ Không, cuối cùng lại thất bại, mà nguyên nhân khiến Tôn Ngộ Không đại náo thiên cung chính là Phá Quân. Tất nhiên, Phá Quân cũng là nhận lệnh của Ngọc Đế. Từ Phương muốn làm là công khai bem Phá Quân, khiêu khích uy nghiêm của Ngọc Đế. Chỉ có như vậy, hắn mới có thể tiêu diệt tâm ma, tư tưởng mới có thể thông suốt. Chỉ tiếc, hắn đã giác ngộ hơi muộn. Từ Phương, ngươi biết mình đang làm gì không? Ngọc Đế nhìn thi thể Phá Quân, trầm giọng hỏi. Theo sự xuất hiện của Ngọc Đế, các tiên Phật tham gia hội bàn đào trong giao trì lúc này cũng đổ xô đến Nam Thiên Môn. Khi thấy thi thể Phá Quân Tinh Quân nằm dưới chân Từ Phương, tất cả đều biến sắc. Như Lai và Quan Âm Bồ Tát hơi sững sờ, sau đó ánh mắt lộ ra chút vui mừng. Phật môn đang đau đầu không biết làm sao để trừ khử Từ Phương, không ngờ hắn lại tự tìm đường chết, công khai bem thần tiên thiên đình. Phải biết, trong thiên điều có quy định nghiêm cấm đồng liêu đánh nhau, đây là tội chết. Dù là Ngọc Đế, cũng không thể công khai bao che cho Từ Phương trong trường hợp này. Vì người đặt ra thiên điều chính là Ngọc Đế, nếu hôm nay ông ta tha cho Từ Phương, thì mặt mũi chúa tể tam giới còn đâu, chẳng phải là tự vả mặt trước mặt chư tiên Phật sao? Mà Từ Phương nghe vậy, lại thản nhiên nói, ta tự nhiên biết, đây là việc ta nên làm, hay cho câu việc ta nên làm. Ngọc Đế tức giận, có chút hận sắt không thành thép mà quát, ngươi có biết mình sẽ có kết cục gì không? Kết cục? Ha ha, chẳng qua chỉ là một cái chết. Nếu có thể làm theo ý mình, dù chết cũng không sao. Từ Phương thản nhiên nói. Ngọc Đế lại lắc đầu, hừ lạnh, Từ Phương, ngươi sai rồi. Kết cục của ngươi không phải là chết, mà là vạn kiếp bất phục, vĩnh viễn không được siêu sinh. Từ Phương, ngươi thật hồ đồ. Lúc này, Ngọc Đế thật sự đau lòng. Ông ta biết Từ Phương sẽ không bỏ qua, nhưng tuyệt đối không ngờ hắn lại dám làm loạn công khai như vậy. Nếu âm thầm ra tay, Ngọc Đế tuyệt đối sẽ không nói thêm lời nào. Chỉ tiếc, ông ta đã tính toán sai. Bệ hạ, Từ Phương phụ lòng mong đợi của bệ hạ, nhưng chuyện hôm nay, Từ Phương không hối hận. Từ Phương thản nhiên nói. Tuy nhiên, vẻ mặt thản nhiên của hắn lại khiến một người bên cạnh nổi giận, quát lớn, Từ Phương, hôm nay ngươi phạm tội tày trời như vậy mà không biết hối cải, còn không mau tay chịu trói. Ngươi nói là Tham Lang Tinh Quân. Tham Lang Tinh Quân và Phá Quân có quan hệ rất tốt, giờ trước mặt Ngọc Đế, Tham Lang Tinh Quân tự nhiên muốn thể hiện, để lại ấn tượng tốt. Tuy nhiên, Từ Phương lại cười lạnh một tiếng, vung tay,
Quỷ khốc lặng lẽ xuất hiện, trên lưỡi đao, oan hồn gào thét. Đã phạm tội tày trời như vậy, chịu trói cũng là chớt, vậy thì dù thế nào cũng phải liều một phen. Nói rồi, Từ Phương vung đao chỉ thẳng vào Tham Lang Tinh Quân, ngươi dám ra đây đánh với ta một trận không? Lời vừa nói ra, mặt Tham Lang Tinh Quân tối sầm, không nhịn được lùi lại vài bước. Tu vi của hắn và Phá Quân không khác nhau lắm, đều là Thái Ất Kim Tiên. Giờ thi thể Phá Quân đang nằm dưới chân Từ Phương, hắn sao dám ra tay? Dù có thể được Ngọc Đế thưởng thức thì cũng phải còn mạng đã chứ. Bệ hạ, Trảm Ma thần tướng Từ Phương bem hại đồng liêu thiên đình, tội ác tày trời, xin bệ hạ hạ chỉ, mau chóng phái binh bắt giữ. Tham Lang Tinh Quân mặt đỏ bừng, ấp úng nói ra câu này. Ngọc Đế nghe vậy, trong lòng chợt lóe lên một tia sáng. Thái Bạch Kim Tinh lập tức bước lên, cung kính nói, bệ hạ, lập tức điều động 10 vạn thiên binh thiên tướng, bắt giữ Trảm Ma thần tướng Từ Phương cho trẫm. Nếu Từ Phương vẫn ngoan cố, thì bem chớt tại chỗ. Giọng nói của Ngọc Đế vang lên, Thái Bạch Kim Tinh biến sắc. Đùa gì vậy? 10 vạn thiên binh thiên tướng có thể bắt được Từ Phương? Đây chẳng khác nào đưa dê vào miệng cọp. Tuy nhiên, khi nhìn thấy ánh mắt ẩn ý của Ngọc Đế và Phật môn, hắn đột nhiên hiểu ý Ngọc Đế. Thiên đình có vô số thiên binh thiên tướng, nhưng trong tứ ngự có 3 người không chịu sự quản lý của Ngọc Đế. Giờ Ngọc Đế muốn làm là điều động thiên binh thiên tướng của 3 người đó đến. Dù sao Ngọc Đế cũng là chúa tể tam giới trên danh nghĩa, hôm nay uy nghiêm của thiên đình bị Từ Phương trà đạp, 3 người kia chắc chắn cũng không thể khoanh tay đứng nhìn. Chỉ cần Ngọc Đế ra lệnh điều binh, họ nhất định sẽ phái binh đến. Tiểu thần tuân chỉ. Thái Bạch Kim Tinh thở dài. 10 vạn thiên binh thiên tướng căn bản không đủ cho Từ Phương bem, nhưng một khi bem 10 vạn thiên binh thiên tướng, thì Từ Phương cũng đừng hòng rời khỏi nơi này. Đùng, đùng, đùng. Ở Nam Thiên Môn, theo thánh chỉ điều binh của Ngọc Đế, tứ ngự quả nhiên không thể từ chối, điều động 10 vạn thiên binh thiên tướng đến, bao vây Nam Thiên Môn. Bệ hạ, nơi đây sắp có đại chiến, chúng ta nên tạm thời lui ra, để các dũng sĩ thiên đình bắt giữ tên phản đồ Từ Phương. Quan Âm đứng bên cạnh Ngọc Đế, thản nhiên nói. Ngọc Đế liếc nhìn Quan Âm, rồi nói, Lý Tịnh, trẫm lệnh cho ngươi thống lĩnh 10 vạn thiên binh thiên tướng bắt giữ Từ Phương. Nếu Từ Phương vẫn ngoan cố, thì bem chớt tại chỗ. Nói xong, Ngọc Đế bay lên đám mây, dẫn đầu chúng tiên, yên lặng nhìn Lý Tịnh và 10 vạn thiên binh thiên tướng. Lý Tịnh được giao trọng trách, trong lòng cũng trùng xuống. Sức chiến đấu của Từ Phương, ông ta tự nhiên đã từng chứng kiến, không chỉ chứng kiến, mà còn nhiều lần tự mình trải nghiệm. Nếu không cần thiết, ông ta thật sự không muốn đánh nhau với Từ Phương. Tuy nhiên, thánh chỉ của bệ hạ không thể cãi lời, Lý Tịnh chỉ đành cắn răng, ra hiệu cho các thiên binh thiên tướng tấn công. Tuy nhiên, đúng lúc này, Thái Bạch Kim Tinh lại đột nhiên bước lên, chắp tay nói với Lý Tịnh, Lý Thiên Vương, năm đó khi Từ thần tướng lên trời, là lão hủ mới đến. Giờ Từ thần tướng phạm tội lớn, không bằng để lão hủ đến khuyên nhủ hắn một phen. Lý Tịnh quay đầu nhìn Ngọc Đế, thấy Ngọc Đế mặt không cảm xúc, không phản đối, liền nói, cũng được, vậy để Tinh Quân khuyên nhủ hắn một phen. Nếu có thể không động binh đao là tốt nhất. Thái Bạch Kim Tinh gật đầu, liền đi về phía Từ Phương. Từ thần tướng, ngươi đã không còn đường lui, mau tay chịu trói đi. Bệ hạ có lẽ sẽ tha cho ngươi. Thái Bạch Kim Tinh lớn tiếng nói. Tuy nhiên, trong lòng Từ Phương chợt động, vì hắn nghe thấy Thái Bạch Kim Tinh truyền âm, Từ thần tướng, bệ hạ có ý, lần này điều động thiên binh vây bắt ngươi, ngươi cứ thả sức mà bem được bao nhiêu thì bem. Bem xong, lập tức trốn xuống hạ giới, vĩnh viễn đừng xuất hiện nữa. Truyền âm của Thái Bạch Kim Tinh khiến Từ Phương chợt tỉnh ngộ, hắn hiểu ra, Ngọc Đế vẫn muốn giữ mạng cho hắn. Tuy nhiên, Từ Phương sẽ không cảm kích ông ta, vì đây là một cuộc giao dịch. Giúp Ngọc Đế bem những thiên binh thiên tướng không thể khống chế này, đổi lấy tự do của mình. Đến đây, ta không còn nợ ngươi gì nữa. Từ Phương thầm gật đầu. Thái Bạch Kim Tinh cũng thở dài, lại giả vờ khuyên nhủ Từ Phương vài câu rồi trở về bên cạnh Ngọc Đế. Lý Tịnh cũng có vẻ không nỡ. Năm đó, họ cũng từng cùng kề vai chiến đấu. Từ Phương từ một tiểu tốt vô danh trở thành Trảm Ma thần tướng lừng lẫy tam giới, Lý Tịnh đều nhìn thấy. Chỉ là, dù Lý Tịnh thưởng thức Từ Phương, cũng sẽ không vì hắn mà trái lệnh Ngọc Đế. Toàn quân nghe lệnh, bắt giữ tội thần Từ Phương, ai dám lùi bước, chém. Lý Tịnh cũng là để phòng hờ, nếu không hạ lệnh không được lùi bước, thì những thiên binh này không chừng sẽ không nghe lệnh. Bem, theo quân lệnh được ban ra, tiếng hô xung trận vang lên. 10 vạn thiên binh thiên tướng cầm trường thương sáng loáng, xông về phía Từ Phương. Họ thuộc về 3 vực khác, nên sự sợ hãi đối với Từ Phương không rõ ràng lắm. Từ Phương nghe thấy tiếng hô xung trận vang trời, im lặng nhìn những thiên binh thiên tướng đang ập đến. Những thiên binh này mang theo sát ý lạnh lẽo đối với hắn, sát khí nồng nặc gần như xuyên thấu mây trời. Quỷ khốc từ từ giơ lên, khóe miệng Từ Phương nhếch lên một nụ cười lạnh lẽo, muốn bem Từ Mỗ để lập công. Đến đây, gần như trong nháy mắt, 10 vạn thiên binh đã xông đến, Từ Phương cũng trong nháy mắt bị nhấn chìm trong đó. Những người quan chiến chỉ có thể nhìn thấy vô số thiên binh như thủy triều dâng lên, tràn về phía Từ Phương, nhưng không thể nhìn rõ tình hình bên trong. Trên mây, Ngọc Đế đứng ở giữa,
bên cạnh là Như Lai, Tứ Ngự, Tam Thanh. Trên mặt Ngọc Đế thoáng hiện lên một tia mong đợi khó nhận ra. Như Lai, Quan Âm cười lạnh nhìn cảnh tượng trước mắt. Đối với Phật môn, đây là chuyện nội bộ của thiên đình, dù có tiêu hao thế nào cũng không ảnh hưởng đến Phật môn. Tất nhiên, nếu có thể nhân cơ hội này bem chất Từ Phương thì càng tốt. Còn Tứ Ngự, sắc mặt đã trở nên xanh mét. Họ tự nhiên cũng nhìn ra Ngọc Đế muốn mượn tay Từ Phương để tiêu hao binh lực của họ. Nhưng lúc này, họ không dám trái lệnh Ngọc Đế mà không xuất binh. Phía sau Tam Thanh, một bóng người đứng sau lưng Thông Thiên giáo chủ, nhỏ giọng nói: "Sư tôn, theo người thấy, Trảm Ma thần tướng này hôm nay có cơ hội sống sót không?" Thông Thiên giáo chủ không nhìn lại, chỉ cười nhạt: "Vân Tiêu, ngươi bị nhốt trong Hàm Nguyên Sơn nhiều năm như vậy, tâm vẫn chưa tĩnh lại được sao? Giờ cục diện chưa rõ ràng, Ngọc Đế rõ ràng muốn lợi dụng Từ Phương để tiêu hao binh lực của mấy người kia. Từ Phương dù có tu vi, thực lực tốt, nhưng lúc này, dù hắn có thể đứng vững trước 10 vạn thiên binh, thì 20 vạn, 30 vạn, 40 vạn thì sao? Ngọc Đế sẽ không khoanh tay đứng nhìn Từ Phương tàn sát binh lính của họ mà không làm gì cả. Như Lai cũng sẽ không bỏ qua cho hắn. Người đứng sau lưng Thông Thiên giáo chủ chính là Vân Tiêu, một trong Tam Tiêu. Năm đó, trong Phong Thần đại kiếp, Vân Tiêu ra tay với lão tử, kết quả bị lão tử bắt sống, nhốt vào Hàm Nguyên Sơn. Cũng may nhờ Tôn Ngộ không trộm tiên đan, vô tình thả Vân Tiêu ra. Bị nhốt trong Hàm Nguyên Sơn nhiều năm như vậy, Vân Tiêu tự nhiên oán hận Thái thượng lão quân, thậm chí cả bản thể của Thái thượng lão quân là lão tử. Nàng cũng trà trộn vào Tử Tiêu cung, tìm đến Thông Thiên giáo chủ, hy vọng có thể khôi phục lại vinh quang của Tiệt giáo thông qua Thông Thiên giáo chủ. Chỉ tiếc, Thông Thiên giáo chủ năm đó cũng bị Hồng Quân đạo tổ cấm túc trong Tử Tiêu cung, không thể ra tay, giờ cũng chỉ nhờ hội bàn đào của Ngọc Đế mới có cơ hội ra ngoài hít thở không khí. Sư tôn, Từ Phương tài năng xuất chúng, nếu lúc này chúng ta ra tay cứu hắn, liệu có hy vọng kéo hắn về Tiệt giáo không? Vân Tiêu không cam lòng, nhỏ giọng nói. Thông Thiên giáo chủ nhìn Ngọc Đế, rồi nhỏ giọng nói, trong tay Ngọc Đế vẫn còn nắm giữ nguyên thần của mấy nghìn sư huynh đệ của ngươi, việc này không thể nóng vội. Từ Phương hôm nay nếu có thể tránh được kiếp nạn này, thì có cơ hội gia nhập Tiệt giáo. Nếu hôm nay mất mạng, thì chỉ có thể chứng minh hắn là kẻ tầm thường, không đáng để vi sư ra tay cứu giúp. Cứ tạm thời quan sát. Vân Tiêu còn muốn nói gì nữa, nhưng Thông Thiên giáo chủ trừng mắt nhìn nàng. Thấy vậy, Vân Tiêu đành lùi lại một bước, không nói gì nữa. Đúng lúc này, ánh mắt của họ lại hướng về phía chiến trường. Trên chiến trường, tiếng hô xung trận đã nhỏ hơn rất nhiều, thay vào đó là tiếng kêu thảm thiết liên tiếp. Giữa chiến trường, máu tươi phun trào như thác đổ, dòng sông đỏ tươi cuồn cuộn chảy. 10 vạn thiên binh thiên tướng đã chớt quá nửa, tay chân cụt, xác chớt chất thành núi, máu chảy thành sông. Bèm. Từ Phương tay cầm quỷ khốc, người đầy máu, nhưng những vết máu này không phải của hắn, mà là của 10 vạn thiên binh. Theo một tiếng hô xung trận, thiên binh trên chiến trường nổ tung. Cả thiên cung dường như rung chuyển trong tiếng gầm rú này. Quỷ khốc quét ngang, từng mảng lớn thiên binh ngã xuống. Chỉ trong chốc lát, đã có hàng nghìn thiên binh bỏ mạng. Những thiên binh còn sống sót, dù trên người vẫn đầy sát khí, nhưng Từ Phương trước mặt họ lại càng sát khí ngút trời. Hai bên như một đàn cừu đối mặt với cự long. Từ Phương tay cầm quỷ khốc, thậm chí không cần dùng thần thông, giữa vô số thiên binh, tả xung hữu đột. Mỗi lần vung đao, đều có từng đám thiên binh ngã xuống. Đây là một cuộc tàn sát đơn phương không chút hồi hộp. Những thiên binh này tu vi không cao, trong tay Từ Phương như chém rau cắt cỏ. Nhưng vì Lý Tịnh đang giám sát phía sau, những thiên binh này không dám lùi bước, chỉ có thể liều mạng xông về phía Từ Phương, sau đó biến thành một cỗ thi thể rơi xuống. Ngọc Đế trên mây mặt không cảm xúc, trong lòng lại vô cùng hả hê, thậm chí còn mong Từ Phương cứ tiếp tục như vậy, bem sạch binh mã của Tứ Ngự. Còn ba người trong Tứ Ngự, sắc mặt đã trở nên xanh mét. Thái Bạch, truyền chỉ của trẫm, lập tức điều thêm 20 vạn thiên binh thiên tướng vây bắt Từ Phương. Giọng nói của Ngọc Đế khiến ba người trong Tứ Ngự giật mình. Bắc Cực Tử Vi đại đế bước lên, nói: "Bệ hạ, Trảm Ma thần tướng Từ Phương dũng mãnh vô song, đã gây ra tổn thất nặng nề cho thiên đình. Theo thần thấy, chi bằng mời Phật tổ ra tay trấn áp Từ Phương, tránh gây thêm tổn thất cho thiên đình." Lập tức truyền chỉ, điều thêm 20 vạn thiên binh thiên tướng vây bắt Từ Phương.